Nhất ngôn thông thiên. Tác giả Hắc Huyền. Chương 1. Quỳ sai. Lâm Sơn Trấn, biên thủy phổ quốc, tiếp giáp với dãy núi vạn hàng cao ngút tầng mây, heo hút không người, chỉ có bách thú và những dặng núi trải dài vô biên, ngăn đôi hai bờ Nam Bắc của một quốc gia, cũng thành công phân tách được cả hai thiên tượng Đông Hạ. Lâm Sơn Trấn được xây dựng tại phía nam dãy núi, khí hậu quanh năm ôn hòa như xuân. Nơi này không có mùa đông, cách vài ngày còn có sương sớm tràn ra từ trong dãy núi, tựa như sâu bên trong sơn mạch vô biên là nơi cư ngụ lý tưởng của các bậc thần tiên. Vào sáng sớm, sương mù lại phủ kín khắp đường mòn ngoài trấn, chim chóc líu ríu liên hồi trên ngọn cây. Dù cho cuối con đường mòn kia xuất hiện một bóng người cũng không ngăn được khúc ca chào buổi sáng đầy hào hứng của bọn chúng. Trong cái nắng sớm đó, một tiểu đạo sĩ với tướng mạo chất phác, mặt mày lại có chút thanh tú, chừng 14-15 tuổi, đang tung tẩy quang gánh trên vai từ đằng xa đi tới. Hai đầu quang gánh còn treo lủng lẳng hai thùng nước trong vắt. Thùng nước đầy tràn. Do vậy mà bước chân tiểu đạo sĩ có vững vàng đến mấy, cũng vì đường núi gập ghềnh xóc này mà nước trong thùng tràn ra không ít. Từng giọt nước trong vắt rơi vãi xuống hai bên đường mòn, phản chiếu dưới ánh mặt trời tạo thành giọt ánh sáng lấp lánh đủ màu sắc. Sáng sớm tĩnh lặng, đường núi không người, tựa như một bức họa đồ về phong cảnh quê hương yên bình. Phần cuối bức họa này là một đạo quán sát rìa của thị trấn, có tên là Thừa Vân. Tiểu đạo sĩ, ngày nào cũng gánh đầy nước như vậy không mệt sao? Một nông hộ đốn cùi vào sáng sớm ở ngoài trấn cười ha hả nói. Tiểu đạo sĩ mỉm cười lắc đầu, không mệt. Tiểu đạo sĩ, nước tràn hết xuống đường rồi, người về đến đạo quán chỉ còn nửa thùng nước. Không thấy phiền lòng sao? À, lão bán điểm tâm sáng bên đường hảo tâm nhắc nhở. Bà cũng nhớ đã từng nói mấy lời này vài năm nay rồi. Thế nhưng tiểu đạo sĩ vẫn cứ mỉm cười lắc đầu như trước, không phiền lòng. Tiểu đạo sĩ, ngày nào ngươi cũng vãi nước qua con đường này một lượt. Ngươi không cảm thấy con đường này vậy mà còn sạch sẽ hơn Minh Thúy Lâu chúng ta hay sao? Trên Minh Thúy Lâu, tiểu tỷ phải dậy sớm hơn chủ nhân mình ghé qua cửa sổ nhìn. Tiểu đạo sĩ ngây ngốc gánh nước chính là niềm vui duy nhất của đám hạ nhân các nàng. Tiểu đạo sĩ vẫn cứ mỉm cười lắc đầu, không cảm thấy vậy. Gánh cả thùng đầy nước, vậy mà còn không được tới nửa thùng. Ngay cả ta là loại chưa từng gánh nước qua cũng không thế. Tử Ngôn, ngươi là heo sao? Đứa con thứ hai nhà Trương đại hộ đang bê lấy một tô cơm thịt, ngồi ngay cửa ra vào, vừa ăn vừa cười. Cả người to béo ngồi chật khít cả lối đi. Tiểu đạo sĩ được gọi là Tử Ngôn kia vẫn mỉm cười như trước, lần này không lắc đầu mà gật gật. Phải à, ta chính là heo. Thừa Vân Quan nhìn qua không lớn, chỉ có hai đạo sĩ một già một trẻ. Khách hành hương cũng không nhiều, lại chỉ chủ yếu cầu phúc mà không bố thí. Cũng may dịp Tết đến, mấy nhà giàu có sẽ lưu lại vài đồng nên nhờ vậy mà hai đạo sĩ được no bụng. Nhưng cũng chỉ là no bụng. Tiểu đạo sĩ gánh nước về tới Thừa Vân Quan, xuôi theo con đường mòn cạnh đại điện đi thẳng ra vườn rau phía sau. Vườn rau xanh tươi mơn mởn. Nhìn từng mầm non mới nhú ra, Tử Ngôn không kìm được vui vẻ. Hắn đang chuẩn bị đem hai thùng nước đổ vào vạc lớn thì không ngờ thùng nước lại trơn trượt tuột khỏi tay, rớt qua một bên. Doạt! Tử Ngôn không kịp nghĩ ngợi nhiều, vội lật tay hất lấy thùng nước bị tuột tay, sắp đổ ra ngoài vạc chuyển hướng về phía vườn rau. Dù lượng nước rơi vãi không đồng đều nhưng vậy cũng không tính là bỏ phí mất một thùng nước. Khò khè, khò khè. Gần nửa thùng nước rơi xuống vườn rau, còn phần nhiều là đổ xuống chuồng heo bên cạnh vườn. Trong chuồng, một con heo đen nhỏ toàn thân sũng nước, thế nhưng nó không sợ mà ngược lại còn khò khè líu ríu kêu lên đầy sung sướng. Trận nước lạnh này như một trận tắm rửa khiến nó đầy thống khoái. Khò khè, khò khè. Tiểu đạo sĩ ngồi xổm xuống ngoài chuồng heo, phát ra tiếng kêu tương tự con heo đen nhỏ này, vừa bắt chước tiếng heo kêu vừa cười ngây ngốc. Đạo quán nghèo khó làm sao mua nổi heo. Cho nên heo này không phải là heo nhà mà là một con heo rừng nhỏ Tử Ngôn nhặt được trong núi khi hắn được khoảng 10 tuổi, rồi mang về đạo quán nuôi dưỡng. Nuôi một hơi 4-5 năm nay, heo rừng cũng trở thành heo nhà rồi, thậm chí còn được đặt cho cái tên là Tiểu Hắc. Thế nhưng nuôi nấng thế nào đi nữa thì đầu heo này vẫn không lớn lên chút nào. Mấy năm trời nhưng cân nặng cũng chỉ xấp xỉ mãi chừng 10 cân. Tử Ngôn, ngươi vừa đi gánh nước về sao? Lão đạo sĩ cao tuổi đi từ mé bên kia bước đến,
nhìn qua thùng còn lại hơn một nửa nước bên trong rồi nhìn tiểu đạo sĩ đang ngồi ngoài chuồng nói chuyện với heo, lắc đầu nói. Đứa nhỏ nhanh nhẹn hoạt bát này, học ai không học, lại học heo làm gì? Ngươi không thấy mệt sao? Không mệt á sư phụ, rơi rớt có vài cân nước mà thôi, coi như là quét phố đi. Tiểu đạo sĩ rất nghiêm túc nói, không phải người từng nói qua heo sống còn tiêu dao hơn so với người sao? Bởi vì heo không có đầu óc, cho nên hàng ngày trôi qua đều rất vui vẻ. Cho dù trước mắt là dao mổ cũng vẫn ăn uống được ngon lành, vẫn ngủ được say sưa. Thế nhưng mà ngươi có đầu óc. Lão đạo sĩ giận dữ. Ta sẽ cố hết sức đem đầu óc giấu kín đi. Tiểu đạo sĩ cười hì hì đáp. Một khi heo đủ lớn, thì nhất định sẽ bị đồ tể giết mổ. Giọng nói của lão đạo sĩ lại trở về bình thản. Người thì cũng sẽ chết già, chết bệnh, chết đói. Rốt cuộc cũng không phải bị địa phủ bắt đi sao? Nói xong, Tử Ngôn đưa tay qua trấn song chuồng vỗ vỗ lấy đầu heo Tiểu Hắc, nói tiếp, hơn nữa, chúng ta sẽ không ăn thịt Tiểu Hắc. Dường như dưới góc nhìn của Tử Ngôn thì vận mệnh của người và heo cũng không khác nhau là mấy. Có chăng chỉ là heo không có phiền não, còn người lại rất nhiều phiền não. Đứa nhỏ ngốc, vi sư kêu ngươi học heo vô lo, chưa có kêu ngươi học ở heo ngu si đần độn đâu. Lão đạo sĩ tức giận vớ lấy đòn gánh làm bộ muốn đánh, còn tiểu đạo sĩ thì đã nhanh chân cười cười chạy ra xa. Ném đòn gánh đi. Lão đạo sĩ nhìn theo bóng lưng tiểu đạo sĩ, đôi mắt đục ngầu hiện lên vẻ khổ sở, lắc lắc đầu lẩm bẩm, mấy thứ không sạch sẽ người khác không nhìn ra thì ngươi lại một mực nhìn rõ ràng. Hài tử số khổ. Sống nương tựa vào nhau đã mười mấy năm, lão đạo sĩ biết rõ lý do Tử Ngôn luôn thân thiết với con heo Tiểu Hắc trong chuồng, cũng thừa biết vì sao hắn luôn biểu hiện ra vẻ đần độn như heo. Vì chỉ có đầu heo Tiểu Hắc mới có thể ở trước mấy thứ không sạch sẽ kia mà vẫn vét sạch đồ ăn trong máng một cách ngon lành, cũng vẫn có thể trước mặt mấy thứ không sạch sẽ đó mà thản nhiên nằm ngủ ngáy o o. Sự nhạy cảm của động vật cường đại hơn con người nhiều lắm. Một vài thứ con người không nhìn thấy nhưng động vật lại có thể dễ dàng phát giác ra. Ngoại trừ con heo Tiểu Hắc, toàn bộ đám súc vật, hoặc cả chim chóc sâu bọ, khi nhìn thấy bóng đen không thuộc về dương gian xuất hiện đều chọn cách tránh xa. Lão đạo sĩ ho khan, sau nửa ngày mới ngừng được. Lão cười khổ một tiếng rồi múc lấy một ca nước trong, tưới lên vườn rau. Ở đó là những mầm non xanh mơn mởn, sinh cơ bừng bừng. Một con bọ cánh cứng ngốc nghếch vừa mới đáp xuống chiếc lá xanh, bị nước suối ướt đẫm nhưng vẫn chẳng chịu nhúc nhích. Ngốc đến mức khiến người khác phải xem thường. Thậm chí vài con kiến nhỏ còn bò lên bò xuống trên người cũng không khiến nó động đậy chút nào. Mãi đến khi có một con kiến rất lớn đầy uy phong đang chuẩn bị đạp lên người con bọ để bước lên chiếc lá xanh ấy, con bọ ngốc mới tránh cái gọng kìm trên miệng con kiến, một ngụm gắt gao cắn chặt lấy nó. Lão đạo sĩ nhìn thấy rõ ràng cả một quá trình săn mồi của bọ cánh cứng, không khỏi ho khan lên vài tiếng rồi bật cười, là một đầu heo cũng được. Có vài con heo lại ăn thịt hổ đấy. Lão đạo sĩ tên là Từ Đạo Viễn. 15 năm trước lão nhặt được một đứa cô nhi. Đứa trẻ lúc đó mới sinh nhưng lại không quấy khóc mà chỉ y y nha nha như đang nói gì đó, nên lão mới đặt tên là Tử Ngôn. Thân thể Từ Đạo Viễn hết sức yếu ớt, lại có bệnh cũ quấn thân, chỉ có vết chai trên lòng bàn tay biểu thị việc quanh năm cầm kiếm mới cho thấy lão không phải là phàm phu. Mười mấy năm qua, cho dù lão chưa bao giờ hiển lộ bất cứ tài nghệ võ học gì, thế nhưng lại chỉ dạy Tử Ngôn luyện ra được một món phi thạch có thể nói là tuyệt diệu công phu. Tử Ngôn ném ra cục đá, có thể so được với thiện xạ. Tường rào đạo quán không cao, lúc này chợt xuất hiện mấy cái đầu của đám trẻ thò qua hô lớn, Tử Ngôn, đi kiếm vài món dân dã à. Đám thỏ trên lão Phần Sơn chắc là rất béo tốt rồi. Vắt vẻo trên tường là đám trẻ nhỏ ở mấy nhà cùng khổ trong sơn chấn, quanh năm suốt tháng không có nổi vài bữa thịt ăn. Cho nên đánh bắt được vài món dân dã chính là niềm vui thú duy nhất của đám trẻ nhà nghèo này. Nếu có thể bắt được vài con thỏ rừng hoặc gà rừng nọ kia thì mấy đứa nhỏ có thêm một bữa cải thiện. Đương nhiên cũng không thiếu mấy đứa nhỏ con nhà giàu ưa náo nhiệt tham gia vào. Được. Tử Ngôn đáp lời, quay về phòng cầm theo một cái xẻng nhỏ, tiện tay cầm theo cái bánh nướng trên bếp bỏ vào ngực áo. Sau đó chạy ra khỏi Thừa Vân Quan, trên tay còn cầm thêm một sợi dây đỏ. Đám nhỏ đang chờ bên ngoài, thấy Tử Ngôn đi ra không khỏi hưng phấn hô hào một tiếng. Cả bọn sấp ngửa chạy thẳng ra ngoài trấn, chỉ cần có Tử Ngôn thì bọn nó chắc chắn có thu hoạch rồi.
Cái bổn sự phi thạch bắt thỏ, ngoại trừ Từ Ngôn thì không ai làm được đấy. Mấy đứa trẻ con nhà nghèo trong trấn lên núi đánh bắt món ăn dân dã cũng chỉ là tiện đường mà thôi, còn việc chính của bọn nó vẫn là đốn củi. Đừng nhìn vẻ ngoài nhỏ nhắn, nhưng trên eo mỗi đứa đều có sợi thừng quấn quanh. Vài đứa còn đeo theo một con dao chặt củi mòn vẹt sau lưng, coi như không bắt được thỏ rừng thì cả đám cũng vẫn nhặt đủ một bó củi đem về. Những đứa trẻ khác đã chạy xa rồi. Bước chân Từ Ngôn cũng chậm dần lại, rồi cuối cùng đứng lại bên ngoài cách Thừa Vân Quan hơn 10 trượng. Mặt trời đã lên cao, trời xanh trong vắt không gợn mây, nhìn qua chỉ thấy là một mặt trời rực rỡ giữa không trung. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn của Từ Ngôn lại hiện lên một vệt đen. Hắn hít một hơi thật sâu, tựa như vừa quyết định xong một chuyện đầy khó khăn. Từ Ngôn chậm rãi quay đầu lại, nhìn về phía cửa ra vào của đạo quán, đôi mày thanh tú nhăn lại. Sau đó đôi chân nhanh chóng ra sức đuổi theo đám trẻ nhỏ đang chạy ra khỏi sơn trấn. 15 tuổi, chính là độ tuổi hồn nhiên ngây ngô của một thiếu niên. Không thiếu niên nào trong độ tuổi này có thể thu liếm được bản tâm mình. Từ Ngôn là tên khờ ngốc đần độn như heo trong mắt người khác thế, nhưng lại là một thiếu niên cổ quái thông minh tuyệt đỉnh trong mắt lão đạo sĩ. Khắp thiên hạ cũng không có được người thứ hai. Không ai nguyện ý giả làm một đầu heo, hơn nữa lại đã kéo dài một hơi tới 6-7 năm trời. Ngoại trừ lão đạo sĩ, càng không kẻ nào biết được nỗi khổ tâm của Từ Ngôn. Bởi vì chỉ khi bản thân là một đầu heo, thì Từ Ngôn mới có thể lờ đi những cảnh tượng biến hóa kỳ lạ mà người khác không nhìn thấy được. Từ nhỏ, hắn đã nhìn thấy được một vài thứ đồ vật cổ quái kỳ lạ. Chẳng hạn như linh tinh nhảy nhót trong khu rừng này, như quái điểu bay lượn trong đám mây đen, như nữ nhân phiêu đãng trong những ngày gió rét tuyết bay đầy trời, hay chẳng hạn như là quỷ. Ngay khi Từ Ngôn ngừng chân bên ngoài đạo quán, người khác chỉ nhìn thấy được hai bên cửa lớn trống hoắc, thế nhưng trong mắt Từ Ngôn lại xuất hiện thêm hai cái bóng dáng, đầu đội mũ dài, một đen một trắng. Mặc dù không nhìn rõ diện mạo của hai bóng người ấy nhưng Từ Ngôn có thể dễ dàng khẳng định ra thân phận của bọn họ. Quỷ sai, Hắc Bạch Vô Thường. Chương 2, Lão Phần Sơn. Vô Thường đòi mạng, không phải mạng của Từ Ngôn, mà là mạng của sư phụ hắn, Từ Đạo Viễn. Đại nạn của sư phụ hắn đáng lý ra đã đến từ trước đó rồi. Chuyện này Từ Ngôn hiểu rõ 10 phần. Bởi vì thân thể của sư phụ hắn đã quá hư nhược. Nhưng hắn không muốn mất đi cuộc sống nương tựa vào nhau cùng lão đạo sĩ. Cho nên năm hắn được 9 tuổi, khi lần đầu tiên nhìn thấy Vô Thường đứng ngoài đạo quán thì đã mạo hiểm tránh thoát khỏi miệng sói hoang, hao phí một ngày đêm dài, cuối cùng cũng tìm được một gốc dã sơn sâm trên 100 năm. Và rồi mạng của lão đạo sĩ, chính là từ sơn sâm mà cách một khoảng thời gian Từ Ngôn lại đi đào về. Chuyện này cũng đã kéo dài suốt 6 năm. Thời gian xuất hiện của Hắc Bạch Vô Thường càng lúc càng ngắn lại. Tháng trước Từ Ngôn vừa mới đào được một gốc sơn sâm trong núi, không nghĩ tới không kéo dài được 5-3 tháng như những lần trước. Chỉ vẻn vẹn được 1 tháng Vô Thường đã xuất hiện lại. Thừa Vân Quan thờ phụng tượng Tam Thanh bên trong, cho nên Vô Thường cũng không quá phận với tu sĩ đạo gia, chỉ yên lặng đừng chờ bên ngoài đạo quán, đợi cho dương thọ của lão đạo sĩ hao hết. Và mỗi lần nhìn thấy Vô Thường, hiển nhiên Từ Ngôn lại vào rừng tìm kiếm. Ngày hôm nay cũng không ngoại lệ. Lão Phần Sơn là tên một ngọn núi hoang. Năm xưa tại Lâm Sơn Trấn, mỗi khi có lão nhân không con cháu qua đời, đều được hàng xóm láng giềng đem chôn tại ngọn núi hoang này. Phần mộ càng ngày càng nhiều, dần dà nơi này cũng bị gọi thành Lão Phần Sơn. Từ Ngôn, có phải ngươi sợ quỷ hay không hả? Mỗi lần vào rừng là lại thấy cổ tay cuốn lấy sợi dây đỏ. Một tên tiểu tử choai choai nhà họ Lý đầy xem thường nói, bộ dạng rõ ràng đang cười nhạo lá gan Từ Ngôn quá bé. Nhà tiểu tử này thuộc dạng giàu có trong Lâm Sơn Trấn, căn bản không thiếu thịt ăn, chỉ tham gia náo nhiệt vui đùa mà thôi. Ai nói Từ Ngôn ca ca sợ quỷ a? Từ Ngôn ca ca mới là không sợ đấy. Cùng đi còn có một tiểu nữ hài tên là Tiểu Hoa, đang nhăn mũi lại, cảm thấy bất bình dùm Từ Ngôn. Tiểu nha đầu này vừa tròn 10 tuổi, tính ra là đứa nhỏ nhất trong bọn. Nó mặc một bộ quần áo vải thô dài thượt lết đất, hiển nhiên là được thừa hưởng quần áo từ tỷ tỷ trong nhà. Thân hình nhỏ gầy, sắc mặt vàng vọt, nhìn qua tựa như một đứa trẻ 6-7 tuổi vậy. Bị một tiểu nha đầu chống đối, thiếu niên 15-16 tuổi họ Lý lập tức bất mãn vặn lại, nó không sợ, sao phải quấn dây đỏ ở cổ tay.
Mẹ ta từng nói, dây đỏ trừ tà. Rõ ràng là nó sợ quỷ. Được rồi. Ai không sợ quỷ? Không phải ta cũng đang đeo sợi dây đỏ trên tay hay sao? Một nam hải có chút cường tráng giơ tay mình lên, cổ tay nó cũng quấn lấy sợi dây đỏ. Thế nhưng sợi dây đó đã cũ kỹ lắm rồi, đến mức không còn nhìn ra màu đỏ nữa. Nam hải này tên là Thiết Trụ, là đứa nhỏ nhà thợ rèn. Mỗi lần đám nhỏ này vào đây đều do nó dẫn đội. Sợi dây đỏ kia là do khi còn nhỏ ngươi bệnh tật nhiều mà đeo vào, đến màu sắc còn bị phai hết không còn gì nữa. Hiển nhiên thiếu niên họ Lý biết rõ gốc gác sợi dây đỏ trên cổ tay của Thiết Trụ, không phục, cũng không cam lòng nói tiếp, sợi dây đỏ Từ Ngôn đeo, lần nào cũng mới cả, nó nhát gan thật đấy. Trên sơn đạo, đám thiếu niên líu díu bàn luận chuyện gan lớn gan bé. Còn Từ Ngôn đi sau cùng lại chỉ mỉm cười lắng nghe, không giải thích, cũng không ngắt lời, nhìn qua bộ dáng có chút ngốc nghếch. Đám trẻ Lâm Sơn Trấn cũng biết thói quen gánh nước rơi vãi đầy đường của Từ Ngôn, cho nên cả bọn cũng cho rằng tiểu đạo sĩ Thừa Vân Quan này có chút khờ ngốc thật. Nhưng bổn sự phi thạch của Từ Ngôn thật sự vô cùng lợi hại. Đám thỏ rừng kia mà không đặt bẫy dập trước thì rất khó có chuyện bắt được. Có Từ Ngôn ở đây mới đảm bảo cho bọn chúng không có chuyện tay không mà trở về. Cho nên chuyện gan lớn gan bé cũng không quan trọng nhiều lắm. Có lẽ do bực bội trên cả đoạn đường tranh chấp, mà khi tới chân núi thì thiếu niên họ Lý đã đỏ mặt tía tai. Người khác nói gì nó không quan tâm. Thế nhưng niềm tin chân thành của nữ hải tên Tiểu Hoa kia cùng với vẻ mặt luôn ngây ngô cười cười của Từ Ngôn lại khiến nó không tài nào chịu nổi. Dưới chân núi, thiếu niên họ Lý chỉ khắp lão phần sơn hỏi, Từ Ngôn, người nói xem, người có sợ quỷ hay không? Tiếng gào lớn của nó khiến đám trẻ còn lại đều mất hứng, bởi vì một khi thỏ rừng bị dọa thì sẽ bỏ trốn mất dạng. Đám trẻ này ngày thường hay bắt thỏ rừng, nên cũng thừa hiểu đạo lý thỏ khôn có 3 cái hang đấy. Ngay khi đối phương lớn tiếng hỏi, Từ Ngôn vẫn giữ nguyên nét cười ngu ngơ đáp, sợ à, ngươi không sợ quỷ sao? Ta không có nhát gan như ngươi. Thiếu niên họ Lý vì muốn khẳng định mình dũng cảm nên còn tăng thêm âm lượng lên nữa, khiến 2 chữ nhát gan vang vọng khắp núi rừng. Từ Ngôn vẫn nở nụ cười ngây ngốc, chậm rãi nói, Trương bà ở phố Đông vừa chết 3 ngày trước cũng được chôn ở lão phần sơn. Trước kia thường nghe Trương bà kể vài chuyện về quỷ nữ Hồ Tiên, ta sợ vào trong núi này lại nhìn thấy quỷ hồn của Trương bà nên mới phải đeo dây đỏ. Nhắc tới Trương bà, chẳng những thiếu niên họ Lý mà đám nhóc còn lại cũng chợt thấy sợ hãi. Nhưng thường ngày đám này vẫn hay đốn củi hoặc săn thỏ trên lão phần sơn đầy mộ phần. Hơn nữa nhân số lúc này đông đúc, cho nên sợ thì có sợ nhưng vẫn chưa tới quá mức. Vì để chứng tỏ mình dũng cảm, thiếu niên họ Lý ngẩng đầu gào lớn, mấy câu chuyện ma quỷ ta còn nghe được nhiều hơn ngươi, nhưng ta vẫn không sợ. Chỉ cần la to lên, âm hồn quỷ vật đều bị dọa mà chạy hết đấy. Nghe thiếu niên họ Lý la loạn dưới chân núi, đám trẻ còn lại trở nên đầy phiền chán. Có loại người này đi theo thì hôm nay còn mong bắt được thỏ rừng mới là lạ. Đối phương hò loạn như vậy cũng khiến nụ cười trên mặt Từ Ngôn dần tắt, lông mày không chút dấu vết mà nhăn lại. Từ Ngôn căn bản không thèm để ý tới đám thỏ rừng kia. Mục đích vào rừng lần này của hắn là tìm xâm rừng. Dọa cho thỏ rừng chạy mất là chuyện nhỏ. Nếu như dọa tham linh có chút linh khí chạy mất thì sẽ khiến chuyến đi này uổng công vô ích. Sơn sâm trong núi trên trăm năm đều sinh ra tham linh. Người khác không thấy nhưng Từ Ngôn hắn nhìn ra được. Nếu sơn sâm không còn tham linh, dược hiệu cũng vì thế mà giảm đi một nửa. Căn bản không thể giữ lại sinh mạng cho Từ Đạo Viễn được. Sợi dây đỏ trên cổ tay Từ Ngôn là dùng để trói tham linh lại. Chỉ có cột bằng dây đỏ thì mới giữ được tham linh ở lại bên trong lão sâm. Hắn đầy bất đắc dĩ mà xoa xoa đầu. Sau đó cắt ngang thiếu niên họ Lý vẫn còn đang gọi loạn. Ngươi đã không sợ quỷ. Vậy đã nghe qua câu chuyện cuối cùng mà Trương bà kể chưa? Cuối cùng? Chuyện cuối cùng gì? Thiếu niên họ Lý đầy nghi ngờ. Là Hổ Tiên đại nhân đêm khuya xông vào nha môn cứu tù oan hay chuyện tuyết nữ giúp đỡ thư sinh kim trợ để tên trên kim bảng? Từ Ngôn lắc đầu, giọng nói trở nên trầm thấp, xem ra ngươi chưa từng nghe qua. Không phải chuyện Hổ Tiên, cũng không phải là chuyện tuyết nữ, mà là một cố sự không tưởng. Trương bà trên phố Đông của Sơn Trấn không có con cái, rất thích kể chuyện quỷ thần cho người khác nghe. Đa phần đám trẻ này đều đã từng nghe Trương bà kể chuyện rồi. Thế nhưng lại chưa từng nghe qua cố sự không tưởng này nên đầy hiếu kỳ. Cả đám bèn hối Từ Ngôn kể lại câu chuyện thế nào.
Hắn cũng không từ chối, giọng cũng trở nên trầm thấp mà bắt đầu kể. Có một thư sinh lên Thượng Kinh tham gia khoa thi, đang đi qua một khu nghĩa địa dài thật dài. Hắn cứ bước đi thế nhưng đi mãi vẫn không hết được. Đang lúc hắn vừa đói vừa sợ thì một lão bà xuất hiện trước mặt thư sinh, hỏi hắn có muốn uống chút nước hay không. Thư sinh nổi lên sợ hãi, không dám uống nước nghĩa địa nên đành lắc đầu nói không khát. Lão bà lại nghe thấy bụng hắn sôi réo ùng ục, vì vậy hỏi hắn có muốn chút bánh nướng hay không. Thư sinh kia thật sự quá đói rồi, bèn cảm ơn rồi nhận lấy bánh nướng, vừa đi vừa ăn. Ngay khi hắn vừa cắn miếng thứ nhất, phát hiện thấy tai trái không nghe được thanh âm gì nữa. Ăn miếng thứ hai vào, tai phải cũng không nghe được gì rồi. Miếng bánh thứ ba, miếng thứ tư sau đó, mắt hắn cũng không còn nhìn thấy gì cả. Đến khi hắn cắn được 10 miếng, thì trên mặt thư sinh chỉ còn cái miệng đang há ra, toàn bộ mắt mũi miệng đã không cánh mà bay. Tử Ngôn nói đến đây thì hơi ngừng một chút, đám thiếu niên lúc này đã nuốt lấy một ngụm nước miếng xuống cổ họng. Chỉ còn một mình thiếu niên họ Lý vẫn còn đứng đó bĩu môi đầy khiêu khích, cho dù chân tay có chút run rẩy nhưng vẫn cứ cố gắng biểu hiện ra bộ dạng không sợ hãi như cũ. Sau khi thư sinh kia ăn hết nửa cái bánh nướng thì lật ngược miếng bánh lại. Giọng điệu của Tử Ngôn càng trầm xuống, có chút âm trầm kể tiếp, nửa còn lại của bánh nướng lại biến thành chính khuôn mặt của thư sinh. Hắn vậy mà lại cầm chính khuôn mặt mình, còn tưởng rằng đó là bánh nướng mà cắn nuốt. Câu chuyện có chút rợn người, lại được kể ngay cạnh nghĩa địa khiến đám thiếu niên xung quanh bị dọa không nhẹ. Thiếu niên họ Lý đối diện với Tử Ngôn cũng bị dọa tới mặt mày tái mét, thế nhưng nó vẫn cứ cố làm ra vẻ trấn định. Tử Ngôn cười cười, xoay người nói, ta cũng thấy mấy chuyện đó có gì đáng sợ đâu, trên đời này làm gì có quỷ Sáng nay Trương bà kể chuyện này cho ta nghe, cũng bị ta chê cười nói chẳng có gì đáng sợ hết. Hắn vừa quay người nói mấy lời đó xong, hai hàm răng của thiếu niên họ Lý sau lưng cũng có chút run rẩy, mặt tái mét không còn chút huyết sắc. Câu chuyện của Tử Ngôn quả thật không có gì đáng sợ, thế như Trương bà phố Đông đã chết 3 ngày trước rồi. Làm sao mà sáng nay còn kể chuyện cho hắn nghe chứ? Tử Ngôn quay lưng đi, đưa tay móc trong ngực cái gì đó, rồi lại lấy tay xoa xoa đầu. Đột nhiên hắn quay người lại. Trong tay hắn là một cái bánh nướng, trên bánh còn có một lỗ thủng hình thù như bị cắn mất một miếng. Thế nhưng từ hình dáng lỗ thủng này suy ra thì không có miệng người nào cắn được như vậy hết, có chút hẹp dài. Rìa lỗ thủng vẫn còn có dấu vết nham nhở của mấy cái răng thật dài để lại. Kỳ quái, bánh nướng của ta bị ai cắn mất một miếng vậy? Tử Ngôn đầy nghi hoặc cúi đầu nhìn cái bánh nướng của mình, rồi sau đó ngẩng đầu nhìn thiếu niên họ Lý đang đờ đẫn trước mặt, không chút cảm xúc hỏi, ngươi biết không? Chương 3, làm như không thấy. Wow! Thiếu niên họ Lý bị một màn quỷ dị trước mặt dọa cho hết hồn vía, bật khóc rống lên, rồi quay người lảo đảo bỏ chạy về phía Lâm Sơn Trấn. Tử Ngôn còn nhìn thấy nơi đúng quần đối phương có vệt nước đọng, thoang thoảng mùi khai lan ra. Bởi vì thiếu niên họ Lý đứng gần Tử Ngôn nhất, cố sự hắn kể nó cũng nghe rõ ràng nhất, thậm chí còn nhìn thấy lỗ thủng cổ quái trên miếng bánh nướng rõ nhất nên mới bị dọa sợ đến thảm hại như vậy. Nghĩ lại, chắc là tiểu hắc nhà ta cắn bánh nướng này rồi. Ngoạm lấy bánh nướng, Tử Ngôn lại nói tiếp với đám thiếu niên bên cạnh, đi thôi, đi lên núi nào. Lúc nãy nhớ lộn, không phải cố sự Trương bà kể, mà là chuyện sáng nay sư phụ vừa mới kể cho ta, thế nhưng chẳng có chút dọa người nào cả. Trương bà bị chôn dưới đất, không kể được chuyện xưa nữa rồi. Nghe Tử Ngôn nói vậy, mấy đứa nhỏ này mới thở ra một hơi dài, vừa rồi chúng nó cũng bị Tử Ngôn dọa sợ không nhẹ đấy. Thiếu niên tên Thiết Trụ cũng cười khổ một tiếng, nói, Tử Ngôn, trí nhớ của ngươi không thể tốt hơn chút được không? Nếu quả thật là Trương bà kể, đến ta cũng sẽ bỏ chạy đấy. Đúng nha Ngôn ca ca, cố sự vừa rồi suýt nữa hù chết Tiểu Hoa rồi. Đứa bé gái gọi là Tiểu Hoa vỗ vỗ lấy ngực cảm giảm. Sau đó đám thiếu niên lại tiếp tục cười nói tiến vào núi. Có điều thanh âm đều bị kìm nén thật nhỏ lại đề phòng đám thỏ rừng béo mập bị dọa bỏ chạy hết mất. Tử Ngôn đang ăn bánh nướng, vẻ mặt không chút biến đổi nhìn một bóng đen mà người khác không nhìn thấy được từ trong một phần mộ bay ra. Khóe miệng hắn nhếch lên một nụ cười khổ, nói nhỏ, quỷ. Ai mà tin chứ? Sở dĩ từ năm 9 tuổi hắn đã làm bạn với heo, sở dĩ còn tự coi mình là một con heo. Ngoại trừ lão đạo sĩ thì không ai biết nỗi khổ tâm của Tử Ngôn cả.
Bởi vì chỉ có đầu heo tiểu hắc trong chuồng heo của đạo quán mới có thể phớt lờ đám quỷ hồn thỉnh thoảng vẫn xuất hiện trước mặt nó. Tử Ngôn cố gắng trở thành heo, cũng chính là mong muốn có thể luyện ra bản lĩnh phớt lờ này. Nếu không phớt lờ được đám thân ảnh lệ quỷ âm hồn kia, Tử Ngôn đã sớm hóa điên rồi. Đó chính là thủ đoạn duy nhất tự bảo vệ mình của một đứa bé. Một đứa bé có thể nhìn thấy quỷ vật và vô thường. Một đứa bé có dị tượng trong mắt hành hạ nhiều năm nay mà thôi. 6 năm ma luyện, thật sự Tử Ngôn cũng đã có thể phớt lờ được rồi. Chỉ cần hắn không muốn thấy, thì mắt hắn sẽ tự động xem nhẹ những quỷ hồn bay tới bay lui kia. Kết quả này, theo Tử Ngôn, công đầu đều là nhờ vào đầu heo rừng còn chưa trưởng thành kia. Thừa Vân Quan không chỉ có một mình Tử Ngôn là dị loại, mà đầu heo rừng chưa trưởng thành tiểu hắc cũng là dị loại. Trong núi rất hiếm khi gặp được heo rừng chưa trưởng thành, còn heo rừng đã trưởng thành rồi, thì đến mãnh hổ nhìn thấy nó cũng phải tránh lui. Trong núi sâu, không những có heo rừng, mà còn có hổ báo xài lang. Lão Phần Sơn thuộc về một mạch nhánh trong dãy núi Vạn Hằng, cách không xa Lâm Sơn trấn. Tuy nhiên, chưa có người nào có can đảm đơn độc tiến vào Thâm Sơn mà thường phải kết bạn cùng đi, chỉ có vậy mới có thể đảm bảo được an toàn. Bởi vì cho dù là một người đàn ông khỏe mạnh thế nào đi nữa, nếu một mình đối mặt với một con hổ hoặc báo thì cũng khó thoát được vận mệnh trở thành thức ăn trong miệng dã thú. Còn đối với đám thiếu niên này mà nói, riêng lão Phần Sơn đã là quá lớn rồi. Ngoài trừ gần một nửa mặt phía nam là nghĩa địa, thì tất cả đều chỉ là rừng núi hoang. Càng đi sâu bên trong, cây cối càng cao to, thậm chí vài khe núi còn bị bóng cây phủ kín, che lấp cả ánh mặt trời, chỉ còn là một mảnh u ám. Có lẽ do tiếng gào của thiếu niên họ Lý lúc nãy quá lớn, nên dù đã đến trưa nhưng đám thiếu niên này vẫn còn chưa tìm được chút món ngon dân dã nào. Tuy là lấy được không ít củi đốt, nhưng lại không thấy chút bóng dáng thỏ rừng nào cả. Xúi quẩy, hôm nay không có thịt thỏ ăn rồi. Thiết Trụ bực bội cắm con dao xuống đất, lau mồ hôi trên đầu, nói. Đều do tiểu tử Lý gia kia, nó mà không la to thì chẳng có chuyện đến một con thỏ rừng cũng không nhìn thấy. Đám nhỏ còn lại cũng thất vọng không thôi, có đứa bắt đầu oán trách tên thiếu niên họ Lý đã bị dọa chạy kia. Dù sao thì bọn nó đã đi gần nửa ngày rồi, không đứa nào dám đi vào chỗ sâu hơn bên trong nữa. Ngôn ca ca còn muốn lên núi nữa sao? Tiểu Hoa nhón chân, nhìn về phía rừng rậm yên tĩnh phía xa, có chút bất an hỏi. Ta định tìm chút sơn sâm trên núi. Nếu trời sắp tối còn chưa về thì các ngươi cứ về trước, không cần chờ ta. Tử Ngôn cũng không giấu giếm đám thiếu niên đi cùng, mà đám thiếu niên biết Tử Ngôn lên núi là tìm sâm, để điều trị thân thể cho lão đạo sĩ cũng không có gì bất ngờ cả. Thiết Trụ nhìn sắc trời vẫn còn sớm, chần chừ chút ít rồi nói, chúng ta đi vào sâu hơn một chút đi, đám thỏ rừng trốn trong đó chắc không bị tiếng la hồi nãy dọa sợ đâu. Đã có người dẫn đầu, đám còn lại tất nhiên bèn đồng ý. Vì vậy, lần này 10 đứa nhỏ lại tiếp tục đi về phía trước, chẳng qua Tử Ngôn lại dẫn đầu. Đã đến khu vực Thâm Sơn này, rất dễ gặp phải mãnh thú. Thoạt nhìn qua, thân thể Tử Ngôn không cường tráng, thế nhưng Tử Ngôn mạnh mẽ hơn người khác rất nhiều. Bởi vì công phu phi thạch mà lão đạo sĩ dạy cho hắn không phải mất 5 ngày nửa tháng mà tập xong được, mà trọn vẹn gần 10 năm trời tập luyện. Ném viên đá nhìn như bình thường, nhưng kể ra lại không hề đơn giản. Chẳng những dụng lực cơ bắp cánh tay, mà còn có cả lực eo và lực chân, thậm chí là phải phát động lực lượng toàn thân cùng lúc. Đây mới chính là tinh túy của phi thạch, vì thế mà Tử Ngôn đã phải ăn không ít đau khổ. Thế nhưng ăn phần đau khổ này tính ra cũng không uổng phí, ít nhất giờ đây dùng năng lực của hắn, đối mặt chống lại một con mãnh thú cũng dư sức toàn thân trở ra. Tử Ngôn thường xuyên vào núi sâu tìm sơn sâm một mình, vô số lần gặp phải mãnh thú, cho nên để Tử Ngôn dẫn đầu đoàn người đi vào trong này là ổn thỏa nhất. Đi được nửa canh giờ nữa, thì đột nhiên một bụi cỏ nơi xa chợt nhúc nhích. Động đậy nhẹ như vậy, hẳn là dấu vết của một loại động vật nhỏ nào đó. Đám thiếu niên phát hiện thấy con mồi thì mừng rỡ không thôi. Đứa nào cũng đều khẩn trương, hôm nay có thịt ăn hay không đều trông chờ vào lúc này a. Quả nhiên, ngay khi đám thiếu niên rón rén xúm lại bụi cỏ thì một con thỏ xám béo múp chợt vụt chạy ra, nhảy thẳng về phía Thiết Trụ, đang định nhảy sổ vào một bụi cỏ lớn khác. Vèo, bộp, một viên đá nho nhỏ cũng tức khắc bay sát theo bóng con thỏ rừng, đánh thẳng vào đầu nó. Nó còn chưa kịp rơi xuống đất đã bị đánh ngất rồi.
Một lát sau, con thỏ mập này đã bị Thiết Trị buộc chắc lại, rồi vác sau lưng. Có thịt ăn rồi. Đám nhỏ đều vui mừng, thấp giọng cùng nhau hoan hô. Con thỏ mập như vậy đủ cho đứa nào cũng no bụng rồi. Chẳng những đám nhỏ cao hứng bừng bừng, vẻ mặt Từ Ngôn vừa đánh trúng con thỏ rừng xong cũng đầy phấn chấn. Không phải vì hắn thích ăn thịt thỏ, mà là phát hiện tại một gốc cây già gần đó, có một gốc cây cỏ quái dị có 6 lá màu xanh mướt, trên ngọn cây còn có một quả nhỏ màu đỏ. Quả nhân sâm. Từ Ngôn liếc mắt đã nhận ra được đó là quả của sơn sâm. Còn cây cỏ quái dị kia chính là một gốc lão sâm hơn 100 năm. Bởi vì cây cỏ kia đang chậm rãi động đậy về phía gốc đại thụ. Xem bộ dáng nhưng nghe thấy được đám thiếu niên hoan hô nên định trốn sau gốc cây. Chỉ có sơn sâm 100 năm mới có thể sinh ra tham linh. Sơn sâm có tham linh mới có thể từ từ di động được. Sau mấy cái nhún người, Từ Ngôn nhanh chóng tiến tới. Dây đỏ trên cổ tay cũng đã được tháo ra sẵn. Tay trái hắn đè chặt lấy gốc cây cỏ quái dị, tay phải nhanh chóng quấn dây đỏ quanh gốc dây. Xong xuôi hắn mới thở phào một hơi, cẩn thận lấy xẻng nhỏ ra, moi móc đào cả bộ rễ thật dài của gốc cây cỏ này lên. Ầm ầm, một tràng thanh âm núi đá chấn động truyền tới, đè chặt lấy tiếng hoan hô của đám thiếu niên. Ngay cả Từ Ngôn vừa mới cất sơn sâm vào trong ngực xong cũng bị giật mình kinh hãi. Hắn ngẩng đầu nhìn qua, chỉ thấy đám cát đá phía dốc núi xa xa kia đang đổ xuống cuồn cuộn. Đúng là chỗ đó vừa bị sụp xuống, chỗ sụp đổ còn có một sơn động đen xì hiện ra. Hôm trước vừa có một trận mưa lớn, nhưng đã qua được một ngày, đất đai trên núi hầu như cũng khô lại hết rồi. Có điều nơi sụp xuống là ở mặt bắc của núi, có lẽ do tồn đọng nước mưa nhiều quá, hoặc có lẽ do sơn động kia bị che kín quá lâu, nên bị sụp xuống lộ ra cửa động như vậy. Sụt lở xảy ra trong núi sâu không ít, cho dù sau đấy lộ ra sơn động cũng không có gì kỳ quái. Dù sao có rất nhiều dã thú ưa thích đào hang, như các loại gấu chẳng hạn. Từ Ngôn đoán chừng hang này cũng do dã thú đào ra từ nhiều năm trước, nên hắn cũng không để ý tới nữa. Chẳng những bắt được thỏ rừng, mà còn đào được một gốc sơn sâm. Thu hoạch hôm nay khiến các thiếu niên hết sức hài lòng, Từ Ngôn cũng hết sức hài lòng. Thế nhưng ngay khi đám nhỏ chuẩn bị rời núi, bụi cỏ mà con thỏ rừng khi nãy định vọt trốn vào trong đó chợt xuất hiện một vài tiếng động. Chương 4, Phi Hoàng. Còn thỏ rừng nữa. Có lẽ là con báo. Mọi người cẩn thận. Trước tiên vây lại đã, tiếng động không lớn, hẳn không phải là mãnh thú. Cuối cùng Thiết Trụ cũng lên tiếng, dao chặt củi cũng được nó cầm trong tay. Thiết Trụ vốn là con nhà thợ rèn, coi như có sức lực mạnh mẽ nhất trong đám thiếu niên này. Có nó ở đây, đám nhỏ coi như có thêm chỗ dựa. Bên kia, Từ Ngôn vừa mới đào xong sơn sâm nhanh chóng lùi về, tay cầm theo một hòn đá. Đám thiếu niên dần vây quanh bụi cỏ đang phát ra tiếng động thì trong đó cũng dần truyền ra một mùi tanh nhàn nhạt. Không có thỏ rừng nhảy ra, chỉ nghe được một tiếng gầm gừ trầm thấp phát ra từ trong cổ họng. Thiết Trụ cảm thấy không ổn bèn vội vàng phất tay ra hiệu mọi người dừng lại. Có một thiếu niên gầy gò đã đến rất gần bụi cỏ. Đột nhiên, một bóng đen lao ra, chụp thẳng đến đứa thiếu niên gầy yếu đó. Tiếng gầm gừ, tiếng kinh hô, còn có một thanh âm xé gió của hòn đá đồng thời vang lên. Xuất hiện trước mắt đám thiếu niên lúc này, không phải là thỏ rừng, mà là một con hắc lang to lớn. Hắc lang còn to hơn cả một con báo. Nó đang há to miệng đỏ ngòm lao về phía thiếu niên gầy yếu kia. Răng nanh lạnh lẽo của nó sắp cắn trúng con mồi thì hòn đá của Từ Ngôn cũng kịp thời bay đến. Bộp! Một hòn đá lao thẳng giữa miệng sói. Miệng hắc lang bị lực đạo của hòn đá đập vào khi còn cách tên thiếu niên gầy yếu gần 1 thước, cho nên cú đớp cũng nhờ vậy mà xẹt qua bên người nó. Cái cảm giác thoáng gặp tử thần này khiến tên thiếu niên sợ tới mức không nhúc nhích nổi người, đến nỗi Thiết Trụ phải chạy qua cầm tay kéo nó trở lại. Hắc lang bị hòn đá đánh trúng miệng, nó cong chân trước lại, miệng gầm gừ nhẹ, hai mắt sói xanh thẫm nhìn về phía Từ Ngôn đang chạy tới. Đầu của con hắc lang này rất lớn, mắt sói chẳng những có hận ý đầy nhân cách hóa, mà ở giữa con người còn có một vòng tròn màu huyết sắc. Vòng tròn đỏ này tựa như những đường vân tròn tính tuổi của thân gỗ. Hơn nữa, bên ngoài vòng tròn này còn có thêm đường vân đỏ thứ hai nữa. Có điều vòng thứ hai này rất mờ, gần như chưa hình thành hoàn chỉnh. Cẩn thận, lui ra phía sau. Tất cả vây lại. Thiết Trụ đưa con dao chặt củi ngăn trước người, vừa dồn ép hắc lang,
đồng thời triệu tập đám thiếu niên lại. Kỳ thật hơn 10 thiếu niên, nếu đối đầu với một con sói đơn độc, tính ra cũng không quá mức nguy hiểm. Dù sao có mấy đứa cũng mang theo dao chặt củi, có thêm Tử Ngôn phi thạch vừa độc vừa chuẩn, cho dù mãnh hổ xuất hiện cũng chưa chắc không thoát thân được. Vèo, vừa mới xuất hiện một lát, hòn đá thứ hai trên tay Tử Ngôn cũng được hắn ném ra. Thế nhưng lần này lại bị Hắc Lang linh mẫn né tránh được. Hắn vội quát lên, đi, đi mau. Nghe Tử Ngôn quát bảo đi, Thiết Trụ vậy mà sững sờ. Hơn 10 đứa trẻ cùng khổ nơi này đều khỏe mạnh, có 5-6 đứa còn cầm theo dao chặt củi trong tay. Vốn nhìn thấy Hắc Lang trước mắt chỉ là một con sói đơn độc, Thiết Trụ còn nghĩ tới chuyện cả bọn cùng nhau săn giết con Hắc Lang này nữa. Một con thỏ, 10 người chia nhau chỉ có thể hạ cơn thèm xuống chứ không cách nào no bụng được. Nếu giết con sói này, thậm chí cả nhà mình còn có một bữa tiệc thịt sói ngon lành đấy. Là con sói đơn độc mà thôi, không cần sợ. Làm thịt nó, cha mẹ ta có thể chia ra ăn được 2 bữa ngon lành. Ta muốn đuôi chó sói, lông xù như vậy quấn quanh cổ nhất định là rất ấm áp. Cho dù là Tiểu Hoa nhỏ nhất trong bọn cũng không quá sợ hãi con sói này. Ngược lại còn nêu ra cái chủ ý này, đám thiếu niên khác thì khỏi nói, càng là rất kích động. Đi! Giọng nói của Từ Ngôn lúc này vô cùng trầm thấp, tựa hồ như khàn giọng quát lên. Một con sói đơn độc thực sự không coi vào đâu, nhưng một con sói đơn độc có 2 cái đầu thì Từ Ngôn biết mình và đám thiếu niên này căn bản không đối phó được. Đám thiếu niên này không nhìn thấy được, nhưng trong mắt Từ Ngôn, Hắc Lang trước mặt thật sự có 2 cái đầu sói. Yêu! Thiên hạ rộng lớn, chuyện lạ không thiếu. Nếu như quỷ hồn và vô thường tồn tại, thì tất nhiên sẽ có yêu quái, chỉ là người bình thường không nhìn ra được mà thôi. Quỷ linh tinh quái. Tử Ngôn không chỉ nhìn thấy chúng một lần, mà từ khi sinh ra tới nay, mắt hắn không chỉ nhìn thấy con người, mà còn thấy rất nhiều sinh linh mà người đời không biết đến. Hắn hoàn toàn chắc chắn Hắc Lang trước mắt chính là một con yêu quái mang hình hài của sói. Lúc này Thiết Trụ nghe được sự nghiêm trọng trong giọng nói của Tử Ngôn, nó sững người, lập tức che chắn cho đồng bọn chậm rãi lùi ra sau. Có lẽ bình thường đám thiếu niên có thể không thèm đoái hoài gì đến mệnh lệnh của Tử Ngôn, nhưng trong núi sâu này, đến Thiết Trụ cũng không cho rằng mình có kinh nghiệm phong phú hơn Tử Ngôn. Tử Ngôn thường xuyên vào rừng sâu tìm sơn sâm, cho nên kinh nghiệm trong rừng sâu của hắn nhiều hơn hẳn đám hài tử khác. Nếu như Tử Ngôn cho rằng nguy hiểm, thì chắc chắn Hắc Lang đối diện có điều cổ quái. Trong khi đám thiếu niên chậm rãi lùi lại, thì Tử Ngôn lại miết chặt hòn đá bằng quả trứng chim trong lòng bàn tay đến mức đã ướt đẫm mồ hôi, hai mắt nhìn chằm chằm không chớp vào Hắc Lang. Ngao ô o o o. Thanh âm gào thét vang lên, rõ ràng Hắc Lang này không có ý định buông tha đám thịt tươi trước mặt. 2 chân sói đạp mạnh xuống mặt đất, lao thẳng vào đám Thiết Trụ phía trước. Hắc Lang cử động, Thiết Trụ cũng vung mạnh dao chặt củi lên. Thế nhưng nó còn chưa kịp giơ ra đằng sau lấy đà thì Hắc Lang đã lao tới gần. Tốc độ đánh giết vậy mà nhanh chóng đến mức độ không thể tưởng tượng được. Mắt thấy răng nanh của Hắc Lang sắp sửa cắn trúng Thiết Trụ, Tử Ngôn bên cạnh bèn giẫm mạnh chân, khom người xuống, chuẩn bị sẵn tư thế chạy trốn. Nhưng cả người hắn vẫn bất động như cũ, tay phải vốn đã được đặt sẵn ở phía sau lưng, mang theo tiếng gió rít phóng mạnh ra. Phi hoàng, vèo, ầm, phi như hoàng, thạch như điện. Trong tiếng kinh hô của đám thiếu niên, Tử Ngôn gầm nhẹ lên, lần nữa xuất ra phi thạch, lực đạo lớn gấp đôi so với trước đó, chẳng những nhanh hơn, mà trên hòn đá còn có một tầng ánh sáng người khác không nhìn thấy được, chỉ một mình Tử Ngôn nhìn ra. Hòn đá lần này không đánh vào miệng sói nữa, mà đánh thẳng vào mắt sói. 10 mấy năm qua, ngoại trừ dạy Tử Ngôn tụng kinh và một chút kiến thức về y, lão đạo sĩ Thừa Vân Quan còn dạy cho Tử Ngôn một tay công phu phi thạch lăng lệ đến cực điểm. Bộ công phu phi thạch này có tất cả 3 thức, cần phải có lực đạo cực kỳ tinh xảo mới có thể đánh ra được. Thức thứ nhất, tên là phi hoàng. Tốc độ Hắc Lang đột ngột tăng lên, hòn đá của Tử Ngôn cũng không chậm. Ngay khi sắp đánh trúng mắt của nó thì trên cái đầu sói vô hình kia đột nhiên lóe lên 2 điểm hồng quang, tựa như một đôi mắt khác của con sói được mở ra. Ngay khi 2 đốm đỏ lóe lên, cùng với việc Hắc Lang nghiêng nghiêng đầu giữa không trung, hòn đá vậy mà không đánh trúng mắt nó. Lần thứ 2 đánh trúng miệng nó. Một chiêu phi hoàng này, Tử Ngôn đã dùng toàn lực. Sau khi ném hòn đá này ra,
Cánh tay hắn cũng lập tức nhức mỏi do phản phệ của việc dụng lực quá nặng. Tuy nói nghỉ ngơi vài ngày sẽ không sao, nhưng với nguy cơ trước mắt thế này, cánh tay nhức mỏi lại trở thành trở ngại đối với Từ Ngôn. Hắc Lang bị đánh trúng một lần nữa, miệng sói sưng đỏ lên, xuất hiện một vết thương hình xoáy tròn. Trong đôi mắt sói âm trầm kia, ngoài hận ý ra thì còn xuất hiện thêm một tia kiêng kỵ. Lúc này, Thiết Trụ cầm đầu đám thiếu niên nhặt tất cả đá cục đồng loạt ném thẳng về phía Hắc Lang. Có 2 đứa nhỏ còn ném ra từng tảng đất cát lớn. Liên tiếp bị hòn đá của Từ Ngôn đánh tới. Hắc Lang nhìn thấy mấy hòn đá ném về phía nó bèn vội né trái tránh phải, cũng không lập tức lao lên đánh giết. Thừa dịp này, đám thiếu niên vội vàng lùi về phía xa. Từ Ngôn cũng nén cơn nhức mỏi từ cánh tay truyền đến, đi sát sau cùng. Thiết Trụ dẫn đội bị một màn đánh giết của Hắc Lang lúc nãy dọa sợ không ít. Không phải nó chưa từng gặp phải con sói đơn độc qua, thế nhưng đây là lần đầu tiên gặp phải con Hắc Lang nhanh nhẹn đến thế này đấy. Nếu như mang theo đám thiếu niên chạy loạn trong rừng sâu, tụi nó chắc chắn không thoát được màn đuổi giết của Hắc Lang. Có lẽ nếu bỏ mặc vài đứa gầy yếu, có thể giữ chân Hắc Lang được lâu hơn. Thế nhưng chúng nó đều là những đồng bạn vô cùng tốt, không đứa nào muốn vứt bỏ bạn mình cho sói ăn thịt cả. Bởi vậy, Thiết Trụ quyết định dứt khoát, dẫn đầu đám thiếu niên này chạy trốn vào trong cái hang lộ ra khi đất đá sụp xuống cách đây không xa. Thiết Trụ chỉ đơn giản nghĩ rằng, cho dù Hắc Lang có nhanh nhẹn, nhưng bọn nó chỉ cần thủ kỹ bên trong hang là được. Có dao chặt củi bức ép, chắc chắn Hắc Lang không dám tiến vào. Đến khi đám thiếu niên dần đến sát hang động trên sườn núi này, Từ Ngôn ở phía sau mới phát hiện ra phương hướng mà đám bạn này định chạy trốn. Hang động đã ở gần ngay trước mắt, phát hiện ra Thiết Trụ định dẫn mọi người trốn vào bên trong. Trong lòng Từ Ngôn trầm xuống. Địa phương mà Thiết Trụ xem là nơi chạy trốn, trong mắt Từ Ngôn thì căn bản đó lại chính là một phần mộ chôn thân. Chương 5, Bạch cốt nhảy múa. Hắc Lang không phải là một con sói đơn độc thông thường, mà là một con yêu lang. Cho nên Thiết Trụ dựa vào kinh nghiệm tính toán ra đường lui coi như 10 phần sai lầm. Chỉ cần Hắc Lang thăm dò ra đám thiếu niên không thể nào xuất được lực đạo kinh người như kẻ phi thạch kia, thì tất cả chỉ còn chờ bị nó nuốt vào bụng. Vài thanh đao chặt củi căn bản không có tác dụng gì. Nếu như trốn chạy ra ngoài núi, nói không chừng còn vài người sống sót, nhưng một khi đã chạy trốn vào sơn động thì coi như đám thiếu niên này hoàn toàn bước vào tử địa. Đến khi Từ Ngôn muốn cản lại thì mọi chuyện đã chậm. Thiết Trụ đã dẫn đầu xông vào sơn động xem xét địa hình, đám thiếu niên khác theo sát sau lưng. Hơn nữa con Hắc Lang cũng đang đuổi theo. Rơi vào đường cùng, Từ Ngôn đành theo đồng bọn trốn vào trong sơn động. Đến khi Hắc Lang đã đuổi đến nơi, đám thiếu niên canh giữ cửa động bèn ném từng tảng đá thu nhặt lúc trước ra, nhưng rõ ràng không có tác dụng. Hắc Lang cũng không thèm trốn tránh mà chậm rãi tiến gần. Bên trong này có thông đạo. Tất cả tới đây. Nghe thấy tiếng la đầy kinh hỉ của Thiết Trụ vọng ra từ sâu bên trong, đám thiếu niên nhanh chóng chạy tới. Vừa lúc một đứa trong đám đang canh cửa động chỉ mới nghiêng đầu ngó qua chỗ khác, đầu vai của nó đã xuất hiện thêm một bộ móng vuốt sói đầy lông lá. Giặc giặc, tiếng xương cổ đứt gãy vang lên tại cửa động vọng vào tận sâu bên trong hang. A Vượng, là con Hắc Lang kia. Hắc Lang đã cắn chết A Vượng ca rồi. Tiếng kinh hô hòa lẫn với tiếng khóc nỉ non sâu bên trong vọng ngược ra. Chẳng qua thiếu niên tên A Vượng này đã không còn nghe thấy gì nữa. Hai mắt nó trừng to, không còn chút sự sống. Một đồng bạn đột nhiên bị cắn chết nhất thời khiến đám Thiết Trụ sợ hãi, không dám quay đầu dừng lại mà chạy như điên vào sâu bên trong hang. Từ Ngôn cũng sững sờ, hắn quay đầu nhìn bóng dáng âm trầm của Hắc Lang tại cửa hang, thở dài một hơi rồi theo sát đám trẻ trốn vào sâu phía trong. Tiếng bước chân hỗn loạn vang vọng khắp cả thông đạo hẹp dài. Kỳ quái là hang động này lại không giống với hang động của những dã thú bình thường. Đám thiếu niên đã chạy vào sâu hơn 100 trượng nhưng vẫn cứ không tới được phần cuối của hang. Càng đi sâu vào bên trong, hang động càng thêm u tối. Cửa động sau lưng cũng dần biến thành một điểm sáng mờ mờ, nhìn qua càng thêm âm trầm. Phành phạch, đang chạy trối chết. Trên đỉnh đầu đám thiếu niên chợt vang lên từng tràng thanh âm chấn động, khiến Tiểu Hoa sợ tới mức đưa hai tay ôm chặt lấy đầu, ngồi sụp xuống. Đám còn lại cũng hoảng sợ không thôi. Đám thiếu niên mang theo ánh mắt đầy kinh hãi ngẩng đầu nhìn lên phía trên thì chỉ nhìn thấy trong hang động như sáng hơn, từng điểm sáng nhợt xuất hiện từ trên nóc hang bay ra.
Trên đó là một đám phi trùng bị người lạ quấy nhiễu mà vội vã tung cánh tán loạn, tạo thành từng đạo điểm sáng lưu động như từng đốm ma chơi. Sau chuyến ngừng chân ngắn ngủi, phát hiện bản thân sợ bóng sợ gió thì mấy đứa trẻ lại tiếp tục chạy trốn vào sâu phía trong. Hang động đầy phi trùng và đốm sáng di chuyển khắp nơi như một thông đạo giả tưởng trong mơ. Nếu không có Hắc Lang, nếu không có một đồng bạn vừa bị giết chết thì đám nhỏ nhất định sẽ bị cảnh trí nơi này mê hoặc. Tiếng vọng của bước chân trong hang động càng lúc càng nhỏ, mãi cho đến lúc hoàn toàn biến mất thì đám phi trùng cũng lại lần nữa trở về đỉnh hang. Nhưng đám phi trùng kỳ dị này chỉ vừa im lặng trong chốc lát thì thân thể bọn chúng chợt khô quắt lại, rồi rơi vãi rào rào xuống phía dưới. Chúng là lân hỏa trùng, một loại phi trùng kỳ dị, chỉ có thể phát sáng một lúc rồi hoàn toàn chết đi. Chúng thường sống ở những nơi tối nhất trong những phần mộ, cũng giống như ma chơi xuất hiện ở nghĩa địa. Sáng cũng có nghĩa là đã chết rồi. Ánh sáng này lan tràn tới sâu bên trong hang động rồi dần dần mở đi, tựa như có người nào đó đang bóp nát đám ánh sáng này từng chút một. Trong cái nhập nhòe đan xen của ánh sáng và bóng tối, có thể nhìn thấy bóng dáng mờ mờ của một con hung thú đang bước về phía trước. Hắc Lang đang không chút tiếng động, đi dọc theo hang động, đuổi theo phía sau. Đám trẻ lê từng bước chân hoảng loạn mà đi, rồi cũng chạy đến phần cuối của hang đá, là một động đá vôi tự nhiên, có chút giống với một tòa thạch điện. Lúc này, đám lân hỏa trùng kinh sợ mà bay tán loạn bốn phía, ánh sáng của bọn chúng chiếu sáng bốn vách hang đá vôi khiến nơi này bừng sáng như ban ngày. Tựa như một địa ngục vĩnh viễn chìm trong u tối đột nhiên sáng bừng lên, chợt mang lại cho động đá vôi này một loại âm trầm không thể miêu tả được. Ngay giữa động lại xuất hiện một ụ đá hình vuông cổ quái. Cái kia, là gì vậy? Hình như là nó rỗng ruột, là miệng giếng hay sao? Giếng thì không có hình vuông đâu, nó giống như là quan tài. Đám nhỏ này hoảng sợ thì thào với nhau, tạo thành tiếng vọng trầm trầm quỷ dị. Ụ đá trong động đá vôi này thật sự hoàn toàn giống với một cái quan tài đá, có điều lại không có nắp quan mà thôi. Gió trong động thổi tới, tạo thành một loại tiếng vang như tiếng gào khóc thê lương. Đám nhỏ vốn bị hoảng sợ bao trùm lại càng thêm run rẩy, từng đứa lần lượt co cụm dựa sát vào nhau. Dường như chỉ có vậy mới có thể giúp bọn chúng đối diện với sự tình quỷ dị trước mắt. Nếu như trong hang đá này lại xuất hiện một cái quan tài đá, thì nơi này hiển nhiên cũng không phải là một hang động dã thú, mà chính là một tòa cổ mộ rồi. Cót két. Tê thông tin truyền thông. Cót két. Tê thông tin truyền thông. Tiếng động quái dị nương theo gió truyền đến tựa như có người đang cọ quẹt gì đó, tựa như hai mảnh xương cốt bị chà sát vào nhau. Hơn nữa, loại tiếng động cổ quái này lại từ sâu bên trong quan tài đá kia vọng ra. Vốn cũng có vài đứa trong đám thiếu niên đang tụ tập ở góc động đá vôi không kìm được, định hét lớn lên, bèn vội vàng lấy tay bịt miệng lại. Trong mắt mỗi đứa đều mang theo sự sợ hãi đến vô cùng. Hắc Lang hung mãnh, cổ mộ trong núi, quan tài đá quỷ dị. Trải qua tất cả chuyện này khiến đám trẻ con nhà nghèo bọn nó đều như mất hồn mất vía, tay chân càng thêm luống cuống. Mấy thứ quỷ quái này còn khiến đám thiếu niên khiếp sợ hơn rất nhiều. Đến cả thiết trụ cường tráng nhất trong bọn cũng đã trở nên run rẩy tay chân, tay cầm dao bổ củi đã nhiễu đầy mồ hôi. Nếu không phải có Từ Ngôn đứng cạnh thì nó còn nghĩ tới chuyện quay người thẳng tới hướng con Hắc Lang kia rồi. Không ai muốn đối diện với quỷ cả, chí ít Hắc Lang kia còn là một vật sống. Cổ họng của thiết trụ chợt nhúc nhích một cái, rồi nó chém mạnh dao bổ củi xuống đất, nhỏ giọng hỏi, Chỉ Kiếm, làm sao bây giờ? Chỉ Kiếm chính là tên tự mà lão đạo sĩ đặt cho Từ Ngôn. Từ Ngôn, tự Chỉ Kiếm. Đạo môn không có tên tự, chỉ có đạo hiệu. Còn tên tự, phần lớn là môn nhân đệ tử nho học mới có, hơn nữa sau khi trưởng thành mới được đặt tên tự. Từ Ngôn năm nay mới 15 tuổi nhưng đã có tên tự thì cũng có chút kỳ lạ. Nhưng người dân trong thôn trấn nhỏ cũng không để ý đến chuyện này cho lắm. Cùng lắm là người có tên tự so ra có vài phần văn nhã hơn người thường. Có điều cái tên tự Chỉ Kiếm này của hắn lại bị không ít người dân Lâm Sơn trấn hiểu nhầm thành đạo hiệu. Cho dù là tên tự hay là đạo hiệu, một khi được chính thức nhắc đến, thì cũng chính là biểu hiện ra sự kính trọng. Thiết trụ chỉ là con của thợ rèn trong trấn, nhưng mấy chuyện này cũng có hiểu biết đôi chút. Loại cục diện quỷ dị thế này, nó không cách nào ứng phó được cho nên mới gọi cái danh tự kia của Từ Ngôn, vừa đại biểu cho sự kính trọng đồng thời cũng là bày tỏ ý kiến để cho đối phương làm chủ. Cọt kẹt. T.
Thông tin truyền thông. Cọt kẹt. T. Thông tin truyền thông. Thiết trụ vừa dứt lời, âm thanh quái dị trong quan tài đá lại vang lên thêm lần nữa. Rồi hai cánh tay chỉ toàn xương trắng từ trong quan tài từ từ hiện ra, đung đưa lúc lắc. Rõ ràng cái thanh âm quái dị khiến người khác dùng mình kia là bắt nguồn từ hai cánh tay đung đưa này mà tạo nên. Đám trẻ này chỉ cố hết sức gắng gượng kìm tiếng hét chói tai phát ra, chứ không cách nào đè nén được tâm trạng của mình. Nhất là đứa nhỏ nhất tên Tiểu Hoa kia, khuôn mặt nó đã tái nhợt không chút máu, đầm đìa nước mắt. Trong cổ mộ có quan tài đá không có gì kỳ lạ, trong quan tài đá có xương trắng cũng là chuyện bình thường. Thế nhưng nếu như cái bộ xương trắng kia lại biết động đậy mà nói, thì chính là một việc quỷ dị và kinh khủng tới cực độ. Không chỉ có Tiểu Hoa, mà đám thiếu niên còn lại cũng bị dọa cho kinh hoàng. Hai đùi của thiết trụ cũng run lên bần bật. Cót két. TTT. Cót két. Thông tin truyền thông. Nhưng nỗi kinh hoàng của bọn chúng vẫn còn chưa chấm dứt. Theo hai cánh tay xương trắng kia đong đưa, cùng những mảnh xương cốt cọ quẹt vào nhau tạo thành từng tràng thanh âm đầy âm luật, thì một cái đầu lâu trắng cũng từ trong quan tài dần dần lơ lửng nổi lên trên không trung. Nhìn qua dường như bộ xương này đang gắng gượng đứng lên. Một lúc sau thì bộ xương đang ngồi cũng dần đứng dậy được. Cái đầu xương sầu lắc lư, hòa cùng dáng điệu rung lắc đều đặn cổ quái, tựa như đang cười như điên nhưng không phát ra chút âm thanh nào. Hang động âm lãnh, bạch cốt bắt đầu nhảy múa. Chương 6, Lôi Châu. U linh quỷ hồn là những câu chuyện kinh dị trở thành ác mộng trong lúc ngủ của mỗi thiếu niên. Nếu nghe những câu chuyện cổ quái xa xưa quá nhiều thì nửa đêm bị giật mình tỉnh giấc cũng không có gì lạ. Thế nhưng bây giờ là buổi trưa, mặt trời bên ngoài hang động đã nhô lên cao. Nỗi kinh hãi trước mắt đám trẻ lúc này cũng không phải là một cơn ác mộng, mà hoàn toàn xảy ra một cách chân thật. Hắc lang kinh khủng còn chưa tới, bọn chúng đã phải nghênh đón thêm một bộ xương trắng quỷ dị trong quan tài đá. Thế gian quả thật tồn tại thứ gọi là ma quỷ, chẳng qua thứ xuất hiện trước mắt Từ Ngôn lại không liên quan tới quỷ hồn. Trong khi đám thiếu niên còn run rẩy thì hắn đã bước chân tiến về phía quan tài đá, mặc kệ tiếng gọi thấp giọng đầy hoảng loạn của đồng bọn phía sau. Từ Ngôn đừng qua đó. Trong quan tài đá kia có quỷ đấy. Ngôn ca ca mau quay lại đi. Ô ô ô. Từ Ngôn lại như không nghe thấy tiếng gọi giật của đám bạn mà cứ bước thẳng tới gần quan tài đá. Đám thiếu niên vốn đang lo lắng cho Từ Ngôn, nhìn thấy bộ xương trắng như đột ngột ngồi xuống, gần như mặt đối mặt với hắn. Tức thì có đứa che mắt lại, đứa lại kinh hô, tình hình chợt hỗn loạn cả lên. Bộ xương đột nhiên ngồi xuống cũng thành công khiến Từ Ngôn giật mình, chẳng qua sau đó bộ xương cũng không được Từ Ngôn ngó mắt qua nữa. Bộ xương trong quan tài đá không có nắp này cũng chỉ đơn giản là một bộ xương trắng không có chút sinh cơ nào. Về phần đột nhiên bộ xương ngồi xuống, cũng chỉ vì có gió. Dưới đáy quan tài đá lại là một tầng lưới quái dị rất lớn, bên dưới tấm lưới là một vực sâu đen kịt, không biết sâu đến cỡ nào. Nhìn qua, quan tài đá này cũng giống một cái quan tài không hơn không kém, nhưng lại có chút tương tự như một miệng giếng. Còn về phần bộ xương trắng đung đưa được, là nhờ gió lớn ở vực sâu thỉnh thoảng lại thốc lên, thổi đến bộ xương nên nhìn qua cảm giác như nó đang nhảy múa. Đến quỷ vật chân chính Từ Ngôn hắn còn chưa sợ, lẽ nào lại sợ bộ xương trắng? Hắn còn thầm nghĩ đã tìm được đường ra vì đầu bên kia, con hắc lang cũng đang nhanh chóng đuổi đến rồi. So với bộ xương trắng không có sinh cơ này, thì con hắc lang mới thật sự là hung vật. Phần cuối của động đá vôi đã không còn đường. Điểm này Từ Ngôn thừa hiểu ngay từ khi quyết định bước chân vào đây. Đến khi phát hiện được khu vực trong lòng quan tài đá thì hắn lại dâng lên chút hy vọng. Thế nhưng mạng lưới quái dị trong quan tài đá lại hiện lên một sự quỷ dị khác. Đặc biệt lúc nãy khi Từ Ngôn đến bên rìa của quan tài đá, nhìn vực sâu không đáy bên dưới tấm lưới, trong lòng lại chợt dâng lên một cảm giác run rẩy. Dường như trong bóng tối vô tận bên dưới kia, đang ẩn nấp một vật vô cùng đáng sợ. Xoạt, xoạt, xoạt. Tiếng vọng của 4 móng vuốt trầm thấp vang lên, càng ngày càng tiến gần. Nơi phương xa của hang động cũng dần có một mùi máu tươi nồng nặc xông tới. Đám thiếu niên đang tụ tập một góc trong động lúc này ngoại trừ run lên bần bật, thì cũng đã xuất hiện thêm vài tiếng khóc thút thít. Nghe được tiếng bước chân của sói, đồng nghĩa với việc hắc lang đã tới gần, Từ Ngôn càng thêm lo lắng. Đột nhiên, ánh mắt hắn đang chăm chú nhìn quan tài đã chợt khựng lại, liếc xéo qua bên kia,
có vật gì đó đang đong đưa theo cùng với bộ xương trắng. Nhìn kỹ lại thì Tử Ngôn mới phát hiện ra sâu bên trong ngực xương khô này lại có 3 hạt châu, nhìn như là chân bảo dùng để tuấn táng theo người chết. Hạt châu tựa như ngọc lưu ly, lớn hơn trứng chim một chút, sáng lóng lánh. Nếu nhìn kỹ thì còn thấy được bề mặt hạt châu như có từng đường vân nước lưu động, tựa như là một tầng ngọc mỏng bao lấy một giọt nước vậy. Trong mắt đám thường nhân và trong mắt Tử Ngôn nhìn hạt châu này lại có đôi chút khác biệt. Hạt châu đúng là có vân nước lưu động. Ngoại trừ giọt nước trong suốt thì hắn còn nhìn thấy một đám lôi quang nữa. Có cổ quái. Nhìn đám lôi quang lưu chuyển trong hạt châu, một sự nguy hiểm cực độ từ sâu trong lòng Tử Ngôn tràn lên. Bàn tay cầm lấy hạt châu cũng trở nên run run. Đây tuyệt đối không phải là hạt chân châu bình thường, cũng không phải là vật phẩm tuấn táng theo người chết. Theo như Tử Ngôn nhận thấy, thì hạt châu này chính là một đồ vật cực kỳ nguy hiểm. Hắn chưa từng nhìn thấy qua, mà cũng không muốn sẽ phải dùng tới nó. Hạt lôi châu nguy hiểm, một khắc sau đã bị Tử Ngôn dùng sức nắm chặt lấy, rồi kéo ra khỏi lồng ngực của bộ xương khô kia. Yêu Lang sắp đến nơi, 3 hạt lôi châu này đã trở thành hy vọng cuối cùng. Cho dù không biết sử dụng thế nào, nhưng Tử Ngôn suy đoán lôi châu này sẽ nổ tung, còn lực lượng bộc phát ra bao nhiêu thì hắn không thể biết được. Sau khi thu hồi thêm 2 hạt châu nữa, Tử Ngôn dùng sức đè nén một viên lôi châu tại rìa đá của quan tài, đợi cho lôi châu có chút biến hóa, hắn mới dừng lại rồi gọi to, Thiết Trụ, mang bọn họ tới đây. Đám nhỏ này bị bộ xương trắng dọa cho hoảng hồn, nhờ tiếng gọi to của Tử Ngôn mà cả bọn khôi phục được chút ít thần trí. Hơn nữa khi Thiết Trụ nhìn thấy Tử Ngôn không xảy ra chuyện gì thì cũng không còn sợ hãi bộ xương khô trong quan tài đá nữa. Nó vội vàng dẫn mọi người chạy qua, đến Tiểu Hoa không dám tới gần bộ xương cũng bị nó mạnh mẽ kéo đi. Gru, tiếng gào thét nặng nề từ trong thông đạo truyền tới, hình thù Hắc Lang cuối cùng cũng hiện ra trước mặt đám thiếu niên. Miệng sói vẫn còn lưu lại vết máu, giữa kẽ răng và răng nanh vẫn còn chút thịt vụn mắc lại. Núp hết ra sau mau. Tử Ngôn quát khẽ một tiếng, kêu đám trẻ nhanh chóng núp ra phía sau quan tài đá. Còn bản thân hắn thì vẫn đứng cạnh quan tài, tay trái nắm chặt một hạt lôi châu. Có thể trong chốc lát đã cắn nuốt tươi sống xong một người thì khẩu vị của con Hắc Lang này tuyệt đối không thể chỉ nuốt thêm vài đứa trẻ nữa là thôi. Hôm nay đã không có đường lui, có thể tránh thoát được kiếp nạn này cũng chỉ đành trông xem lôi châu có nổ tung hay không mà thôi. Tay hắn siết chặt lôi châu khiến lôi văn trong hạt châu không chút chuyển động. Loại yên tĩnh này, biểu thị lực đạo đã đến cực hạn, chỉ còn chờ bộc phát ra. Toàn bộ tay phải của hắn đã nhức mỏi đến không cách nào dùng sức được, thế nhưng hắn còn có tay trái nữa. Bước chân của Hắc Lang chợt dừng lại tại cuối thông đạo, mắt sói đỏ tươi lạnh lùng nhìn thẳng vào tiểu đạo sĩ cạnh quan tài đá. Sau một khắc, bộ lông toàn thân Hắc Lang đột nhiên dựng thẳng đứng lên, tựa như khi nó gặp một hung thú vô cùng đáng sợ nào đó. Tử Ngôn chỉ là một thiếu niên phàm nhân, không có gì đáng sợ. Khiến Hắc Lang có biểu hiện khác thường như vậy, chính là hạt lôi châu trong tay Tử Ngôn. Trong mắt Tử Ngôn, không chỉ có bộ lông Hắc Lang dựng thẳng lên, mà hắn còn nhìn thấy được một cái đầu khác của Hắc Lang đã bắt đầu xuất hiện vẻ sợ hãi. Quả nhiên có ích. Tình thế chợt nghịch chuyển, tâm tình nặng nề của Tử Ngôn bất giác nổi lên hy vọng. Chỉ cần yêu lang sợ hãi, điều này nói rõ uy lực của lôi châu là bất phàm. Nhưng khoảng thời gian nghịch chuyển đó cũng không kéo dài lâu, vì Hắc Lang đã hành động. Chỉ một cái phát lực, thân mình nó đột ngột phóng tới. Con yêu lang này định thừa dịp đối phương còn chưa kịp phản ứng, nhanh chóng lao lên. Lôi châu trong tay đối phương quả thật khiến yêu lang hết sức kiêng kỵ. Nhưng dù sao Tử Ngôn vẫn là phàm nhân, chỉ cần giết hắn thì lôi châu kia cũng trở thành vật vô dụng mà thôi. Lang tộc vốn xảo trá, huống chi đây còn là yêu lang. Hắc Lang lao ra, nhưng động tác của Tử Ngôn còn nhanh hơn. Hắn không chút nghĩ ngợi, hất tay trái lên, hét lớn, phi hoàng. Vèo, cánh tay trái của hắn đã được vận lực từ trước, từ quan tài đá kéo lê thành một hình bán nguyệt. Vừa ra tay, ánh sáng lập lòe, hạt lôi châu mang theo toàn bộ lực lượng của Tử Ngôn, ầm ầm xé gió bay ra. Vốn kiêng kỵ lôi châu, cho nên vừa đánh giết lao tới, yêu lang vẫn chằm chằm chú ý vào biến hóa của lôi châu. Ngay khi nó nhìn thấy đối phương ném lôi châu ra, cả người nó nhanh chóng lách qua một bên tránh thoát được. Ánh mắt của cái đầu sói vô hình của chợt lóe lên đỏ lòm,
Hẳn đây là cách thức vận dụng lực lượng thần bí nào đó của nó nhằm cải biến phương hướng lao tới. Sinh linh bình thường căn bản là không thể lách người đổi hướng khi đang ở vọt tới với tốc độ nhanh như thế. Thế nhưng cảnh tượng kỳ dị này lại xuất hiện rõ ràng trong động đá vôi nơi đây. Yêu lang đã tránh được lôi châu, hai cái đầu sói đồng loạt gầm nhẹ lên đầy hung tàn. Nó quyết định không chừa lại một tên nào lại trong đám huyết thực trước mắt cả. Tuy rằng động tác của yêu lang đầy quỷ dị, thế nhưng Từ Ngôn ném lôi châu ra còn quỷ dị hơn, không nhắm vào yêu lang mà lại nhắm vào vách đá cạnh đó. Đùng, ầm ầm ầm. Lôi châu như điện, nổ tung trên vách đá, khiến bức vách này chấn động, sau đó vỡ nát ra, rồi hoàn toàn tan nát vỡ xuống. Động đá vôi vốn tĩnh mịch, lúc này lại xuất hiện tiếng ầm ầm như sấm động trầm đục khiến người khác phải kinh hoàng. Chương 7, hy vọng sống sót. Bụi đất tung bay, tiếng sấm vang rền. Sau khi tung hết sức ném lôi châu ra, Từ Ngôn nhanh chóng lao về phía sau quan tài đá. Sau đó nữa, chính là đất rung núi chuyển. Khoảng chừng một thời gian uống cạn một chén trà thì động đá vôi cũng dần hết rung chuyển. Chung quanh quan tài đã phủ kín bụi đất. Thiết trụ chui ra ngoài đầu tiên, rồi sững người lại sau khi nhìn thấy cảnh tượng trước mắt. Mấy đứa thiếu niên khác lần lượt chui ra khỏi đám bụi đất, đều là phản ứng sững sờ không khác gì nhau. Hắc lang đã không còn nhìn thấy. Không chỉ có Hắc lang, mà toàn bộ hang động đá vôi cũng không nhìn thấy nữa. Lực lượng khổng lồ kia đã phá hủy hơn phân nửa lòng núi, phủ lấp toàn bộ hang động đá vôi rộng rãi. Không gian còn lại chỉ là khoảng chu vi hơn 1 trượng quanh quan tài đá này mà thôi. Đám thiếu niên vừa mới chui ra khỏi bùn đất tựa như đang bị nhốt trong một gian mật thất nhỏ hẹp nào đó. Địa long trở mình. Hắc lang bị đè chết rồi, chúng ta được cứu rồi. Rất nhanh, đám thiếu niên nhảy cẫng lên reo hò. Hắc lang bị đè chết, bọn nó cũng đã thoát được bóng đen tử vong. Đám choai choai này đứa nào cũng lau lau lấy khóe mắt mình. Cái loại cảm giác sống sót sau tai nạn này, đừng nói là mấy đứa trẻ choai choai, đến cả người trưởng thành cũng khó có thể kìm nén được đấy. Khi nhìn thấy đồng bạn bị chết DITHI, không ai trong chúng nó muốn mình trở thành thức ăn tươi sống cho Hắc lang cả. Bọn nó thì đang hoan hô, còn mặt mũi Thiết trụ lại tái mét lại. Cổ họng nó giật giật, khó khăn nói, động, sụp rồi, động rụp rồi. Động bị sụp, Hắc lang bị đè chết, đám thiếu niên cũng bị vây khốn sâu trong lòng núi. Chôn sống. Hai từ ngữ đáng sợ này chợt đồng loạt xuất hiện trong lòng của đám thiếu niên, khiến không gian 1 trượng này đột nhiên lặng ngắt như tờ. Sau đó, từng tiếng nức nở lần lượt vang lên. Thoát được Hắc lang đuổi giết, thế nhưng đám thiếu niên vẫn còn lảng vảng tại tử địa như trước. Trừ phi có thể phá được lòng núi mà ra, nếu không thì không lâu nữa, những đứa nhỏ này đều trở thành mấy bộ xương trắng, làm bạn với bộ xương trong quan tài đá kia. Ta muốn về nhà, ta không muốn chết, hư hư hư. Tiểu Hoa là đứa đầu tiên bật khóc. Một đứa bé gái 10 mấy tuổi đầu, chỉ sợ trước giờ cũng chưa từng nghĩ mình sẽ gặp nhiều nguy hiểm và tuyệt vọng đến như vậy. Nó vừa bật khóc, thì mấy đứa nhỏ tuổi khác trong đám cũng bật khóc theo. Đừng khóc nữa, chúng ta đào đường đi ra ngoài. Thiết trụ nắm chặt hai tay, mạnh mẽ nói. Trong đây, nó lớn tuổi nhất, nếu nó buông bỏ thì thật sự không còn có hy vọng nữa. Dù nó biết là việc đào một cái hang thông ra khỏi lòng núi cơ bản là không thể, Thiết trụ vẫn cứ vung con dao chặt củi lên, dốc sức liều mạng nạy đất đá qua một bên. Một người hành động khiến mấy đứa khác cũng nhìn thấy được một tia hy vọng. Vì vậy mấy đứa thiếu niên có công cụ thì dùng công cụ, không có thì dùng tay không, bắt đầu không ngừng nghỉ đào núi đá. Tuyệt cảnh đấy, nhưng chúng nó vẫn cứ tê dại mà dốc sức kiếm tìm đường sống trong vô vọng. Sau nửa ngày dùng dao chặt củi, Thiết trụ mới chỉ đào ra được mấy tảng đá trong núi đá này mà thôi. Nó lau lau mồ hôi đang chảy trên đầu, thừa biết mọi chuyện chỉ là tốn công vô ích. Đến lúc này, như chợt nhớ ra cái gì đó, nó vội vàng gọi to, Tử Ngôn đâu? Hình như Ngôn ca ca bị chôn vùi bên dưới rồi. Hư hư. Tiểu Hoa chỉ vào một chỗ cạnh quan tài đá, vừa khóc vừa nói. Thiết trụ sững người, nhưng sau đó nó vội chạy tới bên cạnh quan tài đá, dốc sức liều mạng đào bới đất đá lên. Nhanh moi Tử Ngôn ra nhanh. Thiết trụ kêu gọi khiến đám còn lại nhanh chóng chạy tới phụ giúp. Một lúc lâu sau, bọn nó cũng đã kéo được Tử Ngôn từ dưới lớp đất đá lên.
Hắn không có thương tích gì đáng ngại, chỉ có thêm vài vết thương ngoài da mà thôi. Nếu để lâu thêm một thời gian nữa, thì quả thật hắn sẽ bị chôn sống mất. Khục, khục, phì phi. Phun một đống đất cát trong miệng ra, Từ Ngôn ngồi thở hổn hển nửa ngày trời mới tỉnh táo trở lại. Đám thiếu niên kia nghĩ rằng do Địa Long chở mình để chết Hắc Lang, nhưng bản thân hắn biết Hắc Lang không phải bị đè chết, mà bị nổ chết đấy. Một hạt lôi châu nho nhỏ, vậy mà có thể làm nổ tung toàn bộ lòng núi. Ngoài kinh hãi, Từ Ngôn còn có chút vui vẻ. Hắn có tổng cộng 3 viên lôi châu, một viên nổ chết Hắc Lang, vẫn còn thừa lại 2 viên trong ngực áo hắn. Dân chúng trong Lâm Sơn Trấn không có bao nhiêu người có nhiều kiến thức nhưng cũng biết trên đời này có kỳ nhân dị sĩ. Thậm chí có người còn được nhìn thấy uy lực hỏa pháo của đại quân triều đình. Nhưng Từ Ngôn lại biết, không có bao nhiêu dân chúng lại biết đến kỳ văn. Đó chính là một vài câu chuyện xa xưa mà lão đạo sĩ Từ Đạo Viễn giảng thuật lại cho hắn, có nói về một vài dị nhân sống chỉ để tu hành. Những người này có thể nhảy cao 3 trượng, người nhẹ như chim yến, kiếm xuất ra như cầu vồng có thể phá đá mở núi. Thậm chí bọn họ còn có thể điều động được thiên địa chi uy, giáng xuống mưa gió lôi điện. Những kỳ nhân kỵ sĩ này được lão đạo sĩ gọi là tu hành giả. Những người chỉ vì muốn vượt qua cực hạn bản thân mà cực khổ tu hành. Cố sự vốn kể để cho người ta hướng về đó. Thế nhưng một khi những tình cảnh trong chuyện xưa xuất hiện trước mắt, đối với người thường mà nói thì đó cũng không còn là mừng rỡ, mà là âm thầm sợ hãi. Còn Từ Ngôn lại khác. Từ Ngôn đã từng chứng kiến rất nhiều sự việc biến hóa đến cực điểm rồi. Đến quỷ hồn hắn còn nhìn thấy, thậm chí còn làm như không nhìn thấy gì cả, cho nên hoàn toàn không có cảm giác sợ hãi xuất hiện trên người hắn. Đến khi biết được uy lực cực lớn của lôi châu, hắn chẳng những không sợ hãi mà còn mừng rỡ không thôi. Bản thân hắn dựa vào một tay tài nghệ phi thạch, có lẽ tương lai không khó để đứng trong hàng ngũ võ giả. Nhưng hắn lại có khoảng cách rất xa với tu hành giả. Hôm nay chính thức được nhìn thấy uy năng của tu hành giả, không khác gì Từ Ngôn đã được mở ra một bầu trời mới. Tuy hắn không biết gì về nơi đó, nhưng vẫn cứ thấy tràn đầy mới lạ. Từ Ngôn, Từ Ngôn. Có người ngồi cạnh lay lấy người, Từ Ngôn mới từ từ khôi phục lại tâm trạng mừng rỡ vì đạt được lôi châu. Trước mặt hắn lại là gương mặt không chút huyết sắc của Thiết Trụ. Sờ lên trán Từ Ngôn, Thiết Trụ kinh hoàng nói, không đến mức bị đá đập ngu người rồi chứ. Từ Ngôn, ngươi vốn ngốc nghếch, lần này nữa thì là một tên đần độn thật sự được rồi. Thiết Trụ kêu Từ Ngôn cả nửa ngày trời, chỉ thấy hai mắt đờ đẫn của đối phương, nó còn tưởng Từ Ngôn bị đập choáng váng rồi. Vốn ngày thường Từ Ngôn đã có vài hành động ngốc, nếu như đần độn thật thì có khi thỏ cũng không đánh được nữa thì sao? Ta không sao. Từ Ngôn viện lấy quan tài đá đứng dậy. Hắn nói vậy mới khiến đám Thiết Trụ cảm thấy yên tâm một chút. Ngươi vừa dọa chúng ta chết khiếp đấy, còn tưởng đầu ngươi bị đập hư rồi. Thiết Trụ thở dài một hơi, nói, chúng ta bị nhốt ở đây rồi. Ta cùng bọn hắn đảo thông đạo trước, ngươi cứ nghỉ ngơi đi, khi nào có sức lại rồi đến phụ chúng ta. Đã xác định Từ Ngôn không có gì đáng ngại, Thiết Trụ lại tiếp tục cùng đám bạn đào móc đường ra. Có điều tiến độ 10 phần chậm chạp. Tiểu Hoa không có sức khỏe gì, mọi người cũng không ai trông chờ nó giúp được gì, nên lúc này nữ hài nho nhỏ đang ngồi cạnh Từ Ngôn. Nó quệt nước mắt nói, Ngôn ca ca, chúng ta có thể ra được ngoài kia không? Tiểu Hoa muốn về nhà. Ôm lấy bả vai gầy gò của Tiểu Hoa, Từ Ngôn nhẹ giọng an ủi, chắc là ra ngoài được chứ. Ngôn ca ca chưa bao giờ nói dối. Tiểu Hoa đừng sợ, chúng ta sẽ nhanh chóng ra ngoài được thôi. Nhanh chóng ra ngoài mà Từ Ngôn nói đến, thật sự là rất nhanh. Bởi vì qua được hơn một ngày, thông đạo mà các thiếu niên đào ra còn chưa tới được 2 trượng. Nếu muốn rời khỏi lòng núi, ít nhất thông đạo cũng phải dài hơn mấy trăm trượng. Một ngày đào được 2 trượng, kê hy vọng thoát khốn của chúng nó càng thêm xa vời, đến nỗi cả Tiểu Hoa cũng không cảm giác được. Bởi chỉ qua 2 ngày sau, đám thiếu niên này sẽ vì chết đói trong này. Người có thể không ăn trong vài ngày, nhưng nếu không uống nước, thì đám nhỏ choai này tuyệt đối không sống quá 3 ngày. Hai cánh tay Từ Ngôn đã đỡ hơn rất nhiều. Hắn không giúp bọn Thiết Trụ đào thông đạo, vì biết hành động này chỉ vô dụng mà thôi. Từ Ngôn còn nghĩ tới chuyện dùng lôi châu để đào một con đường ra, nhưng không gian quanh đây quá nhỏ, lôi châu nổ tung thì thật sự không còn ai sống được. Thời gian trôi qua, nỗi sợ hãi cực lớn lại vây hãm lấy đám thiếu niên.
không thể tránh khỏi suy sụp được. Còn Từ Ngôn vừa khôi phục sức khỏe, lại đưa mắt nhìn về phía quan tài đá cổ quái kia. Trong mắt hắn, quan tài kia chính là hy vọng trốn thoát duy nhất đấy. Chương 8, mạng nhện. Bên trong quan tài đá trống rỗng có từng trận gió lớn thổi ra, chứng tỏ vực sâu bên dưới quan tài đá này có thể thông với bên ngoài. Vực sâu đen kịt không thấy đáy, không nói gì nhiều, chỉ cần đứng ở trên này nhìn xuống một cái đã thấy rợn người. Cho nên với đề nghị chạy trốn bằng cách tiến vào trong quan tài của Từ Ngôn, chỉ trừ Thiết Trụ trầm ngâm không lên tiếng, còn lại tất cả bọn trẻ đều lắc đầu. Thật ra không phải chúng không muốn thoát ra, mà nhìn vực sâu như thế nên không đứa nào dám. Phía dưới quan tài đá không có đường, mà chỉ có một mạng lưới kỳ dị. Theo đánh giá của Từ Ngôn, miễn là tấm lưới đó có thể chịu được sức nặng của bọn chúng, thì chúng có thể bỏ qua từ từ, nhưng mà bỏ ra đến chỗ nào thì hắn cũng không biết được. Tuy rằng không biết vực sâu dẫn đến đâu, thoạt nhìn cực kỳ nguy hiểm, nhưng đó lại là con đường thoát thân duy nhất vào lúc này. Điều này Thiết Trụ cũng biết rõ, bọn nó đã đào bới suốt một ngày một đêm, đến nó còn kiệt sức. Hiện tại nếu còn muốn đào tiếp đến khi thành lối ra, chỉ e không thể làm nổi. Ta đi xuống trước xem xét một chút. Sau khi Từ Ngôn nhoài người quan sát ở rìa quan tài đã một lúc lâu, rốt cục cũng hạ quyết tâm, quay lại nói đùa với mọi người, nếu như ta té xuống, các người cứ tiếp tục đào. Ở đây đã có sẵn quan tài cũng tiện, không cần phải mất công chôn ta. Nghe câu nói đùa của hắn, Tiểu Hoa lại khóc lên hu hu. Thiết Trụ ngồi bên nghiêm mặt nói, cái tên đầu heo này, định chết trong quan tài của người khác sao? Nếu thấy không ổn phải quay lại ngay, ta sẽ kéo ngươi lên. Từ Ngôn men theo tấm lưới lớn bên dưới quan tài đá đi xuống bên dưới. Còn đám trẻ, đứng đầu là Thiết Trụ thì đều cắn răng gồng mình, đứa này níu thật chặt tay đứa kia. Đến Tiểu Hoa cũng cố sống cố chết nắm chặt lấy tay thiếu niên phía trước, chỉ sợ lỡ như lời Ngôn ca ca lúc nãy, đi xuống vực sâu là một đi không trở lại. Dùng cách bầy khỉ vớt trăng trong mộ cổ nhỏ hẹp, khi hai chân Từ Ngôn dẫm lên được tấm lưới, liền buông lỏng tay Thiết Trụ ra, nó nhún nhún để kiểm tra xem dây này chắc không, hóa ra dây này giống sợi dây cao su đàn hồi. Sau đó, hắn dùng sức nhún người xuống, cả người chợt rớt xuống dưới. Bọn nhỏ vây quanh miệng quan tài trên kia lại kêu lên kinh hãi. Tuy nhiên may mắn là khi Từ Ngôn rơi xuống chưa đến 3 thước lại bắn ngược trở về. Sau mấy lần lặp lại như vậy, chắc chắn tấm lưới này kiên cố thì Từ Ngôn mới phất tay ra hiệu cho đám bạn phía trên. Rất chắc chắn đó, từng người một xuống đi. Tấm lưới quả thực rất kiên cố, nhưng lại hơi dính dính. Từ Ngôn thử vẩy vẩy tay nhưng cảm thấy vẫn còn dính dính. Hắn bèn không để ý nữa mà bắt đầu quan sát xung quanh. Bên dưới quan tài đá rất tối, nhưng từ chỗ xa nhất lại xuất hiện một chút ánh sáng. Vực sâu bên dưới tấm lưới này đen ngòm không nhìn thấy đáy. Trong không gian tĩnh mịch này chỉ có tiếng gió gào thét. Đột nhiên con ngươi của Từ Ngôn co rút lại. Hình như hắn vừa nhìn thấy trong bóng tối bên dưới, có thứ gì đó vừa nhúc nhích. Thứ đang động đậy đó rất lớn, như hòa vào là một với bóng tối. Nhưng Từ Ngôn hiểu rõ, bóng tối thì không thể động đậy được, còn thứ có thể chuyển động, chỉ có thể là một vật còn sống. Sau lưng, mấy đứa bạn hắn lần lượt nhảy xuống, tấm lưới lại trùng xuống bên dưới một chút. Đến khi Thiết Trụ là đứa cuối cùng nhảy xuống, thì tấm lưới bên dưới quan tài đá này đã bị trùng xuống thêm nửa trượng. Trên đầu là tường đá lạnh buốt, dưới chân là vực sâu vạn trượng. Cảm giác đứng lơ lửng ở giữa chừng thế này cũng không hề thoải mái chút nào. Tựa như chỉ sẩy một chút là sẽ té xuống dưới. Đám trẻ ai nấy đều nơm nớp lo sợ, không ai dám nói thêm câu nào. Nhất là Tiểu Hoa, nếu không có Từ Ngôn lôi kéo thì cô bé cũng không dám cất bước. Đi. Thu hồi ánh mắt, Từ Ngôn khẽ nói một chữ đi, kéo Tiểu Hoa đi trước, tiến về phía có ánh sáng. Tuy nói là đi, nhưng kỳ thực là nửa bò nửa đi. Trên đỉnh đầu quá sát với tường đá, dưới chân lại vô cùng trơn dính. Bọn nhỏ đi theo sau lưng Từ Ngôn, đi trong tư thế ngồi xổm, chậm chậm di chuyển về phía trước. Nếu nhìn từ phía dưới vực lên, trông giống như trên đỉnh động xuất hiện một đàn kiến nho nhỏ, thẳng hướng cửa động mà bỏ ra. Mặc dù đám trẻ là thiếu niên, nhưng đã đến tuổi choai choai nên thân thể cũng không được coi là nhỏ nhắn nữa, ít nhất thì cũng lớn hơn kiến rất nhiều lần. Thế nhưng trong mắt một vài dị thú, thì đám nhỏ này cũng chỉ giống như mấy con kiến yếu ớt mà thôi. Trong lúc bọn nhỏ đang bỏ ra cửa, trong bóng tối dưới vực sâu, một cặp mắt đỏ tươi cũng chậm chậm dõi theo đường đi của chúng.
Không biết từ lúc nào, gió càng lúc càng lớn. Tử Ngôn đang dẫn đầu phải đưa tay che mặt mới có thể tiến tới trước được, nếu không thì rất khó mở mắt. Mấy đứa bạn phía sau hắn cũng vậy, tất cả đều đưa tay che kín mặt. Cho nên, ngoại trừ nhìn thấy được lưng đứa phía trước mình thì bọn chúng không còn nhìn thấy gì khác nữa. Che mắt như thế cũng tốt, không những có thể chắn gió lớn, mà còn che luôn cả hình ảnh con quái thú bên dưới vực sâu đang dang rộng bộ móng vuốt khổng lồ. Chỉ cần không nhìn thấy, thì sẽ không thấy sợ. Thật ra nếu đem điển cố bịt tai trộm chuông áp vào trong hoàn cảnh này thì cũng có mặt tốt đấy. Ít nhất chính là chắc chắn lũ trẻ sẽ không bị hù dọa đến chết điếng. Phía xa xa, ánh sáng càng lúc càng rõ hơn, phát ra từ một khe nứt dài. Tiếp nối nơi đó là bầu trời bên ngoài. Chỉ cần đến được chỗ đó thì coi như bọn chúng đã đi đến được đầu cuối của hành trình sinh tử cực kỳ nguy hiểm lần này. Hy vọng thoát thân đang gần ngay trước mắt, vậy mà trong lòng Tử Ngôn lại càng lúc càng lạnh giá. Bởi vì hắn có thể nhìn thấy. Mặc dù bị gió lớn quất vào mặt, mặc dù không mở mắt ra được, nhưng Tử Ngôn khẽ nhìn qua khóe mắt vẫn có thể thấy được trong bóng tối phía dưới, một cái đầu quái vật khổng lồ đang lộ ra một bộ mặt hung tợn trong ánh sáng mờ mờ. Đó là một con nhện, con vật 8 chân dang rộng có thể bao phủ phạm vi 10 trượng, một con nhện khổng lồ. Là mạng nhện. Tấm lưới lớn dưới đáy quan tài đá quả thực cực kỳ lớn, đến nỗi thật khó mà tin được đó lại là mạng nhện. Con nhện có thể dệt ra được tấm mạng nhện khổng lồ như thế này, hẳn nào phải dã thú bình thường. E rằng lại là một con yêu khác còn hung ác gấp vạn lần so sánh yêu lang kia. Bước chân nặng nề đi về phía trước càng lúc càng chậm, cuối cùng Tử Ngôn đứng lại, đem tay Tiểu Hoa giao cho Thiết Trụ, thì thầm, đi mau, đừng nhìn gì cả. Thiết Trụ thoáng sững sốt, rồi khẽ gật đầu. Nó bắt đầu lôi kéo Tiểu Hoa tiếp tục chống chọi với cuồng phong, khó nhọc tiến về phía trước. Đừng nói là nhìn xuống chân, chỉ riêng việc phân biệt hướng ánh sáng đối với Thiết Trụ đã là việc vô cùng khó khăn rồi. Nó làm gì còn có tâm trạng quan sát xung quanh nữa. Chỉ một lát sau, Tử Ngôn từ đứng đầu hàng đã thành cuối hàng. Hắn vừa đi theo sau lưng đứa nhỏ cuối cùng, vừa chăm chú nhìn vào vực sâu dưới chân, trong tay đã cầm sẵn viên lôi châu thứ hai. Bị mạng nhện che chắn, hẳn sẽ hạn chế sức công phá tối đa công phu phi thạch của Tử Ngôn. Hơn nữa cánh tay của hắn còn hơi nhức mỏi, không thể dùng hết lực. Nhưng trong tình thế như vậy, rõ ràng chỉ có viên lôi châu trong tay hắn mới có thể ngăn cản con quái vật đến gần. Bước chân chạy trốn vẫn đang tiếp tục, đầu bên kia Thiết Trụ càng lúc càng gần lối ra. Lúc này đứa nhỏ đi sau cùng chợt nghe đằng sau lưng Tử Ngôn phát ra một tiếng rên đau đớn, có thứ gì đó đã bị Tử Ngôn ném về phía dưới mạng nhện. Đứa nhỏ không kịp nhìn kỹ, quay lại thấy Tử Ngôn vẫn còn, liền vội vàng chạy theo mấy đứa kia. Viên lôi châu thứ hai bị Tử Ngôn dùng hết sức ném xuống dưới, nhưng lại không phát ra tiếng động nào. Có lẽ là do khoảng cách quá xa, hoặc là do gió quá mạnh làm thay đổi phương hướng của lôi châu, dù sao thì cũng hoàn toàn không nghe thấy gì cả. Tuy hiệu quả của viên lôi châu thứ hai không lớn, chẳng qua chỉ khiến cho thân thể con thú khổng lồ trong bóng tối cứng đờ lại, một lúc sau mới di chuyển tiếp. Nhưng khoảng thời gian quý giá này lại đã giúp đám thiếu niên tranh thủ được cơ hội chạy thoát thân. Bên kia đã thấy bóng Thiết Trụ ôm Tiểu Hoa leo ra khỏi khe hở. Khe hở này nằm giữa một phiến đá kỳ lạ ở lưng chừng núi. Khi leo ra khỏi khe nứt đó, Thiết Trụ cuối cùng cũng thấy được trời xanh mây trắng. Con đường núi trước mắt dù có hiểm trở, nhưng việc này đối với những đứa trẻ khốn khổ này mà nói đã là điều vui mừng khôn xiết rồi. Cho dù lúc xuống núi có bị ngã gãy chân thì chẳng phải vẫn còn tốt hơn là bị chôn sống sao. Mau nắm lấy tay ta. Thiết Trụ đứng bên ngoài khe hở thò tay vào bên trong giúp kéo mấy đứa bạn ra ngoài. Lúc đó trong này Tử Ngôn cũng đang hối thúc. Mau đi đi. Thế nhưng trong khi giọng Thiết Trụ tràn đầy vui sướng, giọng Tử Ngôn lại vô cùng lo lắng. Lúc đó âm thanh sột soạt quái dị đã truyền tới, dù ở bên ngoài khe hở Thiết Trụ vẫn nghe rõ mồn một. Nhanh lên! Nhanh lên! Bởi vì nghịch sáng, Thiết Trụ không thể nhìn rõ đằng sau đang xuất hiện cái gì. Nó chỉ có thể nghe giọng nói lo lắng của Tử Ngôn, cùng với âm thanh sột soạt kỳ dị vọng đến. Thiết Trụ bắt đầu nôn nóng la lớn, lôi kéo từng đứa bạn ra, bất chấp cả việc làm bọn nó ngã sấp xuống đất, chỉ biết liên tục túm lưng áo mấy đứa nó kéo lên, muốn lôi hết tất cả ra ngoài thật nhanh chóng. Một đứa, hai đứa, ba đứa. Mãi đến khi, trừ Tử Ngôn, 10 đứa trẻ đều đã thoát được ra ngoài.
Đứng ở chỗ khe hở nhìn vào khoảng sâu tranh tối tranh sáng bên trong, Thiết Trụ cuối cùng nhìn thấy một cảnh tượng kinh khủng mà nó suốt đời không thể quên được. Nó thấy đằng sau lưng Tử Ngôn, từng cái que lông lá khổng lồ với móng vuốt dài thò ra từ bên dưới tấm lưới lớn, tựa như những đầu lưỡi hái cực lớn, bất ngờ nhắm vào đỉnh đầu Tử Ngôn mà bổ xuống. Chương 9, lực lượng của tu hành giả. Thanh âm như bị xé rách từ sâu trong khe hở truyền tới, tựa như một tấm vải bố bị xé toạc khiến vô số sợi vải văng ra tung tóe. Móng vuốt to dài ầm ầm nện xuống, một mạng nhện sát với khe hở có thể thừa nhận được sức nặng của hơn 10 thiếu niên cứ đơn giản như vậy mà bị tan nát, rách ra một mảng lớn. Ngay khi mạng lưới bị rách, còn có thêm một vật gì đó rớt ra, rồi rơi xuống vực sâu tăm tối. Đó là một đôi giày bằng gai mà mấy người đạo gia vẫn hay mang, bị mắc vào lưới nhện rơi ra. Ngay tích tắc khi con quái vật kia xuất hiện phía sau, Tử Ngôn đã có quyết định. Hắn không cố sức chạy trốn, mà nhún mạnh người xuống dưới, lợi dụng sức bật của mạng nhện bắn ngược lại. Khi móng vuốt sắc nhọn kia hạ xuống, cả người hắn đã bắn ra xa, chỉ còn để lại đôi giày gai còn dính trên mạng nhện. Phía trong khe hở, Tử Ngôn còn đang chân trần vắt vẹo bên mép lối ra, một tay được Thiết Trụ nhào nửa người ra túm chặt lấy. Quả thật mạng nhện kia đã giúp hắn bắn người đi, thế nhưng lực đạo lại hơi kém một chút. Nếu Thiết Trụ không thò tay ra chụp lấy thì Tử Ngôn đã rơi xuống vực sâu rồi. Vốn là con nhà thợ rèn, sức lực của Thiết Trụ cũng không ít. Thế nhưng lần này nó túm được Tử Ngôn, không phải chỉ cần có sức lực mà còn cần can đảm rất lớn nữa. Khi nhìn thấy được cái móng vuốt to lớn sau lưng Tử Ngôn, hầu như toàn bộ tóc gáy của Thiết Trụ đều dựng đứng lên. Tuy nó không biết chính xác đó là vật gì nhưng thừa hiểu, tuyệt đối đó không phải thứ hiền lành. Thậm chí nó thò người ra chụp lấy tay Tử Ngôn cũng chỉ đơn thuần là hành vi bản năng mà thôi. Nó không bị dọa cho ngất xỉu đã tính là lớn gan lắm rồi. Thiết Trụ nằm dài qua khe hở, kêu lên một tiếng quái dị rồi liều mạng kéo Tử Ngôn lên. Trốn ra ngoài được rồi, Tử Ngôn cũng không nói cảm tạ nó, còn gầm nhẹ lên, dẫn bọn nó đi. Nhanh! Thiết Trụ sững người, nhưng rất nhanh, không nói đến tiếng thứ hai mà một phát ôm lấy Tiểu Hoa, lao xuống núi đầu tiên. Có hai đứa thiếu niên còn đang định nghỉ ngơi nơi lưng chừng sườn núi này cũng bị nó đạp một cước lăn thẳng xuống núi. Nếu như đã chạy trốn tìm đường sống, Thiết Trụ cũng không vô duyên vô cớ đá người. Hành động đạp người, không quan tâm chuyện lăn xuống núi có nguy hiểm hay không của Thiết Trụ khiến đám thiếu niên lại khủng hoảng thêm lần nữa. Cả đám không đứa nào dám quay đầu nhìn lại, vội vàng chạy như bay xuống núi. Thiết Trụ thô lỗ, không tiếc tay đấm chân đá đến vậy. Một phần là vì nó nhìn thấy được mấy cái móng vuốt to lớn kia. Quan trọng hơn nữa là vì vừa rồi nó còn nhìn thấy nét mặt dữ tợn của Tử Ngôn. Trong mắt đám nhỏ Lâm Sơn Trấn, tiểu đạo sĩ Thừa Vân Quan có chút khở ngốc, nhưng làm người không tệ. Hắn luôn luôn mỉm cười với mọi người, dù cho bị trêu chọc thế nào hắn cũng không nóng nảy giận dữ mà 10 phần hiền hòa. Thế nhưng nhìn vẻ mặt vừa rồi của Tử Ngôn, Thiết Trụ lại như thấy một đầu hung thú sắp sửa bùng nổ. Tử Ngôn lúc này hoàn toàn rất giống một đầu hung thú. Sau khi hắn nhảy ra khỏi khe hở lập tức khom người nửa nằm trên sườn núi, tay nắm chặt lấy hạt lôi châu cuối cùng. Bước chân đám đồng bọn vừa đi xa, thì âm thanh quái dị như tiếng móc sắt va chạm vào tường đá từ trong khe hở dần vang đến. Bành, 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 bành. 4 cái móng vuốt dài ngoằng to như cánh tay người cũng đột ngột lấp ló xuất hiện từ trong khe hở. Nó khua khoắng rồi gẩy mạnh vào vách đá khe. Móng vuốt đầy lông lá mang theo vết tích của chút băng giá lộ ra dưới ánh mặt trời càng thêm âm trầm. Cánh tay cong ra phía sau của Tử Ngôn đã căng đến cực hạn, chờ đợi thời điểm toàn lực ném ra. Trốn ra được khe hở, không có nghĩa là có thể chạy thoát được. Một khi con nhện khổng lồ trong khe hở này bò ra ngoài, Tử Ngôn chắc chắn không ai trong đám bọn hắn có thể sống sót. Từ xa nhìn lại, tại một khe hở hẹp dài cao hơn thân người giữa sườn núi, một tiểu đạo sĩ đang đối mặt với 4 cái móng vuốt to lớn, đầy vẻ âm trầm và cổ quái. Chỉ cần con nhện khổng lồ kia bò ra khỏi khe hở nửa phân, thì Tử Ngôn sẵn sàng ném viên lôi châu cuối cùng này vào vách đá nơi đó. Ngay thời khắc sinh tử tồn vong này, đến Tử Ngôn cũng không biết vẻ mặt mình dữ tợn thế nào. Đó là một loại hung tàn đến gần chết cũng muốn cắn một miếng thịt trên người đối thủ xuống. Loại hung tàn này vốn không nên xuất hiện trên người một thiếu niên 14-15 tuổi. Thế nhưng cái loại tàn nhẫn ẩn sâu trong bản tính, bị dồn đến hiểm cảnh mà bị kích phát ra lại xuất hiện trên người Tử Ngôn.
Ánh mặt trời mang theo một tia ấm áp phủ khắp vùng rừng núi, khiến một chút băng giá còn bám trên mấy cái móng vuốt khổng lồ này dần dần bị bốc hơi đi. Dường như không thích ánh mặt trời, nên từng cái móng vuốt to lớn đầy kinh khủng kia cũng chậm chạp co rút trở về trong lòng đất, thanh âm sàn sạt càng lúc càng đi xa. Khi cái móng vuốt cuối cùng biến mất khỏi khe hở đen tối kia, thì mỏi mệt như một cơn thủy triều cũng kéo tới khiến Từ Ngôn tối sầm cả mặt mày. Hắn lùi dần về phía sau, tay cầm lấy hạt lôi châu không chút sứt mẻ, giữ nguyên tư thế đó lùi đến tận chân núi. Sau đó hắn mới cất viên lôi châu lại, đưa mắt nhìn vào khe hở giữa sườn núi lần cuối, rồi quay người chạy về phía xa. Trong núi sâu không có đường, chỉ có cỏ xanh trải rộng khắp nơi. Bước chân trần của Từ Ngôn chạy như bay, băng qua đám núi đồi này. Khi đã cách chừng hơn 3 dặm, hắn mới nhoài người nằm xuống thảm cỏ xanh. Thật sự hắn quá mệt mỏi, hai tay vừa mới đỡ nhức mỏi được một chút lại gặp phải con cự thú dưới vực sâu. Nếu không có lôi châu, Từ Ngôn không dám nghĩ đến vận mệnh của hắn và đồng bọn sẽ thế nào. Chỉ sợ còn chưa thấy được nhện khổng lồ đã bị yêu lang cắn nuốt sạch sẽ rồi. Từ Ngôn nằm ngửa mặt nhìn trời trên bãi cỏ, mãi một lúc sau hơi thở mới dần ổn định trở lại. Hắn giơ tay lên, để ánh mặt trời gấp khúc xuyên thấu qua lôi châu trong tay. Tia chớp trong lôi hồ tựa như con cá luồn lách di chuyển nhìn qua vô cùng phi phàm. Tu hành giả. Sư phụ, thế gian này quả thật có tu hành giả sao? Từ Ngôn tự lẩm bẩm một mình. Cuối cùng tâm thần hắn cũng được thả lỏng. Bèn tò mò nhìn lôi châu, nói, cái này là lực lượng của tu hành giả sao? Thật đáng sợ à? Nhìn lôi hồ lưu chuyển trong hạt châu, Từ Ngôn đoán được lôi châu tất nhiên phải có cách sử dụng chính xác nào đó. Chẳng qua hắn không biết mà thôi, cho nên hắn chỉ có thể dùng cách thức va chạm kịch liệt dẫn bạo lực lượng trong lôi châu ra ngoài. Còn lại một viên lôi châu khiến Từ Ngôn rất cao hứng, ít nhất coi như hắn có chút thu hoạch trong lần gặp nạn này. Khi Từ Ngôn đứng lên khỏi bụi cỏ, đưa mắt nhìn quanh chỉ thấy cổ thụ rậm rạp, không biết thiết trụ mang đám thiếu niên chạy về hướng nào rồi. Từ Ngôn không lo lắng lắm, chỉ cần trước khi trời tối, bọn nó có thể ra khỏi núi sâu này thì sẽ không có gì nguy hiểm cả. Xác định được phương hướng xong, Từ Ngôn đi về một phía của khu rừng. Bây giờ đã là xế chiều, bị vây khốn trong núi đã một ngày một đêm, chỉ sợ sư phụ đang lo lắng. Trong rừng núi, tiểu đạo sĩ chân trần đang gạt bụi cỏ sang hai bên mà đi, thẳng hướng trở về Lâm Sơn Trấn. Thỉnh thoảng hắn nhảy lên một hòn đá cao, đưa tay che nắng chói mắt để xác định phương hướng, rồi lại lội dọc con suối nhỏ mà chạy vội. Đến lúc hoàng hôn thì Từ Ngôn đã gần ra khỏi rừng sâu. Bị ngọn núi trước mặt che chắn, nhưng vẫn có thể thấy khói bếp chiều từ Lâm Sơn Trấn lượn lờ ở nơi xa xa. Lúc này nhiều nhà đã bắt đầu chuẩn bị cơm tối. Từ Ngôn còn nhìn thấy được bên cánh rừng ở hướng khác, có một vài điểm đen nhỏ đang đi ra ngoài núi. Tuy không nhìn rõ, nhưng Từ Ngôn vẫn biết đó chính là đám thiết trụ. Cuối cùng cũng về tới nhà rồi. Từ Ngôn khẽ mỉm cười, guồng chân phóng như bay xuống núi. Chỉ cần qua khỏi rừng cây này, sẽ thấy được con đường nhỏ trên núi. Trước khi trời tối, hắn chắc chắn có thể về tới Thừa Vân Quan. Bước chân Từ Ngôn đang đi tới, đột nhiên phát hiện trên sườn núi này vang lên từng tràng thanh âm phành phạch, như tiếng của một mảng chim chóc lớn đang đồng loạt vỗ cánh. Có điều hắn không nhìn thấy bóng chim nào bay lên cả. Bước chân tiểu đạo sĩ ngừng lại, nhìn đám chim chóc không thể bay lên được ở cách hắn không xa, nhất thời có chút kinh ngạc. Chương 10, khốn điểu. Nhìn đám chim chóc quanh đây, Từ Ngôn kinh ngạc một chút rồi trở nên nghi hoặc. Đám chim chóc này không phải không bay lên, mà là không bay lên được, bởi vì chúng nó đều bị nhốt trong những tấm lưới đánh cá. Từng tấm lưới, ước chừng cũng tới ngàn vạn con. Là ai bắt chim? Tính ra nơi này cách Lâm Sơn Trấn một đoạn không xa. Dân chúng trong Lâm Sơn Trấn cũng có người bắt chim, chỉ bắt vài loại vẹt có thể nói được. Sau khi dạy dỗ thì có thể mang tới đại thành bán với giá cả khá cao. Thế nhưng chim chóc trong mấy tấm lưới nhiều vô số, không những có ma tước, hoàng oanh mà còn có các loại chim nhạn nữa. Nhìn mấy tấm lưới đánh cá này, Từ Ngôn cũng biết đây là con mồi mà người ta bắt được nên cũng không quá để ý tới mà bỏ qua chúng nó đi xuống núi. Không lâu sau đó thì hắn tụ họp được với đám thiết trụ, quay trở về Lâm Sơn Trấn. Sát sinh là chuyện hoàn toàn không tốt. Đạo gia thường chú ý tới thanh tâm quả dục, NHUNGDAO sĩ tiểu đạo Sơn cũng không quá để tâm như vậy.
Ít ra thì Tử Ngôn vẫn còn ăn thịt đấy. Hơn nữa, người cũng không thể đem thả toàn bộ con mồi mà người ta vất vả lắm mới bắt được đi. Bởi như vậy thì đám chim chóc đó được sống, nhưng ngược lại ai biết được người bắt chim kia có vì thế mà chết đói hay không, vậy không phải là hại người hay sao? Chuyện tình thương hại đến người khác, Tử Ngôn không vui thích gì. Cho dù có thương cảm cho đám chim chóc kia đến mấy thì khi về đến Lâm Sơn Trấn, mọi thứ đã bị hắn bỏ ra khỏi đầu. Lần này lên núi, kéo dài một ngày một đêm, người nhà của đám trẻ kia lo lắng không ít. Đặc biệt là khi nghe nói đến thiếu niên tên là A Vượng đã bị sói cắn chết, đám người nhà của nó đều khóc rống lên. Có điều, thời đại ngày nay, tính mạng con người lại không đáng giá, nhất là tính mạng của một đứa trẻ con nhà nghèo. Cho nên người nhà của nó có thương tâm nhưng cũng không tới mức tuyệt vọng, dù sao phần lớn những gia đình này đều không chỉ có một đứa con đấy. Sau khi cùng với đám thiết trụ an ủi người nhà của A Vượng xong, Tử Ngôn tạm biệt cả bọn rồi đi về Thừa Vân Quan. Tử Ngôn thường xuyên lên núi, lão đạo sĩ cũng tập mãi thành quen. Có một ngày thôi thì cũng không đến mức lo lắng nhiều lắm. Tử Ngôn đưa tay chạm vào gốc dã sơn sâm trong ngực, tâm tình có chút khá hơn. Khi hắn không nhìn thấy Hắc Bạch Vô Thường đứng ngoài cửa đạo quán nữa thì lại càng thêm cao hứng, vội vàng cắm đầu lao vào bên trong. Đạo gia là nơi thanh tịnh, đừng có chạy loạn trong này. Vừa mới mở cửa bước vào, Tử Ngôn đã nghe được một câu nói lạnh lùng mà lạ lẫm, sau đó lại bị một bóng dáng cao lớn chặn lại. Người này là một đạo sĩ trung niên có thân hình cường tráng, bên thái dương có một vết sẹo dài khiến cho gương mặt nhìn qua có vẻ bất thiện. Bị chặn cửa, Tử Ngôn gãi gãi đầu lùi lại vài bước, rồi tranh thủ ngẩng đầu nhìn tấm bảng với 3 chữ Thừa Vân Quan. Trong lòng hắn thầm nhủ mình không có đi lộn chỗ a. Thừa Vân Quan cũng chỉ có 2 đạo sĩ, từ lúc nào lại có thêm một đạo sĩ nữa vậy? Khục khục khục, đó là đồ nhi của bần đạo. Một thanh âm suy yếu từ đằng xa vọng đến, rồi lão đạo sĩ bước đến gần, chắp tay với đạo sĩ cao lớn kia, nói, đồ nhi yếu kém chỉ thích chơi đùa, đôi khi vài ngày không về, chê cười rồi. À, hóa ra là cao đồ của quán chủ. Đạo sĩ mặt sẹo đánh giá Tử Ngôn một phen, tuy lời nói khách khí nhưng ánh mắt lại luôn giữ vẻ âm trầm. Đánh giá Tử Ngôn từ trên xuống dưới, sau nửa ngày, y mới gật đầu rời đi. Sư phụ, bữa nay có đạo sĩ khác ghé nghỉ nhờ trong đạo quán sao? Tử Ngôn chừng hai mắt, tò mò hỏi. Lão đạo sĩ lập tức khẽ lắc đầu, trầm mặc đi về chỗ ở, bước chân có chút yếu ớt. Tử Ngôn bước theo phía sau. Một đường cùng nhau đi tới, Tử Ngôn mới phát hiện hóa ra trong đạo quán không chỉ có thêm một đạo sĩ, mà là một đám đạo sĩ khoảng chừng 40-50 người. Lúc này tất cả bọn họ đều tập trung tại đại điện như đang bàn bạc chuyện gì đó. Khi hai thầy trò trở lại chỗ ở sau hậu viện, lão đạo sĩ chợt ho khan vài tiếng, rồi mới giảng giải, bọn họ là người của Thái Thanh giáo. Thái Thanh giáo? Tử Ngôn ngẩn người. Sau đó hắn ngẫm nghĩ một chút rồi kinh ngạc hỏi, chẳng lẽ chính là môn phái đứng đầu Phổ Quốc, được xưng tụng là giáo phái đứng đầu chính phái, Thái Thanh giáo? Nói đến môn phái, Tử Ngôn 10 phần mới lạ, còn đang giơ nắm tay ra. Hắn không hiểu biết nhiều về chuyện tình mấy môn phái, chỉ được nghe mấy chuyện võ phong trong thiên hạ qua điển cố, còn thêm vài truyền kỳ về nhân sĩ giang hồ trừng ác dương thiện. Hắn còn nghe đến chuyện có vài người võ nghệ cao cường, hành hiệp trượng nghĩa, cướp của người giàu chia cho người nghèo. Cho nên hắn đang ngưỡng mộ cái gọi là giang hồ từ lâu lắm rồi. Nơi con cá vui chơi thỏa thích, được gọi là giang hà hồ bạc. Còn nơi ân oán gút mắc thì mới được gọi là giang hồ. Giang hồ không yên lặng, Tử Ngôn chỉ nghe qua một vài chuyện kể xưa cũ thì không cách nào biết được. Nơi đây còn là một nơi gió tanh mưa máu nữa. Đứng đầu chính phái. Khục khục khục. Lão đạo sĩ như muốn cười lên, thế nhưng thân thể yếu đuối của lão chỉ phát ra vài tiếng ho khan xé họng. Sau một hồi hít thở kịch liệt mới đáp, chính và tà, ai có thể phân biệt được chứ? Nghe nói mấy nhân sĩ võ lâm có thân thủ bất phàm, được gọi là võ giả. Mấy người này chuyên quản chuyện bênh vực kẻ yếu. Sư phụ, giang hồ không thú vị sao? Mấy người giang hồ kia có được xem như là tu hành giả không? Giang hồ có thú vị hay không? Gia nhập vào là biết. Lão đạo sĩ khẽ cười nói. Võ giả, vẫn chưa được coi là tu hành giả đâu, trừ phi. Khục khục khục. Lão đạo sĩ lại nổi thêm một tràng ho khan kịch liệt. Tử Ngôn vội vàng vỗ nhẹ sau lưng của sư phụ,
Sau đó hắn trở nên yên tĩnh lại, không muốn hỏi nhiều, móc gốc dã sơn sâm trong ngực ra, nói, lần này lên núi, thu hoạch tương đối khá. Sư phụ người chờ đi, ta đi nấu sâm này đã. Không cần. Lão đạo sĩ phất tay ngăn bước chân Tử Ngôn lại, ánh mắt ảm đạm, suy yếu nói, ta nghỉ ngơi một chút, cái gốc sâm kia cứ giữ đó đi đã. Tử Ngôn đã bước chân tới cửa, lưng quay về phía lão đạo sĩ, trầm mặc một lúc rồi khẽ gật đầu một cái. Hắn không lên tiếng, bước vài bước đi ra ngoài. Ngay khi vừa ra khỏi căn phòng thì có thứ gì đó nơi khóe mắt rơi xuống. Sau lưng, tiếng ngâm nga khe khẽ của lão đạo sĩ như tự nói cho mình nghe, đời người mấy ai không phải chết, đứa nhỏ ngốc a. Thật sự ra, Từ Đạo Viễn đúng là đã sắp chết rồi. Vừa rồi Từ Ngôn đứng sau vỗ lưng cho lão cũng đồng thời nhìn thấy được trong lòng bàn tay mà sư phụ che miệng kia là một đám máu đỏ thẫm. Tính mạng Từ Đạo Viễn không còn nhiều nữa. Lão không muốn lãng phí thêm một gốc dã sơn sâm. Lão cũng tự biết đại nạn của mình chỉ còn vài ngày nữa là tới mà thôi. Cạnh vườn rau, tiểu đạo sĩ khom người ngồi xuống một chỗ bên ngoài chuồng heo. Không biết hắn suy nghĩ đến chuyện gì mà giữa hai đầu mày thanh tú vương đầy vẻ không muốn và buồn bã. Tiểu Hắc, hôm nay ta gặp phải một con yêu lang rất lợi hại. Sau đó ta còn gặp phải một con nhện rất lớn. Tử Ngôn ngồi ngoài chuồng heo, thấp giọng kể lể cho Tiểu Hắc nghe chuyến đi lên núi đầy kỳ dị lần này của hắn. Lúc này lão đạo sĩ đã ngủ say. Tử Ngôn không muốn quấy rầy sư phụ nghỉ ngơi bèn tìm đến Tiểu Hắc trút hết bầu tâm sự. Chẳng qua sau khi kể xong mọi chuyện, tiểu đạo sĩ nho nhỏ kia chợt dâng lên đầy vẻ nghẹn ngào, tựa đầu vào trấn song chuồng bên này, nói nhỏ, sư phụ người, sắp đi rồi. Kỳ thật 6 năm trước lão đạo sĩ nên đi rồi, là nhờ một gốc sơn sâm kéo mạng của Từ Đạo Viễn lại. 6 năm sau, sơn sâm cũng đã không thể nào bồi bổ được thân thể đã tiêu hao hết sinh cơ của Từ Đạo Viễn nữa, bổ dưỡng thế nào cũng vô dụng rồi. Khò khè. Bên kia trấn xong, con heo Tiểu Hắc thò cái mũi dài của mình qua, ủi vào Từ Ngôn đầy thân thiết, nhìn vừa giống như đòi ăn, lại giống như đang an ủi. Bầu trời lấp lánh ánh sao, ánh trăng sáng treo cao nơi xa, cả một vùng đất nhìn qua đầy an bình lại không ngừng diễn ra từng tràng cảnh sinh ly tử biệt. Sinh tử như sương khói, luân hồi cũng tương tự vậy, còn cái phiến thiên địa to lớn này lại như một cái lồng giam lớn vây khốn lấy vô số chim chóc. Trong đám chim chóc đó còn có thú vật, và có cả con người trong đó nữa. Chim chóc bị vây khốn, không thể nào bay ra khỏi lồng được, càng không cách nào thay đổi được vận mệnh. Lần đầu tiên, Tử Ngôn cảm nhận được sinh mạng là chân quý và khó khăn. Đám chim chóc hoang dã bị vây khốn trong lưới đánh cá sau núi đã trở thành ác mộng trong cả đêm dài của Tử Ngôn. Thế nhưng ác mộng chân chính thì chỉ khi bình minh ló dạng mới chính thức bắt đầu. Chương 11, tế phẩm. Sáng sớm ngày thứ hai, Tử Ngôn dậy rất sớm. Hắn bèn nhìn qua sư phụ một chút, thấy lão đạo sĩ vẫn còn đang say ngủ bèn rón rén lui ra ngoài, quay lưng đi chuẩn bị điểm tâm. Cùng lúc này, một tin đồn đang nhanh chóng càn quét khắp mọi ngóc ngách Lâm Sơn trấn, khiến tất cả dân chúng nơi trấn nhỏ này trở nên vô cùng khủng hoảng. Sơn thần tức giận, buông xuống thiên tai. Thần giận người oán, mùa màng thất bát. Lời đồn kinh người như thế buông xuống bắt nguồn từ đám đạo sĩ đến Lâm Sơn trấn vào một ngày trước. Sau khi nghe ngóng, mọi người biết được đám đạo sĩ này là cao nhân Thái Thanh giáo, cho nên tin tức Sơn thần tức giận lan truyền khắp toàn trấn với tốc độ nhanh như chớp giật. Lâm Sơn trấn vốn chỉ là một thị trấn nhỏ nơi biên giới Phổ Quốc, hầu như mọi nhà đều sinh sống nhờ làm ruộng. Khí hậu Phổ Quốc ôn hòa, bốn mùa như xuân, vốn rất thích hợp cho việc trồng trọt ruộng vườn. Bao năm qua cũng có rất ít thiên tai. Thế nhưng không hiểu tại sao, từ khi vị vua mới đăng cơ thì Phổ Quốc lại gặp hạn hán liên tục mấy năm liền. Nghe nói có nhiều thôn trấn mùa màng thất bát liên tục. Không những hạn hán, mà còn có dịch châu chấu tàn phá bừa bãi khắp nơi, tạo ra vô số dân đói lưu vong. Thậm chí nghe đồn có nơi còn phải bán cả con cái để có cái ăn nữa. Lâm Sơn trấn vốn nằm liền kề với dãy núi, lại sát cạnh một con sông nhỏ nên không phải lo lắng tới hạn hán. Thế nhưng dịch châu chấu cũng đã từng bùng phát vài lần. Đặc biệt vào năm ngoái, dịch châu chấu đã tàn phá gần một nửa đồng ruộng ở trấn này. Sự đáng sợ của dịch châu chấu khiến người người đều run rẩy. Tuy rằng cái loại châu chấu điên cuồng kéo đến không ăn thịt người, nhưng lại có thể khiến người sống sờ sờ phải chết đói. Trấn nhỏ không giàu có và đông đúc,
cho nên lương thực chính là mối quan tâm trọng yếu nhất của người dân. Hơn nữa dân chúng trong này phần lớn đều ngu muội, lại tin tưởng vào những chuyện về thần tiên ma quỷ, nên chỉ cần nghe thấy Sơn Thần tức giận muốn gieo xuống đại họa thì mọi người đều hoảng loạn cả lên. Thậm chí có một vài người già cả còn quỳ ngay trước cửa nhà mình mà gào khóc, cầu xin Sơn Thần bớt giận. Người bình thường tung tin này ra, tất nhiên sẽ không có được uy lực như vậy. Nhưng danh vọng của Thái Thanh giáo quá lớn, bản thân cũng là một tông môn đứng đầu trong giới võ lâm, là đại phái chính đạo, đương kim giáo chủ cũng chính là đương kim quốc sư, cho nên Thái Thanh giáo gần như được coi như là quốc giáo. Đột nhiên xuất hiện tin đồn, lại còn có thêm dị tượng ngàn vạn con chim cùng bay đi, cuối cùng cũng thành công xâm nhập vào lòng người. Đến chim chóc trên núi còn phải chạy trốn, đấy không phải là điềm báo tai họa đang tiến tới đó sao? Chuyện ngàn vạn chim chóc bay đi vào giữa trưa, Tử Ngôn đang cho heo ăn cũng nhìn thấy rõ ràng. Người khác tin rằng chim chóc bay đi chỗ khác tránh nạn, thế nhưng Tử Ngôn biết rõ chân tướng ngàn vạn chim chóc đồng loạt bay lên. Nơi phát sinh ra dị tượng này là tại sườn núi dốc hắn đi ngang khi trở về Lâm Sơn Trấn hôm qua. Có người cố tình làm ra trò lừa dối. Trong vườn rau, Tử Ngôn chừng hai mắt nhìn, sâu trong đôi mắt thanh tịnh kia ánh lên vẻ nghi ngờ. Hắn chưa nghe nói tới tin tức Sơn Thần nổi giận bởi vì bản thân hắn chưa từng để ý tới mấy chuyện về thần tiên ma quỷ cả. Mấy cố sự nghe thì nghe đấy, nhưng hắn thực sự tin thì chỉ có chuyện con nhện khổng lồ từ trong lòng núi bò ra mà thôi. Chiêu thức lừa dối đó có thể lừa bịp được dân chúng, nhưng không thể che mắt được người để tâm tới. Tại Lâm Sơn Trấn, ngoại trừ Tử Ngôn không chút tin tưởng vào cái tin đồn Sơn Thần nổi giận, vẫn có người xì mũi coi thường mấy kẻ gọi là cao đồ Thái Thanh giáo kia. Trình gia, một gia đình dòng dõi Nho gia mới chuyển về Lâm Sơn Trấn khoảng 6 năm gần đây, có một vị lão nhân tinh thần phấn chấn, đang thưởng thức trà tại sảnh chính. Trình gia không được coi là nhà giàu ở nơi này, nhưng nội tình lại tuyệt đối thâm sâu. Chỉ từ cử chỉ nói năng của chủ nhân, trang trí đan sen đẹp mắt trong đình viện, thậm chí từ tấm hoành phi với từng đường nét bút lực tinh thâm trong thư phòng đều hiển lộ vô cùng rõ ràng cái khí tức nồng đậm của một người thuộc tầng lớp trên cao. Ra. Bên ngoài cửa phòng, một thiếu nữ bước chân nhẹ nhàng như hồ điệp dập dờn theo con đường nhỏ lát đầy đá vụn, chạy đến trước mặt lão nhân rồi vội nói, ra, tin tức về chuyện Sơn Thần nổi giận truyền trong trấn càng ngày càng lợi hại a. Thiếu nữ 14-15 tuổi, trang phục màu xanh, mắt ngọc mày ngài, hai má trắng nõn, hai hàng lông mày thanh lệ mang theo vẻ phong độ của một người trí thức. Có điều vẻ mặt nàng có chút lo lắng, nàng nhớ lại tin tức vừa nghe được trong trấn, nói mấy đạo sĩ tự xưng là môn hạ Thái Thanh giáo kia nói muốn xoa dịu lửa giận của Sơn Thần thì phải tổ chức hành lễ cúng bái thật lớn. Để thể hiện lòng thành nên nhà nhà ở Lâm Sơn Trấn này đều phải xuất tiền xuất lực. Không chỉ vậy, bọn họ còn nói cần phải chọn lấy một đôi đồng nam đồng nữ, dùng để tế điện Sơn Thần. Lão nhân đang thưởng thức trà, ánh mắt nhìn theo đứa cháu gái kể chuyện đầy vẻ yêu thương. Nhưng vừa nghe đến việc đồng nam đồng nữ thì hai tay bưng chén trà của lão chợt siết chặt lại, sau đó lại chậm rãi buông ra, rồi nhẹ nhàng đặt chén trà lên bàn. Tiểu Uyển Nhi nhà ta trưởng thành rồi, lại còn rất thích nghe ngóng tin tức mới lạ thế này. Ra già rồi, không quản nổi ngươi. Đường là một tiểu thư khuê các, lại cứ chạy loạn như vậy thì ra sẽ đem trả ngươi về nhà cho cha mẹ ngươi vậy. Ánh mắt lão nhân vẫn đầy yêu thương trìu mến, nhưng sâu trong ánh mắt lại có một cỗ lửa giận không ai phát hiện được đang trào dâng. Vị lão nhân Trình gia này tên là Trình Dục, ngày thường sinh hoạt vô cùng thanh đạm, tính tình vô cùng tốt, lời nói lại lễ độ, vô cùng có học vấn. Bốn phía hương thân láng giềng đều hết sức kính trọng vị Trình gia lão gia tử này. Hiển nhiên loại thị trấn nhỏ nơi biên cương như Lâm Sơn Trấn không nhận biết được cái tên Trình Dục, nhưng nếu ở đại đô thì cái tên này đại biểu cho việc chỉ cần một mệnh lệnh có thể quyết định được sinh tử của cả ngàn vạn người. Tả tướng Phổ Quốc 6 năm trước, Trình Dục, Trình bằng cử. Không ai biết rõ lý do vì sao một vị tể tướng lại ẩn cư tại Lâm Sơn Trấn, càng không ai biết được trước kia đã xảy ra chuyện gì khiến cho một vị lão nhân dưới một người trên vạn người này lại đi một hơi mất 6 năm trời. Từ đó đến nay cũng không hỏi đến chuyện thế sự bên ngoài. Mỗi ngày công việc của lão chỉ quanh quẩn với hoa cỏ, luyện chút ít chữ, không thì dạy bảo thêm cho cháu gái mình. Nữ hài nhi ở cùng lão nhân tại Lâm Sơn Trấn này là hậu bối dòng chính của Trình gia, cháu gái ruột của Trình Dục, tên là Trình Lâm Uyển.
Tuy tuổi tác của nàng không lớn nhưng đã hiểu rõ tri thức lễ nghĩa, chẳng qua tâm tính thiếu niên vốn hoạt bát, chứng kiến một số chuyện bất bình thì tự nhiên sinh ra tâm ý muốn chống đối lại. Nghe Gia Gia nói mình chạy loạn, nàng bèn chu miệng nhỏ lên, có chút ấm ức, nói, Uyển Nhi không có chạy loạn, là vì động tĩnh trên đường quá lớn, trong nhà cũng có thể nghe rõ được mà. Lão nhân cười cười, chỉ vào ấm trà đã cạn sạch nước, ôn hòa nói, pha cho Gia Gia ấm trà. Mấy ngày nữa chúng ta phải trở về kinh rồi, đến lúc đó Gia Gia cũng không còn thời gian quản nha đầu ngốc ngươi nữa à. Thiếu nữ chu môi dầu dĩ không vui bước đi. Trong thính đường chợt an tĩnh lại. Ánh mắt lão giả đang ngồi trên ghế cũng trở nên sâu xa hơn. Tay trái lão vẫn còn cầm một cuộn gấm màu vàng tươi rất đẹp, ẩn ẩn còn nhìn thấy đồ án tường vân thụy hạc, hình mây, hạc mang ý phúc lành nở đê, bên trên. Đó là một đạo thánh chỉ, là thánh chỉ của đương kim thánh thượng mệnh lệnh phục hồi chức vị cho lão. Đáng ra thánh chỉ này phải được đưa đến từ 3 năm trước, thế nhưng không hiểu sao sáng sớm nay mới được người cưỡi khoái mã đưa đến. Thái Thành giáo, tế sống. Quốc sư, người muốn hủy diệt Giang Sơn đại phổ ta hay sao? Đình viện tĩnh mịch, lão nhân cũng không cách nào áp chế được tiếng gào thét của mình, tựa như tiếng sư tử mạnh mẽ gầm nhẹ, là sự phẫn nộ và bất đắc dĩ đối với kẻ dám bịp bợm dân chúng. Đồng nam đồng nữ. Tại hậu viện của Thừa Vân Quan, Tử Ngôn mới từ ngoài đường trở về, đang đưa tay gãi gãi đầu, có chút mù mờ với mớ tin tức vừa nghe được. Hắn lẩm bẩm, tế phẩm thường là vật chết, tam sinh, 3 loại gia súc để cúng tế, bò, dê, lợn nở đê, còn chưa đủ hay sao mà còn phải mang tế người sống theo nữa. Mấy sự vụ của đạo giao pháp cũng chỉ dùng tam sinh là đủ. Nếu như còn muốn tế người sống, không quản người khác thấy thế nào nhưng với riêng nhận thức của Tử Ngôn, đó căn bản không phải là đạo sĩ mà là ác ma. Tiếng ho khan đứt quãng trong phòng vang lên đã cắt đứt dòng suy nghĩ của Tử Ngôn. Khó khăn lắm lão đạo sĩ mới tỉnh dậy nên hắn vội vàng chạy vào. Sư phụ. Tử Ngôn đến cạnh lão đạo sĩ, muốn nói gì đó nhưng lại thôi. Đám người Thái Thanh giáo đã bắt đầu yêu cầu tài vật nhân thủ rồi à? Từ Đạo Viễn ho khan vài tiếng, ngồi dậy, yếu ớt hỏi tiếp, bọn họ có đề cập tới chuyện đồng nam đồng nữ hay không? Tử Ngôn gật gật đầu, sắc mặt nhìn qua không vui. Lão đạo sĩ lập tức cười khổ, nói, hãm hại lừa gạt, uy hiếp đe dọa là để trước tiên khiến nhân tâm khuất phục, rồi mới phát huy được sức mạnh giáo lý. Hơn nữa còn phải thực hiện thủ đoạn dứt khoát mới có thể thu nạp được giáo chúng. Mưu kế lừa gạt, âm độc đánh vào lòng người, như vậy mới chính là nhân gian a. Chương 12, Thông Thiên Lộ. Từ Đạo Viễn nhỏ giọng nói, lại khiến lòng Tử Ngôn trầm xuống. Sư phụ, bọn họ thật sự muốn tế sống người sao? Sợ là như vậy. Khục khục khục. Thái Thành giáo không phải là giáo phái đứng đầu chính phái sao? Sao có thể giết người tùy tiện như vậy? Đứng đầu chính phái. Trong mắt lão đạo sĩ chợt xẹt qua một tia hồi ức, ánh mắt chớp động, nói, Phổ Quốc có rất nhiều chính phái, thế nhưng danh xưng đứng đầu này chẳng qua chỉ là lời nói của một phái mà thôi. Còn như nói là đứng đầu chính phái của Đại Phổ thì Thái Thanh giáo vẫn còn kém vài phần. Hơn nữa ai nói với người là người của chính phái thì sẽ không giết oan người vô tội. Nhìn ánh mắt Tử Ngôn đầy mê man, lão đạo sĩ khẽ cười nói, thiên hạ rộn ràng, cũng chỉ vì lợi mà thôi. Đứa nhỏ ngốc à. Lời Từ Đạo Viễn nói, Tử Ngôn nghe thế cũng hiểu được. Chẳng qua hắn nghĩ không ra, chỉ vì một trò lừa bịp là Sơn Thần nổi giận mà thật sự phải giết mất 2 người đang sống sao. Phía bên kia bức tường của đạo quán, chiêng trống vang trời, từng tràng ầm ĩ. Nghe thấy động tĩnh vậy, Tử Ngôn bèn chạy ra nhìn. Hắn chỉ nhìn thấy 10 mấy đạo sĩ Thái Thanh giáo ngủ nhờ tại đạo quán đi ra khỏi Thừa Vân Quan, từng người đều mặc đạo bào, tay cầm thanh kiếm gỗ đào, vội vàng leo lên xe ngựa. Bọn họ vừa quăng nước phép hoặc lá bùa xuống, vừa hô to, đạo đức thông huyền tĩnh, chân thường thủ Thái Thanh, thanh thế to lớn và long trọng tiến về phía trước. Nhìn qua hướng đi thì đúng là đến quảng trường của tiểu trấn. Giờ lành đã đến, buổi đại lễ cúng bái cũng sắp được bắt đầu. Quảng trường Lâm Sơn trấn lúc này đã phủ kín dân chúng. Tin tức Sơn Thần nổi giận như một cơn gió lốc càn quét mạnh mẽ, khiến trong lòng của tất cả thôn dân luôn sinh hoạt quanh nhà ở trấn này đều run sợ. Năm ngoái hoa màu đã bị dịch châu chấu tàn phá hơn phân nửa. Nếu năm nay mà còn gặp phải tai họa lớn nữa thì thật sự dồn người khác phải chết mà.
Đối với dân chúng, cái ăn chính là trời đấy. Mục đích cao nhất của dân chúng hoàn toàn không phải là cái gì thiên hạ thái bình, cũng không phải là chuyện con cháu có thể dương danh lập vạn. Bọn họ chỉ hy vọng đơn giản chẳng qua chỉ là được no bụng mà thôi. Mọi người còn đang xì xào bàn tán, khi thấy các đạo sĩ tiến đến thì đột nhiên yên tĩnh lại. Không lâu sau, quảng trường đã được dọn dẹp qua một lần sạch sẽ, rồi một tế đàn bày biện đồ cúng được dựng nên, quay về hướng đông. Lại có thêm một cái ban công quái dị dựng bằng cây và cỏ khô, nghe nói được gọi là thông thiên lộ, cũng không rõ có tác dụng gì. Từ Đạo Viễn được Tử Ngôn dìu đến gần, đang ở trong đám người này. Xa xa, lão gia tử Trình Gia cũng xuất hiện trong đám người, chẳng qua lúc này sắc mặt lão nhân âm trầm như nước, ngoại trừ cháu gái là Trình Lâm Uyển bên cạnh thì còn có 2 người nữa theo hầu. Tế đàn trên quảng trường được dựng xong, gã đạo sĩ mặt thẹo phất lấy cây phất trần, cất cao giọng, đạo đức thông huyền tĩnh, chân thường thủ thái thanh. Đại kiếp nạn của Lâm Sơn Trấn sắp đến, vì để cho mọi nơi an bình, chúng ta cam nguyện đạp nhập phàm trần, dẹp cơn giận của trời, ngăn cho dân khỏi lầm than, từ bi từ bi. Đạo nhân mặt thẹo vừa dứt lời thì 2 người sau lưng gã đồng thời dùng kiếm gỗ đào hất lá bùa lên. 2 lá bùa không lửa tự bốc cháy, tàn lửa bay là tà khiến đám người quan sát xung quanh bất giác nảy sinh lòng kính sợ. Sau đó, mồi lửa này còn nhen nhóm lên 3 nén nhang trên bàn thờ. Thời cơ đã đến. Đạo nhân mặt thẹo lúc này gào to, để nguôi lửa giận của Sơn Thần, bỏ tiền tài bảo vệ bình an. Lúc này, có mấy đạo sĩ bắt đầu kéo xe ngựa đi vòng quanh quảng trường, cứ đến trước mặt một dân chúng nào cũng đều nói một câu, để nguôi cơn giận của Sơn Thần, bỏ tiền tài bảo vệ bình an. Ý tứ rõ ràng là ngươi không bỏ tiền tài ra, năm nay ắt sẽ gặp tai họa. Đám dân chúng vốn kính sợ thần linh, lúc này nhao nhao xuất tài vật ra. Người cùng khổ cắn răng ném lên xe một xâu tiền đồng, đám nhà giàu càng không dám qua loa mà vội dâng bạc dòng lên. Đến mấy người nghèo mạt không có cái ăn, thật sự không có tiền cũng dáng đem hiến chén bát, cuốc xẻng các loại trong nhà mình đi. Xe ngựa vòng 3 vòng, thùng xe vốn trống không lúc này đã đầy vun tiền hàng, thật sự đã thắng lợi trở về. Đạo nhân mặt thẹo liếc mắt nhìn qua đám tiền hàng thu được, lại vung phất trần lên. 36 đạo sĩ sau lưng gã lập tức khoanh chân ngồi xuống tại vị trí riêng, miệng lẩm bẩm. Nhìn từ xa, cảnh tượng đầy trang nghiêm, lại có khí thế xuất trần, thế nhưng bước tiếp theo lại khiến tất cả mọi người phải sợ hãi. Thỉnh đồng tử. Đạo nhân mặt thẹo lại hô lên lần nữa, 2 đứa nhỏ choai choai bị đẩy ra khỏi đám đông. Trong đó, Nam Hải không đến 10 tuổi, quần áo trên người thủng lỗ chỗ, là một tên ăn mày trong tiểu trấn. Nữ hài còn lại có thân hình gầy gò nhỏ bé, áo quần trên người rộng thùng thình, sắc mặt vốn vàng vọt nay lại càng thêm tái nhợt, trong mắt đầy vẻ hoảng sợ. Tiểu Hoa. Trong đám người, Tử Ngôn há hốc miệng, còn đám trẻ nhỏ choai choai như bọn thiết trụ thì lại la lên thất thanh. Bọn nó đều nhận ra 2 đứa bị đẩy ra quảng trường kia. Nam Hải là một đứa ăn mày khờ ngốc từ sơn thôn quanh đây lưu lạc tới Lâm Sơn trấn này, còn đứa bé gái kia thì chính là Tiểu Hoa thường cùng bọn chúng lên núi. Trong sự xô đẩy đó, thằng bé ăn mày ngờ nghệch nên không biết gì, chỉ chảy nước miếng cười ngây ngô. Còn Tiểu Hoa thì đã lờ mờ hiểu được vận mệnh của mình nên nó gào khóc thật lớn. Cha, mẹ, con không muốn làm đồng tử, con muốn về nhà. Ô ô ô ô. Thấy Tiểu Hoa khóc lóc như vậy, có vài người bên dưới không nhịn được mà than thở, đã tế cho Sơn Thần, e là đồng nam đồng nữ không thể sống được nữa. Nhà đầu Tiểu Hoa kia vậy mà rất hiểu chuyện a. Suýt, nhỏ giọng một chút, cha mẹ người ta không ý kiến, ngươi ý kiến cái gì? Chọc giận Sơn Thần là toàn bộ Lâm Sơn trấn chúng ta chết đói hết đấy. Thằng nhỏ ăn mày kia lưu lạc đến chỗ chúng ta mấy năm nay, nếu không nhờ mọi người bố thí thì đã chết đói từ lâu rồi. Lần này nó ngăn cản tai họa cho chúng ta cũng coi như là chuyện có đạo lý. Nghe nói Tiểu Hoa là do người nhà nó bán đi. Bởi vì tìm không ra đồng nữ nên Trương Đại Hộ đã bỏ ra 10 lạng bạc mua đấy. Nhà nó vốn nghèo khó, trên còn ca ca tỷ tỷ, chết một người thì tính vào đâu chứ. Lời bàn tán xôn xao cũng tới tai Tử Ngôn, tựa như từng chàng quỷ khóc sói chu. Hắn từng nhìn thấy quỷ, cũng gặp qua yêu, thậm chí còn nhìn thấy cả hắc bạch vô thường. Thế nhưng đây là lần đầu tiên trong đời hắn gặp được thứ hiểm ác đến cùng cực như vậy. Nhân tâm. Ánh mắt Từ Đạo Viễn nhìn về quảng trường,
rồi chậm rãi truyền rời về phía đồ đệ mặt mày càng ngày càng tái mét. Lão đạo sĩ cười không ra tiếng. Những năm nay, ngoại trừ công phu phi thạch và một vài kiến thức y lý, y học thì Từ Đạo Viễn cũng không dạy thêm gì cho Từ Ngôn nữa cả. Không phải lão không biết, mà là không muốn dạy. Nhưng hôm nay, tính mạng đã đi đến cuối đường, lão cần phải dạy cho Từ Ngôn một thứ sau cùng, cũng chính là thứ mà lão tung hoành cả cuộc đời mới cảm ngộ được. Phừng! Mé phía đông của quảng trường đột nhiên bùng lên một ngọn lửa mạnh mẽ. Toàn bộ ban công quái dị dựng bằng cỏ cây khô vốn đã được một tên đạo sĩ tưới đầy dầu hỏa, lúc này bốc cháy, tạo thành một ngọn lửa bùng phát dữ dội. Ban công quái dị bị đốt cháy lên nhìn rất giống như một thông đạo bằng hỏa diễm. Hóa ra cái gọi là thông thiên lộ, lại chính là chỉ con đường lửa đi thông đến tử vong. Ngọn lửa bùng cháy, tiếng khóc của Tiểu Hoa càng lớn hơn. Nó giãy giụa như muốn chạy trốn, nhưng lại bị hai đạo nhân với thân thể cao lớn nắm chặt lại, không cách nào động đậy được, rồi bị đẩy về hướng biển lửa trước mắt. Nhiệm vụ của đồng nam đồng nữ chính là phải đi qua thông thiên lộ để mà an ủi thần linh, trấn an lửa giận của sơn thần. Nhưng mà ai cũng biết, đừng nói là đi qua, chỉ cần bị đẩy vào biển lửa kia thì hai đứa trẻ này sẽ lập tức bị chết cháy. Giả thần giả quỷ. Trong đám người, một tiếng quát giận của lão già truyền ra. Vị lão gia tử Trình gia vẫn đứng nhìn mọi chuyện, cuối cùng cũng mở miệng. Vô lễ, yên lặng. Trên tế đàn, sắc mặt của tên đạo nhân mặt thẹo trầm xuống. Trong mắt gã cũng chợt lóe lên vẻ hung ác. Đạo nghĩa Thái Thanh giáo chính là đạo đức thông huyền tĩnh, chân thường thủ Thái Thanh. Đức của các ngươi là ở đâu? Các ngươi như vậy thì thủ cái gì? Râu tóc Trình Dục đều dựng thẳng lên, hai tay vì quá mức tức giận mà run rẩy. Lão phẫn nộ quát lớn, làm sao mà lão phu chỉ thấy một đàn dã thú gặm lấy máu thịt con người, cắn nuốt đến cả gân cốt người khác. Lão già càng quát lớn, thì sắc mặt đạo nhân mặt thẹo càng trầm xuống. Gã đưa mắt liếc qua đám người dưới kia một cái, lập tức có vài người có dáng vẻ như ở nơi khác tới với sắc mặt bất thiện bắt đầu lại gần Trình Dục. Lần này cả đoàn tới Lâm Sơn Trấn, ngủ lại ở Thừa Vân Quan chỉ khoảng một nửa, còn một nửa bọn chúng lại trà trộn vào trong đám dân chúng từ trước, chính là để đối phó với những trường hợp phát sinh như thế này. Đức tại tâm ta, thù tại bốn phương. Đạo nhân mặt thẹo cười nhạt một tiếng, nói, lão nhân gia, người chỉ thấy được đồng tử vì đi qua thông thiên lộ mà đau đớn khổ sở. Làm sao nhìn thấy được mấy tháng sau, dịch châu chấu nổi lên khắp bốn phía Lâm Sơn Trấn, xác chết trải khắp nơi. Rốt cuộc cũng chỉ là cái nhìn thiền cận. Một vị tể tướng lại bị người khác mắng có cái nhìn thiền cận, Trình Dục chỉ cảm thấy tức ngực, cả người lảo đảo lùi lại ra sau. Nếu không có người hầu đỡ lại, vị lão nhân này cầm chắc phải ngã ngửa ra sau lưng rồi. Có thể trở thành tể tướng, khí độ tất nhiên không chỉ có bằng đó. Trình Dục không phải bị người khác chọc giận như vậy, mà đột nhiên vừa rồi có người lách đến trước mặt lão. Nhìn qua thì như người bình thường xem náo nhiệt mà thôi. Thế nhưng khi gã đi ngang qua người Trình Dục thì đã âm thầm đánh một quyền thẳng vào ngực của vị lão nhân này. Ra. Trình Lâm Uyển kinh hãi, vội vàng lao đến bên cạnh. Cũng may, tuy vị lão nhân này là văn nhân nhưng không phải là dạng trói gà không chặt, cả người đều cường tráng. Trúng một quyền này cũng không có gì đáng ngại. Trình Dục đưa mắt nhìn cháu gái mình, sau khi được người hầu đỡ dậy thì cũng không lên tiếng nữa. Lấy lịch duyệt của lão, sao không nhìn ra được có rất nhiều người lạ mặt vây xung quanh mình. Những người này đều to lớn vạm vỡ, lồng ngực phồng lên như vậy hẳn có dấu binh khí bên trong. Trình Dục đã qua 60, không sợ chết, thế nhưng lão còn có cháu gái đang đứng trước mặt. Hơn nữa lão cũng bất lực trước tình thế này rồi. Lão còn chưa hồi kinh, vẫn còn một thân mặc áo vải như trước, đây cũng là chỗ bất đắc dĩ của Trình Dục. Nếu như lão được khôi phục chức quan, thì đừng nói đám đạo trích này, mà có là quốc sư Thái Thanh giáo, trước mặt lão cũng phải lấy lễ mà nhường 3 phần. Thời thế tạo anh hùng, thời thế cũng có thể vây khốn anh hùng. Trình Lâm Uyển thấy Ra không việc gì, lửa giận vì nhẫn nhịn mà bị nghẹn một bụng của thiếu nữ cuối cùng đã tìm được mục tiêu phát tiết. Nàng bèn thở phì phì, tách đám đông ra, đi thẳng tới trước mặt Tử Ngôn. Chương 13, Thượng Thiện Nhược Thủy. Tử Ngôn, mấy người kia đều là đạo sĩ Thừa Vân Quan các ngươi hết sao? Trình Lâm Uyển trừng trừng mắt nhìn Tử Ngôn, gương mặt nhỏ nhắn lạnh như băng. Không nghĩ tới lại có người chất vấn mình, Tử Ngôn sững người lại. Sau đó hắn trợn to mắt, vô tội đáp,
Bọn họ là đạo sĩ nơi khác chỉ tới ngủ nhờ đạo quán, không tính là đạo sĩ Thừa Vân Quan. Các ngươi đều là đạo sĩ. Trình Lâm Uyển đột nhiên cao giọng nói lớn, không phải đạo gia đều là thanh tĩnh vô vi sao? Tại sao phải giết người? Là vì cái gì? Trình Lâm Uyển cũng coi như là bạn chơi từ nhỏ với Tử Ngôn. Tuy nữ hải không dám lên núi nhưng vẫn thường xuyên cùng đám bạn chơi đùa chạy khắp bãi cỏ ngoài trấn hoặc ven rừng hoang. Nàng không biết được mấy tên đạo sĩ lạ lẫm kia, chỉ biết một mình Tử Ngôn nên đành phát tiết toàn bộ lửa giận của mình lên đầu hắn. Thật ra trong lòng Trình Lâm Uyển thừa hiểu tiểu đạo sĩ chất phác này không phải là người ác. Thậm chí hắn còn có chút ngu ngốc, đôi khi nàng còn vì trêu chọc được tiểu đạo sĩ ngây ngốc này mà cười vui vẻ cả ngày. Chẳng qua cảnh tượng hôm nay lại khiến thiếu nữ thật sự cảm nhận được rất rõ ràng mặt ác của cuộc sống. Nàng muốn thay đổi mấy thứ đó nhưng lại bất lực không thể làm gì được. Tiếng gào khóc khản giọng của Tiểu Hoa vang lên. Nó và Tiểu Ăn Mày đều đã bị đẩy tới sát biển lửa, sắp sửa phải đi qua cái gọi là thông thiên lộ kia. Tuy rằng những đạo sĩ trên quảng trường đều đang đứng vô cùng nghiêm trang, nhưng không ai có thể biết trong lòng bọn hắn rốt cuộc có chứa nhân từ hay chỉ là ác niệm nữa. Chất vấn của bạn chơi, tiếng khóc của Tiểu Hoa, những thân ảnh lạnh như băng trước mắt, tất cả đã hợp lại thành một hình ảnh biến hóa kỳ lạ trong mắt Tử Ngôn. Không có quỷ hồn, không có tinh quái, cũng không có yêu, nhưng lại khiến người khác rét lạnh đến thấu xương. Trình Lâm Uyển nói không sai, bọn họ đều là đạo sĩ, đều là đạo sĩ. Đột nhiên trong lúc này, cổ họng hắn như có thứ đồ gì đó mắc nghẹn lại. Sắc mặt Tử Ngôn càng ngày càng trắng bệch, vẻ dữ tợn sâu trong đôi mắt khi đối mặt với con cự thú trong lòng núi lại mờ hồ như hiện ra. Tay của hắn gắt gao nắm lại ngay nơi hông. Đó là nơi hắn cất giấu viên lôi châu cuối cùng. Uy lực của lôi châu quá lớn, nếu nó nổ tung ngay giữa quảng trường này, chẳng những đám đạo sĩ kia bị nổ chết mà dân chúng xung quanh cũng không tránh khỏi cái chết. Thế nhưng ngoài lôi châu ra, tuy rằng công phu phi thạch của Tử Ngôn có tinh xảo cỡ nào rõ ràng cũng không đánh lại đám đạo nhân có võ nghệ kia. Huống chi đám bọn hắn còn có rất nhiều tên đồng bọn khác nữa. Một tiểu đạo sĩ 15 tuổi, năng lực có hạn. Thậm chí đến một vị đã từng làm tới tả tướng là Trình Dục cũng không biết phải làm thế nào thì Tử Ngôn càng không có cách gì cả. Dù là như thế, cỗ bạo lệ sâu trong lòng hắn càng nóng nảy điên cuồng, khiến cho thân thể nho nhỏ khẽ run rẩy liên hồi. Bé gái Trình Gian nói không sai. Hải tử ngốc, chúng ta đều là đạo sĩ a. Giọng nói ôn hòa mà bình tĩnh của lão đạo sĩ vang lên bên tai hắn, dần dần làm biến mất những dao động trong lòng Tử Ngôn. Sau đó, Tử Ngôn nhìn thấy sư phụ mình bước ra một bước, hô lên vang dội, Tử Bi, Tử Bi. Một câu hô to, không giống như là của một người sắp chết vang lên. Thanh âm như tiếng chuông vang rền, khiến tất cả mọi người có mặt tại quảng trường như bị chấn điếc cả tai. Tất cả mọi người đều đảo mắt nhìn qua, đến đám người trên tế đàn cũng đưa ánh mắt bất thiện nhìn xuống, mà bước chân của mấy kẻ áp giải đồng nam đồng nữ cũng khựng lại. Có lẽ người ngoài chỉ thấy tiếng hô lớn của lão đạo sĩ như muốn điếc tai. Thế nhưng trong mắt đám người Thái Thanh giáo có võ nghệ trên người, mỗi tên đều có thân thủ bất phàm, thậm chí đến cả đạo nhân mặt thẹo cầm đầu khi nghe thấy âm thanh này, trong lòng đều trầm xuống. Chân khí hùng hậu đến mức tận cùng. Chỉ có thúc giục chân khí cấp tiên thiên thâm hậu mới có thể thét một câu, chấn động đến gần điếc cả lỗ tai mọi người. Bước chân siêu vẹo yếu ớt ngày thường của Từ Đạo Viễn lúc này đã trở thành long hành hổ nhảy, tựa như ánh sáng lóe lên, vài bước chân đã đứng trên tế đàn. Lão cười nói, đạo gia có mây, có nước thiện, chỉ làm lợi cho vạn vật mà không tranh đua. Đạo Viễn ngu muội, không nhìn ra được đại thiện của nước, 16 năm thanh tu nhưng vẫn lại ra mặt tranh giành thêm một lần nữa. Lời này của Từ Đạo Viễn là nói với đạo nhân mặt thẹo trước mặt mình, ánh mắt của lão kiên định mà hiền hòa, không nhìn ra được hỉ nộ. Tử Ngôn chăm chú nhìn chằm chằm vào bóng lưng sư phụ, nhất thời cũng không hiểu được cuối cùng thì lão đạo sĩ muốn làm gì. Lão quán chủ, sắp đắc đạo rồi, không nên tranh giành thì vẫn tốt hơn. Đạo nhân mặt thẹo nghe ra được một tia chống đối của đối phương, cho nên một bước cũng không nhường, đáp trả. Đạo là đạo, nhưng cũng không là đạo. Từ Đạo Viễn lắc đầu, nói, đạo kia, không phải là đạo của ta. Từ bi, trước có từ, mới có bi. Vô từ sẽ vô bi sẽ vô hỷ vô bi, có thể có từ bi sao? Lão đạo sĩ nói ra mấy câu này,
gieo vào lòng đạo nhân mặt thẹo đầy khó hiểu và nghi hoặc, khiến gã không biết nói gì cho phải. Chẳng qua một khắc sau, gã đột nhiên bước ra trước một bước, gạch đá dưới chân vậy mà bị ấn thành một dấu chân lõm xuống thật sâu, rồi thấp giọng nói, quấy phá Thái Thanh giáo ta truyền đạo, chỉ còn đường chết. Không cản đạo, không cản đạo. Từ Đạo Viễn khoát tay cười, lại cao giọng thêm lần nữa, bần đạo là quán chủ Thừa Vân, tu hành nhiều năm tại Lâm Sơn Trấn, gần như tất cả hương thân đều nhận ra. Lúc này, là Từ Đạo Viễn đang nói với dân chúng xung quanh đây. Mọi người nghe thấy lão nói vậy, nhao nhao gật đầu đồng ý. Quả thật Từ Đạo Viễn đã ở Lâm Sơn Trấn này từ lâu lắm rồi. Lão không chỉ hiền hòa, mà khi các hương thân đau đầu nhức óc đều đến nhờ lão đạo sĩ trong đạo quán này xem qua một chút. Đơn thuốc của Từ Đạo Viễn còn có hiệu quả tốt hơn của lang trung trong đại thành rất nhiều. Cho nên dân chúng trong tiểu trấn đều rất kính trọng lão. Vẫn nhìn đám hương thân dân chúng xung quanh, Từ Đạo Viễn khẽ gật đầu nói tiếp, pháp lực bần đạo không cao, tuổi tác lại không nhỏ. Tiềm tu nhiều năm cũng ngộ được một chút đạo gia chí lý. So với mấy đứa bé kia thì có tư cách lớn hơn rất nhiều rồi. Nghe đến đây, cả người Từ Ngôn khẽ run lên. Cuối cùng hắn cũng nhận ra ý định của sư phụ. Lúc này giọng nói của Từ Đạo Viễn lại vang lên lần nữa. Hai đứa bé kia chưa chắc đã an ủi được Sơn Thần đại nhân. Mồm miệng cũng không nhanh nhạy. Một khi bọn chúng khóc sướt mướt trước mặt Sơn Thần, thần linh lại nổi giận thì không phải lỗi nặng hơn sao? Thông thiên lộ này, nên để cho bần đạo đi qua mới thỏa đáng. Nhìn về phía đống lửa đang cháy phừng phừng, Từ Đạo Viễn mỉm cười, chậm rãi quay đầu về phía đạo nhân mặt thẹo, nói, ngài xem thấy thế nào? Từ Đạo Viễn đã nói rõ ràng chuyện mồm miệng hai đứa trẻ không nhanh nhạy dễ gây tài vạ, dân chúng xung quanh cũng nghe thấy rõ ràng. Hơn nữa, lão lại chủ động đưa cho đạo nhân mặt thẹo một cái thang đi xuống, là muốn dùng mạng mình đổi cho hai đứa trẻ kia. Trầm ngâm một chút, ánh mắt lạnh lẽo của đạo nhân mặt thẹo chuyển sang vẻ hòa ái, cũng chắp tay đáp lại, lão quán chủ từ bi, không nhìn nổi sinh linh đồ thán, chính là đạo nghĩa của Thái Thanh giáo ta. Đã như vậy, thì xin mời lão. Biến cố trên quảng trường khiến người khác không thể đoán trước được, nhưng lại như rất hợp tình hợp lý. Dù sao Từ Đạo Viễn cũng là đạo sĩ. Trong mắt dân chúng, đạo sĩ thay đồng tử đi an ủi, khích lệ Sơn Thần thì lại càng nhẹ chuyện hơn không ít. Dù sao đồng nam đồng nữ, một đứa chỉ biết khóc, còn một đứa thì ngu ngốc, ai biết được chúng nó có nói năng rõ ràng với Sơn Thần được hay không? Hay lại chọc Sơn Thần tức giận thêm? Nếu vậy thì hành lễ cúng bái này lại thành không công vô ích mất. Phần lớn trong đám người đều tán thành hành động vĩ đại của lão đạo sĩ, chỉ có Trình Dục là khe khẽ lắc đầu. Phẫn nộ trong mắt lão không những không giảm xuống, mà còn sâu sắc hơn nữa. Người khởi xướng, không chỉ có vậy. Lão nhân chỉ nói xong câu này, rồi không nói gì tiếp nữa mà tách ra khỏi đám người, lặng lẽ trở về nơi ở của mình, bóng lưng có chút điều hiu. Lão đã quyết định nhanh chóng lên đường. Nếu như vẫn để cho Thái Thanh giáo tiếp tục làm loạn cả đất nước như thế, cho dù hôm nay có Từ Đạo Viễn chấp nhận quên mình cứu lấy hai đứa trẻ, thì mai sau sẽ có ai quên mình giữ lấy Hoàng Triều Đại Phổ. Cái thiên hạ quý báu này, chỉ sợ khó mà giữ được. Từ Đạo Viễn đến cạnh đám lửa, kéo Tiểu Hoa và đứa nhỏ ăn mày ra khỏi tay đám đạo sĩ canh chừng, cười nói, bé con, đi đi, đi đi. Tiểu Hoa đang gào khóc lúc này mới nhận ra mình đã được cứu ra. Nó không dám liếc nhìn đám đạo sĩ cao lớn kia mà nhanh chóng cùng Tiểu ăn mày vội vàng chạy ra khỏi quảng trường. Tính ra nó đã thoát được một kiếp, nhưng lão đạo sĩ lại phải táng thân trong biển lửa. Nhìn sư phụ quên mình đánh đổi lấy bình an cho Tiểu Hoa, Từ Ngôn lại không thể nào phân rõ được chuyện đó là đúng hay sai. Hắn không muốn nhìn thấy Tiểu Hoa bị chết cháy, nhưng lại càng không muốn nhìn thấy sư phụ bị thiêu sống như thế. Lúc này, vừa nhìn chằm chằm lấy bóng lưng lão đạo sĩ, Từ Ngôn gắt gao nắm chặt lấy lôi châu bên thắt lưng. Mấy tên đạo sĩ áp giải đồng nam đồng nữ cũng bị ánh mắt của lão đạo sĩ bức lùi lại. Trước đám cháy, chỉ còn lại hai thầy trò Thừa Vân Quan mà thôi. Đổ Nhi, ngươi có biết nhân tâm là cái gì không? Dưới ánh lửa phập phùng làm nền, Từ Đạo Viễn đầy yêu thương nhìn đứa đệ tử của mình. Lão rốt cuộc cũng dạy cho Từ Ngôn phần đạo lý cuối cùng trong cuộc đời này của mình. Chương 14, nhân tâm như quỷ. Nhân tâm. Tiếng tí tách của đám cây khô đang cháy nhẹ vang bên tai. Trong lòng Từ Ngôn là một mớ hỗn loạn. Cục diện hôm nay là sư phụ hắn muốn ra đi rồi. Hắn muốn thay đổi,
muốn cứu lấy sư phụ. Ngoại trừ phải đối mặt với những đạo sĩ Thái Thanh giáo kia, hắn còn phải đối đầu với vô số dân chúng đang ký thác hy vọng vào việc an ủi lửa giận của Sơn Thần nữa. Vào lúc Từ Đạo Viễn đang ở trên thế cưỡi hổ như vậy, lão đã nói cho hắn một phần vô cùng tối nghĩa về nhân tâm. Từ Ngôn làm sao có thể bình tâm lại được. Cảm nhận được cái phần nhân tâm mờ ảo khó hiểu trong khoảnh khắc đứng trước đám cháy này, tiểu đạo sĩ chợt nổi lên tâm tư muốn xuất ra lôi châu oanh nổ, phá hủy hết mọi thứ xung quanh đây. Chẳng qua phần tâm tư lạnh như băng vừa mới xuất hiện, đã bị thanh âm giảng giải ôn hòa của lão đạo sĩ trừ khử. Đại thiên thế giới, trải rộng huyền bí, có võ giả tập võ, có được một thân lực lượng có thể đập tan bia nát đá. Có đạo nhân tu chân, phi thiên độn địa tìm lấy bản tâm. Có hòa thượng lễ Phật, không kiêng rẻ rượu thịt nhưng tâm tính lại như Bồ Đề. Có đại nho sách bút vẽ nên trăm màu sông núi, dẫn cá chim tìm đến. Có dị tộc hung tàn, ăn tươi nuốt sống, ngồi lên ngựa sắt là có thể bách chiến bách thắng. Còn có cả kỳ nhân vãi đậu thành binh, hô mưa gọi gió. Đối mặt với ngọn lửa phừng phừng, Từ Đạo Viễn giảng giải mấy chuyện kia tựa như không quan hệ gì đến nhân tâm, nhưng lại như đẩy ra một cánh cửa nhìn sang một mặt rộng lớn của thế giới. Đã từng có một vị võ giả lấy kiếm mà sống, tung hoành khắp cả giới võ lâm phổ quốc, khó có địch thủ. Đến khi hắn tu đến cảnh giới tông sư, mới phát hiện ra được đỉnh phong của võ đạo còn xa lắm vẫn không thấy được phần cuối. Vì vậy hắn đi khắp Nam Bắc Đại Giang, bái phỏng vô số kỳ nhân dị sĩ. Cuối cùng hắn tìm được một phần pháp môn của tu hành giả. Lão đạo sĩ như đang kể lại một phần chuyện xưa, đối mặt với biển lửa, lưng eo vẫn cứ thẳng tắp như trước, chậm rãi nói tiếp, đó là một bộ pháp môn tà đạo. Hắn tự nhận là tâm kiếm hợp nhất, không còn sợ ngoại lực. Sau khi tu tập tới đó thì bản lĩnh tiến triển cực nhanh, kiếm ra như cầu vồng, không người địch nổi. Có người sợ hãi kiếm đạo của hắn mà gọi là kiếm ma. Đáng tiếc, cuối cùng hắn cũng không nhìn thấy được bầu trời nơi xa hơn. Tâm kiếm hợp nhất nhưng chẳng qua lại chỉ là một bên tự nguyện mà thôi. Thân thể của lão đạo sĩ còng xuống. Sau khi ho khan nửa ngày thì lão lại tiếp tục pháp môn tà đạo lấy nhanh chóng làm chủ. Không địch lại được tâm ma thì phải trầm luân cả đời, cuối cùng sẽ bị cắn trả. Một ngày kia, kiếm ma bị cuồng tính đại phát, tâm trí loạn lạc. 19 nhân khẩu trong nhà bị hắn tàn sát không còn sót lại một ai. Sau khi thanh tỉnh lại, hắn hối hận muôn phần, chặt đứt trường kiếm, tự phế tu vi. Từ đó về sau hắn tha hương đi xa. Tên của hắn được gọi là Tử Sơn. Chuyện xưa bi thiết khiến người nghe phải cảm động lây. Tử Ngôn nghe qua thì thấy trong tiếng kể trầm giọng của sư phụ còn mang theo cả một sự hối hận nồng đậm. Đổ Nhi, nhớ kỹ, kiếm có hai lưỡi, đả thương người nhưng cũng làm bị thương mình. Cho nên sư phụ lấy tên tự của ngươi là Chỉ Kiếm, ý chỉ thiện tồn tại trong lòng, ác thì dừng lại trên kiếm. Từ Đạo Viễn vỗ vỗ lấy đầu vai xương gầy của đồ đệ, cười nói, kiếm như nhân tâm như quỷ. Kỳ thật trong lòng mỗi người đều có một đầu ma quỷ. Có người để mặc cho đầu ma quỷ đó tàn sát bừa bãi, có người lại dành cả đời giam cầm đầu ma quỷ đó. Nếu cứ vậy thì đều vô tích sự cả. Ngươi phải học cách khống chế được cái đầu ma quỷ kia, mà không phải bị đầu ma quỷ đó khống chế. Tử Ngôn há to miệng muốn nói cái gì đó, lại bị lão đạo sĩ cắt ngang. Vi sư biết rõ, trong lòng ngươi vẫn còn có thêm một đầu heo. Ha ha! Lão đạo sĩ gian nan nói tiếp một câu trêu cười, cuối cùng liếc nhìn Đồ Nhi một cái đầy yêu thương, chân bước đi nhanh, rồi đột nhiên nói, nếu ngươi thật sự muốn trở thành heo, thì hãy làm một đầu heo, có thể cắn nuốt được mãnh hổ trong thiên hạ. Tử Ngôn đưa tay muốn chụp lấy đạo bào của sư phụ nhưng lại bắt hụt. Hắn trơ mắt nhìn bóng dáng sư phụ đi về cái thông thiên lộ đang phủ đầy lửa cháy hừng hực kia. Thế nhân chỉ biết chết có nặng nhẹ, phân thành Thái Sơn và Lông Hồng. Thật tình bọn họ không biết được một cái chết có thể đổi lấy tính mạng của hai đứa trẻ mới là đại tiện nghi. Ha ha ha, không lỗ, không lỗ. Lão đạo sĩ bước vào biển lửa, vẫn chuyện trò vui vẻ. Sư phụ. Trong mắt tiểu đạo sĩ dần xuất hiện hai vệt nước mắt. Hắn nhìn thấy Vô Thường đứng đợi ở hai bên biển lửa đã lâu, biết rõ hôm nay là đại nạn của sư phụ. Tọa hóa tại Thừa Vân Quan chẳng bằng chịu chết thay hai đứa nhỏ kia. Có lẽ nếu Tử Ngôn ở trong tình trạng của Từ Đạo Viễn như bây giờ, hắn cũng sẽ cho rằng lần này là cực kỳ lời rồi. Trong lòng đầy bi ai, lại bị một tia thoải mái hòa tan đi mất.
Tử Ngôn dụi dụi lấy hai mắt vương đầy nước mắt, nhìn lão đạo sĩ sắp biến mất trong biển lửa, cao giọng hỏi, sư phụ, vị kiếm ma Từ Sơn kia, có phải cũng có tên tự giống như con không? Có, tự là Đạo Viễn. Lời nói nhỏ cuối cùng của lão đạo sĩ bị ngọn lửa đang dần cháy mãnh liệt kia nuốt mất, chỉ còn để lại trong nội tâm Tử Ngôn một cái danh hào khiên tát cả cường nhân võ đạo khắp Nam Bắc Đại Giang phải cảm thấy sợ hãi. Kiếm ma Từ Sơn, Từ Đạo Viễn. Cũng giống như Tử Ngôn bị người khác hiểu lầm đạo hiệu của hắn là chỉ kiếm, thật ra lại là tên tự của Tử Ngôn. Đạo hiệu của lão đạo sĩ cũng chỉ là tên tự của lão. Tên chính thức của lão là Từ Sơn, Từ Đạo Viễn. Mấy năm gần đây, Tử Ngôn vẫn luôn suy đoán tới chuyện thân phận của sư phụ, bởi vì hắn thừa hiểu sư phụ tuyệt đối không phải là người bình thường. Người bình thường sẽ không dạy dỗ được ra một thân công phu phi thạch xuất thủ đầy lăng lệ ác liệt đến cực điểm. Hắn từng tưởng tượng sư phụ là một vị hào khách, cũng tưởng tượng sư phụ có khi là một vị kỳ nhân quy ẩn nơi núi rừng. Không ngờ sư phụ của hắn lại chỉ là một người đầy thương tâm mà thôi. Lửa cháy trên quảng trường cũng dần tắt đi, tràng hành lễ cúng bái cuối cùng cũng hoàn thành. Đám đạo sĩ Thái Thanh giáo đem toàn bộ thu hoạch quay về Thừa Vân Quan, xem đạo quán như nơi đóng quân của mình. Bước đầu tiên cũng đã hoàn thành thuận lợi. Kế tiếp, nên phát huy sức mạnh của giáo lý. Sau cùng là thu môn đồ rộng rãi. Đây mới chính là mục đích khi bọn hắn đi vào Lâm Sơn Trấn này. Còn mấy chuyện xảy ra tại xung quanh Sơn Trấn thì thường cách một thời gian, bọn họ sẽ lại trình diễn một màn như vậy. Chỉ có đầu độc dân chúng, Thái Thanh giáo mới phát triển lớn mạnh, có thể đối kháng được với thế lực hoàng gia. Mọi người đã tản đi hết, quảng trường trống vắng chỉ còn lại bóng dáng tiểu đạo sĩ đang cố gắng tìm kiếm chút di hài của sư phụ trong đống tro tàn. Sau khi phí hết cả buổi, Tử Ngôn cũng thu thập được vài khối xương vụn, sau đó cẩn thận từng ly từng tí bọc lại. Di cốt không thể cứ để như vậy, sư phụ không còn nhưng vẫn còn có tên đồ đệ hắn nơi này. Tử Ngôn quyết định chôn cất sư phụ tại Lão Phần Sơn, bởi vì chỗ đó tương đối náo nhiệt. Được mai táng nơi đông đúc như vậy, sư phụ sẽ không cô đơn. Sắc trời dần tối lại. Tràng hành lễ cúng bái đối với dân chúng Lâm Sơn Trấn mà nói, chẳng qua chỉ là có một lão đạo sĩ chết cháy mà thôi. Hơn nữa người ta còn tự nguyện, không có liên quan gì tới mọi người. Chủ yếu nhất là với uy vọng của Từ Đạo Viễn, chắc hẳn lão đã đến được trước mặt Sơn Thần, có thể nói tốt với ngài để không còn giáng xuống đại tai họa nữa. Như vậy thì bọn họ cũng an tâm phần nào. Dù sao thì tâm nguyện của người dân rất đơn giản, có thể ăn đủ no, ngủ đủ ấm là tốt lắm rồi. Thế nhưng tâm nguyện của Tử Ngôn không chỉ có ăn đủ no, ngủ đủ ấm như vậy mà thôi. Hậu viện Thừa Vân Quan, tiểu đạo sĩ đang ngồi đến ê cả mông bên ngoài chuồng heo, nhìn đại điện đèn đuốc sáng trưng, thỉnh thoảng còn truyền ra tiếng cười to. Khóe miệng của hắn dần nhếch lên nụ cười. Nụ cười kia có biến hóa rất kỳ lạ, lại lộ ra băng lãnh dị thường. Tiểu Hắc, sư phụ đi rồi. Nói xem, người có cô đơn hay không? Khò khè, khò khè. Đối với chuyện Tử Ngôn tự nói, Tiểu Hắc vẫn ưa thích cổ động. Nó thò mũi qua khỏi trấn song chuồng, dùng sức ủi ủi như đang trả lời vấn đề của Tử Ngôn. Ta cũng hiểu sư phụ người sẽ cô đơn, không bằng tìm người đưa tiễn lão nhân ra người. Ánh mắt nhìn về phía đại điện bắt đầu lạnh như băng. Tử Ngôn nhẹ giọng nói tiếp, tốt nhất là để đám bọn chúng phụng bồi theo sư phụ đi. Nhân tâm như quỷ. Phần dạy bảo cuối cùng của Từ Đạo Viễn đem đến cho Tử Ngôn lợi ích cả đời. Chẳng qua lần này, hắn đã quyết định phóng xuất đầu ma quỷ trong nội tâm mình ra ngoài. Bầu trời lúc nửa đêm lộ đầy vẻ xa xưa. Dưới ánh sao sáng, ngoài cửa đại điện Thừa Vân Quan dần dần xuất hiện thêm hai cái thân ảnh. Ngay lúc Tử Ngôn đưa ra quyết định của mình, bóng dáng hắc bạch vô thường cũng lặng yên tiến đến. Chương 15, làm bạn với sói. Sáng sớm hôm sau, ánh mặt trời vẫn tươi đẹp như thế, từng nhà trong Lâm Sơn Trấn vẫn sinh hoạt như thường ngày. Mọi người vẫn cắm mặt bộn bề với chuyện ăn mặc và đủ khoản chi tiêu. Lần này đã có cao nhân Thái Thanh giáo thi pháp, phần đông mọi người đều cho rằng năm nay chắc chắn thu hoạch được rất tốt. Phàm nhân trên thế gian này, chỉ cần mình an khang thì không ai nguyện ý để tâm tới chuyện sinh tử tồn vong nhà người khác. Có chăng, chỉ đám bạn cùng chơi với Tử Ngôn mới vì tiểu đạo sĩ mất đi sư phụ mà đau lòng. Mặt trời vừa nhô lên, Thiết Trụ ăn sáng xong đã kéo theo một đám trẻ xe nhẹ đường quen bỏ lên đầu tường Thừa Vân Quan.
một hàng đầu tóc nho nhỏ thò lên khỏi bờ tường, tìm kiếm tung tích của Tử Ngôn. Sớm tinh mơ, Tử Ngôn đã mang di cốt của sư phụ chôn cất tại Lão Phần Sơn. Lúc này hắn vừa mới trở về, đang cho heo ăn, tay kia còn cầm theo một cái bánh nướng, cùng Tiểu Hắc Chư tận hưởng món khoái khẩu của riêng mình. Nhìn thấy Tử Ngôn có vẻ như đã gượng dậy được rồi, Thiết Trụ yên tâm phần nào. Bèn từ trên bờ tường vọng xuống, Tử Ngôn, ra bắt dế ngoài cửa Nam đi a. Bọn ta đợi ngươi. Hôm qua ta bắt được tướng quân bụng bự, tiếng kêu giòn vang. So xem đám chúng ta đứa nào bắt được nhiều hơn. Mấy đứa trẻ khác cũng ta một câu, ngươi một câu, hy vọng Tử Ngôn có thể theo chúng nó đùa nghịch. Thực ra cũng vì đám trẻ loai choai này lo lắng tâm tình Tử Ngôn sa sút mà thôi. Dù sao thì Tử Ngôn và lão đạo sĩ sống nương tựa vào nhau, thầy trò như cha con. Từ Đạo Viễn đột ngột mất đi, không có chuyện Tử Ngôn không chút thương tâm nào. Tử Ngôn thừa hiểu ý tốt của đám bạn. Hắn ngẩng đầu cười cười, miệng vẫn còn ngồm ngoàm bánh nướng, đáp, được đấy. Láo xược. Một tiếng quát tháo từ đằng xa truyền tới. Gã đạo nhân mặt thẹo từ trong đại điện ra bước ra, mắng to, đạo môn thanh tịnh, dám đến đây hò hẹn làm loạn hả? Ta chặt chân các ngươi. Cút hết cho ta. Chỉ là một đám nhóc choai choai, đạo nhân mặt thẹo cũng không cần phải cấp cho bọn chúng sắc mặt tốt đẹp gì cả. Gã quát mắng đến mức dọa cho đám nhỏ hoảng sợ vội vàng lui xuống, nhao nhao chạy xa. Trong lúc Thiết Trụ nhảy xuống khỏi bờ tường, cũng không quên nhắc Tử Ngôn, bọn ta chờ ngươi ở cổng Nam đấy. Một đám khỉ, hư. Mấy đạo sĩ đi theo đạo nhân mặt thẹo cũng thấp giọng mắng một câu, đồng thời cả đám đến gần như vây lấy hắn lại. Gã đạo nhân mặt thẹo nhìn chăm chăm vào tiểu đạo sĩ. Mãi một lúc sau, y mới lạnh lùng nói tiếp, người tên là Tử Ngôn đúng không? Tử Ngôn gật đầu, trợn tròn hai mắt. Sư phụ ngươi đã mất rồi, về sau tính toán như thế nào? Gã đạo nhân mặt thẹo tiếp tục hỏi. Bộ dạng có vẻ quan tâm, thế nhưng giọng điệu vẫn không xuất ra được chút mùi vị ân cần nào. Không tính toán gì à? Vẫn cứ ở trong Thừa Vân Quan, hàng ngày gánh nước, cho heo ăn bánh nướng. Tử Ngôn chìa cái bánh nướng trong tay ra, giọng điệu hết sức tự nhiên nói. Ha ha, cho heo ăn, đúng là một tên chủ nhân không tim không phổi mà. Có người ở cạnh bên cười nhạo một tiếng, gã đang tính cười mắng tiếp thì bị đạo nhân mặt thẹo đưa ánh mắt ra hiệu ngừng lại. Tử quán chủ đại nghĩa thâm trọng, vì cứu muôn dân trăm họ mà ra đi. Thật đáng cho đồng môn đạo gia chúng ta kính trọng. Ngươi đã là cao đồ duy nhất của quán chủ, tuổi tác lại quá nhỏ, không bằng gia nhập vào Thái Thanh giáo ta. Ít nhất ngươi còn được rất nhiều đồng môn chăm sóc. Trong lúc đạo nhân mặt thẹo nói mấy câu này, sâu trong mắt gã lại chợt nổi lên một tia tàn nhẫn. Nếu như đã bức tử một lão đạo sĩ, thì tốt nhất vẫn là cứ nhổ cỏ tận gốc. Cho dù lúc này gã không thể ra tay giết đối phương, nhưng đợi tới lúc rời khỏi Lâm Sơn Trấn, gã cũng sẽ thuận tay giết chết tên tiểu đạo sĩ trước mắt này. Trừ phi đối phương gia nhập Thái Thanh giáo bọn hắn, như vậy coi như bọn hắn có được tín đồ đầu tiên tại Lâm Sơn Trấn này, ngày sau làm việc cũng sẽ có thêm một kẻ chết thay. Thái Thanh giáo. Tử Ngôn gãi gãi đầu, hỏi, có nuôi cơm không? Một câu hỏi có nuôi cơm không khiến cả đám đạo sĩ nghe được đều sững sờ. Đến cả đạo nhân mặt thẹo cũng bật cười, nuôi cơm, không những nuôi cơm mà còn đảm bảo cho ngươi cả đời này không phải lo cơm áo. Được lắm. Tử Ngôn miệng gặm bánh nướng, dùng sức gật đầu. Tốt, từ nay trở đi, ngươi chính là đệ tử Thái Thanh giáo ta. Đạo nhân mặt thẹo cười khẽ nói, hôm nay chúng ta còn muốn chiêu mộ thật nhiều giáo đồ tại Lâm Sơn Trấn này. Tử Ngôn, ngươi làm tảo sái đồng tử đi vậy, theo ta. Đã có vụ hành lễ cúng bái xong xuôi trước đó nên tên tuổi của Thái Thanh giáo càng xâm nhập sâu trong lòng người. Bước tiếp theo chính là chiêu mộ thật nhiều tín đồ rồi. Không lâu sau, một nhóm đạo nhân rời khỏi Thừa Vân Quan, một đường đi đều hô to giáo lý, kèn trống vang trời. Mà rốt cuộc Tử Ngôn cũng biết được tảo sái đồng tử là thế nào. Chính là đội ngũ đi trước nhất, dọn dẹp, làm sạch phố, mở đường đấy. Tay bưng lấy một cái hú gốm sứ đựng nước bên trong, đi vài bước lại lấy tay vẩy ra một chút nước xuống đường. Cái này gọi là tảo sái, còn đồng tử chính là bản thân hắn rồi à. Nghe được động tĩnh, dân chúng nhao nhao đi ra khỏi nhà. Khi biết được Thái Thanh giáo chẳng những tuyển nhận môn nhân,
còn tuyển thêm một số đệ tử tục gia thì mọi người lập tức chen chúc mà tới. Chẳng mấy chốc đã có hàng chục người trở thành đệ tử tục gia của Thái Thanh giáo. Chỉ cần hàng tháng cung phụng chút ít tiền bạc là có thể dơ cao tên tuổi của Thái Thanh giáo, được tiên gia che chở. Một đường đi tới, đệ tử tục gia được thu nhận càng nhiều, cũng có không ít đầu gấu trở thành môn nhân chính thức của Thái Thanh giáo. Trong phút chốc, danh vọng của Thái Thanh giáo tại Lâm Sơn Trấn lên cao như mặt trời ban trưa. Có người kính sợ môn phái đứng đầu Phổ Quốc, kính sợ pháp lực của tiên nhân, nhưng cũng có những người không thèm ngó ngàng gì tới, thậm chí còn hừ mũi coi thường. Được giữa đường là lúc đám người đi ngang qua Trình gia. Trình Lâm Uyển đang thu dọn đồ đạc chuẩn bị sắp tới rời khỏi Lâm Sơn Trấn, bèn đưa ánh mắt lạnh nhạt nhìn đội ngũ như đang diễn hề ngoài cửa. Nàng càng vô cùng xem thường cái tên tiểu đạo sĩ đang vẩy nước đi đầu trong đám đội ngũ đó. Ngày hôm qua, Từ Đạo Viễn vì muốn cứu mạng hai đứa trẻ nhỏ mà táng thân trong biển lửa. Hôm nay, Từ Ngôn lại biến thành người của Thái Thanh giáo. Trong mắt Trình Lâm Uyển, Từ Ngôn chẳng những ngu muội mà còn khiến cho nàng cảm thấy rất tức giận. Làm bạn với sói. Từ Ngôn, người thật xứng là cao đồ của quán chủ a. Thiếu nữ tức giận tự nói ở ngay cửa ra vào, thanh âm không nhỏ. Từ Ngôn vừa vặn đến ngoài cửa Trình ra nên nghe được rất rõ ràng. Hắn nghiêng đầu, quay sang đưa mắt nhìn Trình Lâm Uyển rồi mỉm cười ngu ngơ. Miệng cười lộ ra hàm răng trắng bóng, tay hắn vẫn không quên vẩy nước từ trong hũ gốm sứ ra ngoài. Đồ con lợn. Nhìn thấy bộ dạng Từ Ngôn không tim không phổi thế này, Trình Lâm Uyên tức giận dậm chân, mắng mỏ là đồ con lợn xong thì quay ngược trở về, đưa tay loảng xoảng đóng cửa đại môn lại. Không chỉ có riêng Trình Lâm Uyển cho rằng Từ Ngôn rất ngu, mà rất nhiều người dân Lâm Sơn Trấn nhìn thấy Từ Ngôn mở đường cho Thái Thanh giáo cũng tự nhận định tiểu đạo sĩ này càng ngày càng xuẩn ngốc. Sư phụ mình vừa mới chết, hắn đã hứng thú bừng bừng giúp người ta quét phố mở đường. Loại chuyện này, ngoại trừ là kẻ ngu đần thì người thường không ai có thể làm được. Một ngày dạo phố, tới lúc hoàng hôn đám người này mới quay trở về đạo quán. Bởi vì Từ Ngôn đã gia nhập Thái Thanh giáo rồi, nên hắn cũng được bước vào trong đại điện. Mới vài ngày không tới, vừa vào đại điện, Từ Ngôn đã ngây ngẩn cả người. Đại điện vốn rộng rãi đã được kê thêm mười mấy bàn tròn. Trên bàn là cơm rượu ngon lành mua từ tiểu lâu Lâm Sơn Trấn. Ngoại trừ 450 đạo nhân, còn có thêm một đám tráng hán mặc trang phục thường dân, vẻ mặt người nào người nấy đều đầy bất thiện. Theo như lời gã đạo nhân mặt thẹo thì những người này chính là đệ tử tục gia của Thái Thanh giáo. Tuy rằng được phép tiến vào trong đại điện nhưng Từ Ngôn cũng không được ngồi đàng hoàng, mà bị người ta coi như là chân sai vặt chạy trả nước. Chịu trách nhiệm rót rượu, bưng thức ăn cho các bàn tròn kia. Hắn cũng không giận, bộ dạng chỉ cười tủm tỉm khờ ngốc. Nhìn thấy tiểu đạo sĩ khờ ngốc đang bận rộn rót rượu cho mọi người, đạo nhân mặt thẹo thầm cười nhạo một tiếng, rồi cùng đồng bọn tiếp tục ăn uống. Đợi đám tráng hán và đạo sĩ cơm nước no say, đạo nhân mặt thẹo mới phân phó Từ Ngôn được phép đi ăn cơm. Trong ánh mắt khinh bỉ của gã, tiểu đạo sĩ mang bụng đói nguyên một ngày trời vẫn ăn cơm thừa rượu cạn một cách ngon lành, còn nếm một chén rượu, bị cay đến mức nước mắt chảy dài. Chẳng những có thêm một kẻ chết thay, mà còn là một lao động miễn phí nữa. Trong lòng đạo nhân mặt thẹo thầm mắng là đồ con lợn, nhưng mặt ngoài vẫn cứ ôn hòa bảo Từ Ngôn ăn xong nhớ dọn dẹp đại điện sạch sẽ. Sau đó gã mới hài lòng rời khỏi nơi đây, trở về phòng ngủ mà nghỉ ngơi. Nơi này chỉ là chỗ bọn họ bàn việc và dùng cơm. Mỗi ngày đều chia người ra để quét dọn sạch sẽ. Hôm nay thì tốt rồi, đã có một con lợn trắng để sai bảo. Có lẽ quá mức mệt mỏi, cũng có thể do chén rượu kia mà chưa ăn hết canh thừa trên bàn, Từ Ngôn đã lăn quay ra ngủ. Trong đại điện không người, chỉ có pho tượng lạnh băng, lặng lặng yên tĩnh nhìn tiểu đạo sĩ đã bắt đầu ngáy đều đều. Trong ánh mắt pho tượng, không nhìn ra từ bi, mà chỉ có thâm sâu trống rỗng. Nửa đêm, ánh nến chợt tắt. Nửa đêm, thân ảnh nho nhỏ đã tỉnh lại. Thân ảnh kia khi thì vòng ra sau đại điện, khi thì treo lên pho tượng Tam Thanh. Một đêm bận rộn như vậy, có lẽ chỉ có vô thường ngoài cửa là nhìn thấy. Chương 16, heo ăn hổ. Khi chân trời dần hiện rõ từng mảng mây hình bong bóng cá, Từ Ngôn cũng đã khóa chết cánh cửa đại điện từ phía bên trong, rồi linh hoạt bỏ từ nóc nhà ra ngoài. Đại điện không người, chỉ có gạch xanh trải nền sau pho tượng bị mất đi một viên, thay vào đó là một viên trâu trong suốt nằm yên tĩnh trong chỗ đất trống nơi viên gạch bị cạy ra.
Mái vòm ngay phía trên hạt châu này lại được treo lên một vật phát ra ánh sáng xanh. Mặt trời chậm chạp bỏ lên khỏi chân trời, tia sáng cũng chiếu rọi tới phần mái diềm cong bên rìa điện. Nơi đó được cột thêm một sợi dây đỏ, tạo thành một màu đỏ thẫm nổi bật dưới ánh nắng mặt trời. Sáng sớm này, Tử Ngôn trong lúc dừng lại tại cửa điện, còn để lại gốc sơn sâm vừa đào được mấy ngày trước ở cửa điện bị phá hỏng đôi chút kia. Trong vườn rau, con gà trống vốn bị Tử Ngôn trói gô miệng bằng sợi dây đỏ cuối cùng cũng được tự do, ngẩng cao đầu cất tiếng gáy. Tiền viện dần xuất hiện bóng người. Tiểu Hắc, chúng ta nên đi rồi. Vừa mới cởi trói cho con gà trống, Tử Ngôn mở cửa chuồng heo rồi lập tức ôm lấy Tiểu Hắc Trư. Hắn trèo lên tường viện, ném Tiểu Hắc Trư qua bên ngoài. Tiểu Hắc Trư rơi tự do ngã xuống mặt đất. Nó đứng dậy vui mừng hân hoan chạy thẳng ra xa, tiếng khò khè nghe qua 10 phần hưng phấn. Đứng dạng chân nơi tường viện, tay nắm lấy viên đá dẹp được mài đến sắc bén, khóe miệng Tử Ngôn nở ra một nụ cười bình thản mà yếu ớt. Từ xa nhìn lại, chỉ thấy tiểu đạo sĩ Thừa Vân Quan vẫn cứ cười hề hề ngốc nghếch như trước, ngốc đến mức khiến người khác phải bật cười. Thế nhưng không ai biết rõ lúc này Tử Ngôn mới chân chính thả con ác quỷ trong lòng mình ra. Một đêm nghỉ ngơi, đám đạo nhân Thái Thanh giáo lần lượt đi ra khỏi phòng ngủ. Trần sư huynh, chúng ta thật sự thu nhận tiểu đạo sĩ kia làm đồng môn sao? Một đạo nhân mập mạp quay sang hỏi gã đạo nhân mặt thẹo, sư phụ hắn chết đi mà hắn còn có thể ăn uống ngon lành như vậy. Ta thấy tâm trí tiểu tử kia có lẽ có chút vấn đề. Tên đó là một thằng ngốc. Người nào trong Lâm Sơn Trấn mà không biết. Bên cạnh là một tráng hán áo quần gọn gàng đang vươn người giãn gân cốt, cười nhạo một tiếng. Hôm qua có đi thăm dò sơ qua, tiểu đạo sĩ kia là thực sự đần độn. Người bình thường có ai lại thích ăn cơm thừa của người ta, hắn là đạo sĩ chứ đâu phải tên ăn mày. Đần độn thì tốt hơn. Gã đạo nhân mặt thẹo họ Trần cười lạnh, lẩm bẩm, người đần độn trong thiên hạ này càng nhiều thì mới càng có nhiều người bán mạng cho chúng ta. Đừng quên, Thái Thanh giáo chúng ta tuy đứng đầu chính phái nhưng thế lực không được như Tiền Tông, mà mấy tà phái như Quỷ Vương môn lại càng khó đối phó. Cho nên càng có nhiều nhân thủ thì thế lực của chúng ta mới càng lúc càng lớn mạnh được. Thiên hạ ngày nay được phân chia làm hai phái chính tà, Phổ quốc lấy chính đạo làm đầu, còn nước láng giềng là Tề quốc thì lại lấy tà phái làm chủ. Hai nước vốn không hòa thuận, chiến sự biên cương diễn ra liên miên không dứt, ân oán hai phái chính tà càng ngày chất chứa càng sâu. Sơn Thần nổi giận chỉ là một trò lừa bịp đầu độc dân chúng. Thu môn đồ rộng rãi mới là thủ đoạn khiến môn phái càng thêm mạnh mẽ. Trong mắt đạo nhân mặt thẹo, chính là càng có thêm nhiều người bán mạng cho Thái Thanh giáo. Như vậy địa vị đứng đầu tại Phổ quốc của Thái Thanh giáo mới càng thêm kiên cố, mà địa vị giang hồ kiên cố lại ảnh hưởng trực tiếp đến uy vọng của quốc sư tại triều đình Đại Phổ. Sau Lâm Sơn Trấn, lại tiếp tục đi đến thôn trấn biên giới khác rồi. Đạo nhân mặt thẹo đang tính toán đến bước tiếp theo thì đột nhiên có người kinh hô lên. Nhân sâm, còn cử động được. Nhân sâm cử động được rốt cuộc đã kinh động đến tất cả đám cao nhân Thái Thanh giáo này. Sau khi tên đạo sĩ đầu tiên phát hiện ra gốc nhân sâm ở cửa chính đại điện thì tất cả ánh mắt của mọi người đều nhìn qua đó. Đó thực sự là một gốc nhân sâm cử động được. Nó đang chậm chạp đi về phía cửa điện. Đến khi đám đạo nhân vừa chạy đến nơi, thì nó cũng vừa lúc chui tọt vào trong một góc của cái cửa điện bị tàn phá kia. Là linh sâm. Ít nhất cũng đạt tới 100 năm rồi. Chỉ có sơn sâm có tham linh mới có thể cử động được. Bắt lấy nó, loại bảo bối này ngàn vàng cũng khó mua được. Tên tiểu đạo sĩ hôm qua đâu rồi? Còn ở trong đó hay không? Nhanh mở cửa ra. Rầm, rầm rầm. Tiếng đập cửa, tiếng kêu gọi ầm ĩ, tiếng quát mắng như đan xen cả vào nhau thành một loạt thanh âm hỗn loạn ầm ĩ truyền ra thật xa. Tử Ngôn đang dạng chân đứng trên bờ tường của hậu viện nghe thấy một loạt tiếng gào thét này, khóe miệng vui vẻ đột nhiên dần chuyển sang lạnh lẽo. Sư phụ còn chưa đi xa, vẫn còn kịp. Phá cửa ra. Nhanh tìm lấy gốc cây to nào đấy, nhanh, nhanh. Có phải tiểu tử kia đã khóa trái cửa bên trong rồi? Nếu còn không mở cửa, ta chặt chân chó của ngươi. Làm hư nhân sâm, ta sẽ lấy mạng ngươi. Gốc cây to đến rồi, tất cả qua đây. Cùng nhau đập mở ra nào. Rầm rầm, rầm rầm, ầm ầm. Cửa điện cũ nát cao lớn rốt cuộc cũng bị phá nát,
sụp đổ xuống. Hơn 100 bóng người vội vã vọt vào trong đại điện. Dù sao thì đó cũng không phải là nhân sâm bình thường, mà là nhân sâm đã có tham linh, một gốc đáng giá cả vạn lượng bạc. Vật này là đại bổ cho những người luyện võ như bọn họ, cho nên có tiền chưa chắc đã mua được. Tính cách con người là như thế, nhìn thấy bảo bối thì cả hai mắt đỏ lên, không ai muốn bỏ lỡ cơ hội này. Vì vậy mà gần 100 tên môn nhân Thái Thành giáo đến Lâm Sơn Trấn lần này đều đồng loạt vọt vào đại điện tối đen như mực, cũng chính xác là lao vào vực sâu nhất của tử vong. Vèo. Hậu viện Thừa Vân Quan, Tử Ngôn đang chờ đợi trên bờ tường, chậm rãi ổn định tâm tình trong vài hơi thở rồi dùng sức ném hòn đá trong tay ra. Hắn không quay đầu lại nhìn mà nhảy thẳng ra bên ngoài, rồi tập trung toàn bộ sức lực xuống hai chân, cắm đầu chạy như điên. Hòn đá sắc bén xé gió lao đi, đồng thời tiện thể cũng cắt đứt sợi dây đỏ quấn trên viền mái diềm cong cong của đại điện. Trong ánh rực rỡ của mặt trời, sợi dây đỏ bị cắt đứt văng tung tóe ra gần 10 sợi chỉ đỏ, như từng tia máu đỏ nhỏ bắn ra ngoài. Bắt được rồi. Ít nhất cũng có giá trị hơn vạn lượng bạc, lần này phát tài rồi. Cẩn thận, đừng để linh tham chạy mất, nhanh tìm sợi chỉ đỏ. Sau pho tượng kia có sợi chỉ đỏ kia, còn có mảnh gạch xanh kia nữa. Có người trong tích tắc đó đã phát hiện ra một sợi chỉ đỏ treo trên đầu pho tượng, phần cuối của sợi chỉ rủ xuống là một mảnh gạch xanh. Ánh mắt tất cả đều tập trung nhìn mảnh gạch xanh kia rơi xuống đập vào nền đất tạo thành một chỗ lõm xuống. Trong chỗ lõm này, lại như có một hạt châu kỳ dị. Chẳng lẽ còn có bảo bối nữa? Đây là ý nghĩ cuối cùng xuất hiện trong đầu của tổng cộng 103 tên đệ tử Thái Thành giáo có mặt tại đây. Ngay lập tức, một tiếng nổ tung xé rách cả không khí ầm ầm xuất hiện trước mặt bọn hắn. Ầm ầm ầm. Tiếng nổ rung trời xuất hiện tại thị trấn biên giới nhỏ bé yên tĩnh, đến mặt đất cũng rung chuyển. Rồi một cảnh tượng mà cả đời những người dân dậy sớm trong sáng nay sẽ không thể nào tưởng tượng ra được. Lúc này, Thừa Vân Quan bên rìa của Lâm Sơn Trấn thật sự đang nổi trên mây sao? Đạo quán đang ở giữa không trung lại bất giác nổ tung lên thành từng mảnh nhỏ, rồi lại bị một lực lượng bạo tạc đáng sợ nghiền nát thành bột mịn đầy trời. Ý chỉ tên Thừa Vân cưỡi mây hoang chắc. Bất kể là pho tượng Tam Thanh, hay bốn phía tường viện, hay là 103 tên cao nhân Thái Thành giáo trong đại điện, trong tiếng nổ vang rung trời chuyển đất này, đều biến thành bột phấn. Thậm chí còn không thừa lại lấy một mẩu xương nguyên vẹn. Lão đạo sĩ không nói sai, có vài đầu heo, lại ăn thịt hổ đấy. Hơn nữa, vừa mới mở miệng, nó lại nuốt hơn 100 con mãnh hổ. Ngoài tiểu trấn, Tử Ngôn không kịp thở, ngừng bước chân lại, nhìn về dãy núi không người mà hét lớn. Sư phụ! Hai tay đưa lên miệng làm thành cái loa, thoải mái hô gào đến khàn giọng, đi chậm một chút. Bọn hắn đến tiễn đưa người rồi. Bầu trời xa xăm với từng đám mây trắng lượn lờ phía xa. Đám mây đó như một gương mặt giả nua hòa nhã. Tử Ngôn không nhìn thấy hồn phách sư phụ, nhưng hắn vẫn chắc chắn sư phụ đang ở trong đám mây trắng đó nhìn hắn mà cười. Trong vẻ tươi cười đó có chút bất đắc dĩ, cũng có cả thoải mái nữa. Đáng giá, cho dù là cái gì tồn tại trên thế gian này đi nữa cũng có giá trị đặc biệt riêng của nó. Tử Ngôn dùng bảo bối lôi châu nhặt được trong lòng núi đổi lấy mạng của 103 tên ác nhân. Khoản mua bán này đáng giá. Khò khè, khò khè. Dưới chân, Tiểu Hắc Trư vui sướng ủi ủi lấy Tử Ngôn, nước miếng chảy dài, nhìn qua chính là dáng vẻ đói bụng. Sau tiếng nổ đằng kia, toàn bộ súc vật trong tiểu trấn đều hoảng sợ run rẩy, chỉ có Tiểu Hắc lại không chút phản ứng gì khác lạ. Vừa rồi nó chạy một vòng lớn, lúc này đang đòi chủ nó cho ăn. Quả nhiên là một bộ dáng không tim không phổi. Nguy rồi, quên mất bánh nướng của chúng ta rồi. Bụng của Tử Ngôn cũng vừa đúng lúc phát ra thanh âm ùng ục. Hắn gãi đầu gãi tai, bất đắc dĩ nói. Lúc này, cả hắn và heo đều đang đói bụng. Chương 17, hai cỗ xe ngựa. Ngoài tiểu trấn, Tiểu đạo sĩ đang ôm lấy Tiểu Hắc Trư, ngẩng đầu nhìn mây trắng trên trời cười ngây ngô. Còn chuyện có bánh nướng ăn hay không, Tử Ngôn chưa bao giờ để tâm nghĩ nhiều. Mục tiêu của hắn là làm một con heo ăn no ngủ kỹ. Bữa sau có đói bụng hay trước mặt có dao mổ, heo cũng sẽ không suy nghĩ nhiều. Suy nghĩ nhiều thì không phải là heo. Quỷ dữ bị thả ra khỏi lồng nhưng đã bị nhốt lại rồi. Hoặc nói chính xác là bị cái đầu heo trong lòng Tử Ngôn lấn át phải thu trở về. Dù sao lòng hắn cũng không lớn,
chứa được một cái đầu heo là đã đủ chật lắm rồi. Vốn lúc trước còn là đạo quán, nay đã biến thành một cái hố to. May mắn là xung quanh đạo quán tương đối quạnh quẽ, sáng sớm cũng không có người qua đường. Cho nên trừ đám người Thái Thành giáo đã chết hết thì cũng không gây thương tích cho người vô tội khác. Tuy nhiên cũng có vài người bị tảng đá văng ra nện trúng đầu chảy máu. Cái đó thì đành trách vận khí bọn họ không tốt mà thôi. Động tĩnh cực lớn như thế dọa chấn kinh toàn bộ dân chúng trong Lâm Sơn trấn. Cả một khoảng thời gian tiếp theo, không người nào dám ra khỏi phòng. Dường như tất cả mọi người đều cho là Địa Long chở mình. Người thì trốn dưới gầm giường, kẻ trốn trong chum nước. Người nào người nấy đều run rẩy khiếp sợ không thua kém đám súc vật chút nào. Đối mặt với thiên tai, dân chúng chỉ có thể vô cùng sợ hãi. Đương nhiên, cũng có người nhận ra loại tiếng nổ này đại biểu cho chuyện gì. Thần võ pháo. Sau mấy ngày thu dọn, Trình gia đã chuẩn bị xong xuôi mọi thứ trên xe ngựa ở sân vườn. Khi tiếng nổ truyền tới, mấy con ngựa bị dọa kinh hoàng, không ngừng hí lên rồi lui về phía sau. Đồng thời trong đại sảnh cũng truyền ra tiếng lão già gầm nhẹ lên. Lâm Sơn trấn làm sao xuất hiện thần võ pháo chứ? Lúc này, Trình Dục đang chuẩn bị đi ra ngoài, sắc mặt đầy nghi hoặc không thôi. Thần võ pháo là một loại vũ khí của quân đội Đại Phổ, chịu sự khống chế của Hoàng thất, hơn nữa cũng không dễ dàng được vận dụng. Vũ khí này cực kỳ chân quý, lực lượng có thể giết chết được người tu hành, còn là một phần đòn sát thủ chính thức của Hoàng tộc. Đến chiến tranh biên cảnh hai nước Tề Phổ kéo dài hàng năm cũng không đụng tới, làm sao lại có thể xuất hiện lại Lâm Sơn trấn nhỏ bé này. Lão nhân chuẩn bị khởi hành, bèn nén nôn nóng trong lòng, mang theo muôn phần nghi hoặc đi ra. Lão muốn tận mắt nhìn một lần xem động tĩnh vừa rồi có đúng là thanh âm của thần võ pháo hay không. Vài tên người hầu nhìn thấy lão nhân đi ra cũng lập tức theo sau. Sắp sửa khởi hành, đám người hầu này càng thêm cẩn thận. Bây giờ Trình Dục vẫn còn là áo vải, thế nhưng chỉ cần về đến Hoàng Đô thì lão nhân cũng chính thức trở lại là một vị tể tướng đương triều. Người đầu tiên đi ra khỏi phòng trong Lâm Sơn trấn này cũng chính là Trình Dục. Lão mang theo đám người hầu, không lâu sau đã tới Thừa Vân Quan. Nhìn đạo quán đã biến mất, thay thế vào đó là một hố sâu cực lớn. Lão nhân trầm ngâm không nói gì. Mãi hồi lâu sau, một vài người dân lớn mật mới dần xúm lại. Ngươi một lời, ta một lời, 7-8 miệng mồm cùng nhau thảo luận dâm gian chuyện quái dị vừa xảy ra. Có người nói Sơn Thần nổi giận, là bị Từ Đạo Viễn chọc giận nên mới cho sấm sét đánh xuống phá hủy Thừa Vân Quan. Cũng có người nói Địa Long chở mình, vô tình lại nện sập Thừa Vân Quan. Còn có người nói nơi này sụt xuống đúng 3 trượng, chính là điềm lành trời ban. Hố chính là ổ, mà ổ lại chính là nhà, là ông trời ám chỉ dân chúng Lâm Sơn trấn, nhà nhà được bình an. Vô số lời lẽ của những kẻ dối việc bàn sự rơi vào trong tai Trình Dục, lao sao như từng đám ruồi muỗi nhặng xị. Tâm tình lão nhân vốn đầy nghi hoặc lại càng trở nên âm trầm. Lão lắc lắc đầu rồi trở về chỗ ở của mình. Không lâu sau, 2 cỗ xe ngựa chất đầy đồ đạc đã ra khỏi tiểu viện nơi Trình Dục cư ngụ hơn 6 năm nay, mang theo một nhà lão nhân rời khỏi Lâm Sơn trấn. Tiểu Hắc, ngươi đói không? Trên con đường đi ra khỏi Sơn trấn, tiểu đạo sĩ bước đi song song với con tiểu Hắc Trư. Lúc này hắn đang uể oải xoa xoa lấy bụng mình, bộ dáng buồn bã ỉu xìu. Tử Ngôn không quay về Lâm Sơn trấn, bởi vì nơi đó đã không có Thừa Vân Quan, cũng sẽ không còn nhà của hắn nữa. Cứ ở trong trấn xin đồ ăn thì chi bằng rời khỏi chỗ thương tâm này thì hay hơn. Thời điểm hắn ra đi, không ai đưa tiễn, cũng không ai biết rõ. Có lẽ đám thiết chủ còn tưởng tiểu đạo sĩ hắn cũng giống đám đạo sĩ Thái Thành giáo kia, đều bị chôn dưới hố sâu, cả đời này cũng không bỏ ra khỏi đó được. Heo thật sự rất ngu xuẩn ngu muội, thế nhưng lại chưa hẳn là đần độn. Mục tiêu suốt cuộc đời Từ Ngôn chính là có thể đủ tư cách làm một con heo thật sự. Chẳng qua khi gặp đại sự, hắn vẫn hết sức quyết đoán. Thân mang theo 103 mạng người, một khi bị người khác biết được, chẳng những bị quan phủ truy nã mà Thái Thành giáo cũng sẽ không bỏ qua cho hắn. Không thừa dịp này giả chết thì cũng không phải là heo nữa, mà là một con lợn đần độn rồi. Khò khè, khò khè. Tiểu Hắc Trư đáp lại Từ Ngôn bằng cách nện 4 bộ móng của cẳng chân ngắn ngùn xuống, bụng xuôi lên ùng ục, 2 cái tai lớn dựng thẳng lên. Nhìn qua, bộ dạng nó cũng không có chút tinh thần y hệt như chủ nhân của nó. Tiểu Hắc, ngươi có lạnh không?
kéo kín đạo bào lại. Từ Ngôn hít hít mũi, gió sớm hơi lạnh, đạo bào đơn bạc khó giữ người ấm được. Khò khè, khò khè. Tiểu Hắc Trư cũng hít hít lấy cái mũi tương tự như chủ của nó, phát ra vài tiếng ụt ịt như thể cảm thông với nhau. Hai mắt tí hí quay nhìn về phía Lâm Sơn Chấn càng ngày càng cách xa hơn, trong ánh mắt có chút không nỡ. Nếu như đánh đổi tự do bằng bụng đói, Tiểu Hắc Trư vẫn hy vọng có thể được sống trong chuồng heo, ít nhất như thế sẽ không phải chịu đói. Đói quá à, Tiểu đạo sĩ nói nhỏ. Một người một heo dần dần đi xa, vượt qua núi hoang, cứ đi thẳng về phía trước. Một giọng nói không chút hảo ý từ sau núi loáng thoáng truyền tới. Tiểu Hắc, có muốn ăn thịt heo không? Phì. Ột. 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 Tiểu Hắc Trư không thích ăn thịt heo, thế nhưng thịt thỏ thì nó có thể ăn ngon lành. Đến giữa trưa, tại một rừng cây cách Lâm Sơn Chấn chừng hơn 20 dặm, Từ Ngôn cùng Tiểu Hắc Trư đang ngồi ăn một con thỏ rừng vừa mới săn được. Đống lửa được hắn nhóm lên ngay ven đường, thịt thỏ được nướng chín đến vàng óng ánh, nhìn qua thơm giòn vô cùng. Vẫn là sư phụ hiểu ta nhất. Vừa ăn thịt thỏ, Từ Ngôn vừa nói với Tiểu Hắc Trư, biết rõ ta sợ đói nhất, nên mới bắt ta luyện món phi thạch từ khi còn nhỏ xíu. Xem đi, nếu không bắt được con mồi, bụng hai chúng ta đều sẽ đói meo. Khò khè, khò khè. Ăn đến miệng dính đầy mỡ, Tiểu Hắc Trư vô cùng cao hứng đáp lại, đuôi heo ngắn ngủn dốc sức quấy động. Dù sao bọn họ đều là đồng loại, cũng chỉ đồng loại mới hiểu được đối phương rõ nhất đấy. Nếu để heo phải đói bụng, thì đó chính là thống khổ lớn nhất. Đi. Cuối con đường, có xe ngựa đi tới, là hai cỗ xe. Người đánh xe đang giơ roi quát nhẹ. Nhìn xe ngựa kia là từ hướng Lâm Sơn Chấn tới, Từ Ngôn bèn vòng người lại, quay lưng về phía con đường. Sẽ không ai để ý tới một tiểu đạo sĩ bình thường, ăn món dân dã tại ven đường. Tiếng vó ngựa lộp cộp dần đi xa, trên xe chở người và hành lý nên có vẻ rất nặng. Đến khi xe lướt qua người, Từ Ngôn vẫn cứ ung dung ăn thịt nướng như cũ. Dừng lại. Đi không xa, hai cỗ xe ngựa lần lượt dừng lại. Tiếng người đánh xe quát to, cuối cùng cũng khiến Từ Ngôn nhíu mày một cái. Tiểu đạo sĩ, chủ nhân nhà ta hỏi cậu đang đi đâu vậy? Có cần chúng ta chở cậu đi một đoạn đường không? Người đánh xe trên toa đầu tiên cao giọng gọi, Từ Ngôn mới nhìn lại thấy người này có chút quen mắt. Còn chưa đợi hắn nhớ ra đã gặp người này ở đâu thì một lão già có gương mặt hòa ái đã vén màn xe lên. Lão nhân kia lại chính là vị lão gia tử Trình gia. Rốt cuộc Từ Ngôn cũng nhớ ra người đánh xe là một vị người hầu trong Trình gia. Lâm Sơn Chấn chỉ nhỏ bằng đó, cho nên người trong trấn ngẩng đầu không thấy thì cúi đầu cũng sẽ nhìn thấy nhau. Cho dù là người hầu Trình gia thế nhưng hắn cũng gặp vị này trong trấn rất nhiều lần rồi. Từ Ngôn trợn tròn hai mắt, suy nghĩ một chút rồi ôm lấy Tiểu Hắc Trư đi thẳng về phía xe ngựa. Tiểu Hắc Trư trong ngực Từ Ngôn không ngừng giãy giụa, mắt nhìn chằm chằm vào một cục thịt thỏ còn để lại sau lưng. Trình lão gia tử. Từ Ngôn chắp tay một cái, hắn cũng không xưng hô với đối phương là thí chủ. Dù sao thì từ nhỏ hắn đã sống ở Lâm Sơn Trấn, phần lớn mấy hương thân ở đây hắn đều kêu thúc gọi thầm các loại mà thôi. Từ Ngôn, ngươi là đang định đi đâu vậy? Lên đây đi, lão phu cho ngươi đi nhờ một đoạn đường. Trình Dục khẽ cười nói. Từ đầu đến cuối đều không đề cập đến mọi chuyện xảy ra tại Thừa Vân Quan. Trên đường hồi kinh, nhìn thấy Từ Ngôn còn sống, tâm tình lão nhân mới chuyển biến tốt đẹp hơn một chút. Ra, chúng ta không đi cùng với đồ con heo này. Trong xe ngựa, Trình Lâm Uyển lườm lườm nhìn Từ Ngôn bên cạnh, rồi quay lưng, đưa mặt nhìn về hướng khác. Xem ra nàng vẫn còn xem thường chuyện Từ Ngôn dọn dẹp mở đường cho đám Thái Thanh giáo ngày hôm qua. Nàng lại không biết, cái giá phải trả để Từ Ngôn dọn dẹp mở đường, lại chính là tính mạng của 103 đạo nhân Thái Thanh giáo. Chương 18, đồng hành. Bị nói là đồ con heo đần, Từ Ngôn không tức giận, chỉ gãi gãi đầu cười khan vài tiếng, bộ dạng có chút lúng túng bất đắc dĩ. Cười người chớ vội cười lâu. Kính trọng người, thì người mới kính ta. Nha đầu, những gì ra dạy bảo, con quên hết rồi sao? Trình Dục đầy áy náy với Từ Ngôn, chỉ đành cười một cái với hắn. Sau đó lão quay đầu răn dạy cháu gái mình, giọng điệu cực kỳ nghiêm khắc, vẻ mặt cũng trở nên nghiêm nghị đáng sợ. Nhìn dáng vẻ của Gia Gia như vậy,
Trình Lâm Uyển rốt cuộc cũng bị dọa sợ. Từ nhỏ nàng đã sống xa cha mẹ, ở với Gia Gia nên được đích thân Gia Gia dạy bảo. Mặc dù ngày thường lão nghiêm khắc nhưng đa phần rất cưng chiều nàng. Nàng chưa từng nhìn thấy gương mặt nghiêm khắc của Gia Gia như vậy bao giờ cả. Ngữ khí của Trình Dục lúc này chính là những lời lẽ nghiêm khắc của một vị tể tướng đương triều cao cao tại thượng. Một nữ hài nho nhỏ làm sao có thể chịu đựng được. Nước mắt nàng đã ướt hết hốc mắt. Trình Lâm Uyển cũng không dám khóc thành tiếng mà chỉ cúi đầu, bắt đầu sụt sịt nghẹn ngào. Mấy ngày nay, trong tiểu trấn đã xảy ra quá nhiều chuyện, cho nên Trình Lâm Uyển đã đầy ghê tởm với cái gọi là thông thiên lộ, với đám Thái Thanh giáo kia, lại thêm vụ nổ hồi sáng khiến trong lòng càng thêm rối bời. Cho dù là hiểu biết chữ nghĩa, cho dù tâm địa tươi đẹp, thế nhưng nói cho cùng nàng vẫn chỉ là một nữ hài nhi 15-16 tuổi mà thôi. Cách bên màn xe, Tử Ngôn nhìn thấy dáng vẻ của Trình Lâm Uyển như vậy bèn trợn to hai mắt. Hắn vội vàng giải thích, không có nhục, không có nhục. Lão gia tử, cháu gái ngài nói tiểu hắc nhà ta rất đúng. Giơ tiểu hắc chư trong ngực lên, Tử Ngôn cười hắc hắc, không ai ưa thích cùng đi chung với heo. Nữ hài tử còn sợ dơ bẩn nhất nữa. Chỉ có những kẻ như ta mới không biết hôi thối, không sợ hôi thối. Ha ha! Trình Dục bật cười, nói, hay cho câu không biết hôi thối, không sợ hôi thối. Xem như lão phu hôm nay được thụ giáo vậy. Từ bi, từ bi. Tử Ngôn cũng cười cười chắp tay. Nữ hài nhi đã ngừng sụt sịt trong xe ngựa, miệng nhỏ nhắn chu lên, không để ý tiểu đạo sĩ nữa mà nhìn ra ngoài cửa sổ. Đã không còn Thừa Vân Quan nữa, ngươi định đặt chân đến nơi nào? Trình Dục ngưng cười, nghiêm mặt hỏi. Người trong thiên hạ, tự nhiên cũng nên đi dạo một vòng thiên hạ rồi. Tử Ngôn cũng nghiêm mặt trả lời. Thế nhưng một khắc sau, khuôn mặt nhỏ nhắn của hắn sụ xuống, tìm một vài đạo quán xin tá túc. Có lẽ không chết đói được đâu. Đạo sĩ nho nhỏ, tất nhiên cũng không có nhiều phong phạm của đạo gia. Trong mắt Trình Dục, hắn lại cũng không khác gì một hài tử choai choai cả. Mấy năm qua lão phu cũng từng nhiều lần đàm kinh luận đạo với sư phụ ngươi. Ngươi đã là đồ đệ của Từ Đạo Viễn, nếu như không có nơi nào để đi, hay là cùng theo lão phu vào kinh thành đi. Trình Dục nói đến đây thì ngừng một chút, rồi mỉm cười nói tiếp, ít nhất ngươi cũng không lo chết đói. Đúng là Trình Dục có đi qua Thừa Vân Quan vài lần, nhưng chẳng qua lại không có giao tình sâu đậm gì với Từ Đạo Viễn cả. Lão có thể nói ra những lời này, có thể nói chính là nhờ vài phần hảo cảm của lão dành cho hai đạo sĩ một già một trẻ tại Thừa Vân Quan. Được nha. Tử Ngôn đồng ý mà không chút nghĩ ngợi nào khiến lão nhân phá lên cười hặc hặc. Hơi mờ chôn giấu trong lòng lão cũng được tản đi vài phần. Xe ngựa vẫn cứ tiếp tục đi trên con đường này, tiến về phía trước. Lúc này, Tử Ngôn ở trên cỗ xe thứ nhất, còn Tiểu Hắc Chư bị hắn bỏ vào toa xe thứ hai, nơi chuyên dành chứa hành lý, đồ đạc, châu báu nữ trang. Tử Ngôn, lúc sáng sớm ngươi có thấy mấy đạo nhân Thái Thanh giáo ở Thừa Vân Quan làm mấy thứ gì đó không? Trên đường, Trình Dục làm như tùy ý hỏi thăm có chuyện khác thường ở Thừa Vân Quan sáng nay hay không. Lão cảm thấy tiếng nổ mạnh này nhìn sao cũng cực kỳ tương tự với thần võ pháo. Nếu như đám người Thái Thanh giáo thực sự có được thần võ pháo, thì đối với lão tuyệt đối là tin dữ. Tử Ngôn ngồi cạnh lão nhân. Đối diện là một vị phu nhân tóc bạc trắng, là phu nhân của Trình Dục. Cạnh vị phu nhân này là Trình Lâm Uyển và hai nha hoàn Trình gia. Hắn thành thật ngồi trên xe, bắt đầu nghĩ ngợi, rồi đếm, buổi sáng đạo nhân mặt thẹo xúc miệng, đạo nhân béo ăn mì, mấy người kia tập quyền, còn có nhiều người chưa ngủ dậy. Tối hôm qua bọn hắn uống rất nhiều rượu, đại điện cũng nồng nặc toàn mùi rượu. Trình Dục kiên nhẫn nghe tiểu đạo sĩ nói, hàng lông mày lại không chút dấu vết mà giật giật. Bèn hỏi tiếp, có thấy bọn họ sử dụng một đồ vật có hình thù kỳ quái nào đó? Thí dụ như một cái ống lớn cỡ chừng chén ăn cơm, dài chừng gần nửa trượng. Cái ống như lời Trình Dục vừa nói, thật ra lại là nòng của thần võ pháo. Tử Ngôn ngẩn người, nhớ lại rất lâu nhưng cuối cùng rất chắc chắn mà lắc đầu. Không thấy thứ đồ vật kỳ quái như vậy. Thế nhưng trái lại đao kiếm thì có rất nhiều. Mà ta đi ra ngoài cũng từ rất sớm. Câu trả lời của Tử Ngôn rất bình thường. Loại câu trả lời bình thường như vậy lại lộ vẻ chân thật nhất. Một tiểu đạo sĩ không chút liên quan tới triều đình sẽ không nói dối. Chỉ cần không phải do thần võ pháo tạo thành thì cho dù toàn bộ Lâm Sơn trấn biến mất,
lão cũng không coi chuyện này là đại sự gì cả. Trưởng quản một nhà sẽ bôn ba vì vợ vì con, nhưng trưởng quản cả một triều đình, bôn ba là vì thiên hạ. Tầm mắt và tâm cảnh khác biệt, cho nên đã chú định lão nhân bên cạnh Từ Ngôn nhìn thấy không phải là một hộ gia đình an khang, mà là toàn bộ sinh tử của dân chúng một quốc gia, là tương lai của cả một triều đại. Câu trả lời của Từ Ngôn cũng không cách nào khiến nỗi lòng đang cuồn cuộn của lão già hoàn toàn yên tĩnh lại được. Đối với Trình Dục mà nói, thần võ pháo không nằm trong tay của đám người Thái Thành giáo mới là tin tức tốt nhất. Thế nhưng chuyện Thừa Vân Quan bị nổ tan thành bột phấn cũng rất khó liên hệ được với chuyện Địa Long truyền mình. Đến tột cùng thì lực lượng gì đã làm Thừa Vân Quan nổ tung thành cho bụi? Dù đang chợp mắt, nhưng Trình Dục vẫn cứ suy tư đến sự kiện Thừa Vân Quan. Về phần tiểu đạo sĩ bên cạnh thì lão lại chưa bao giờ có chút nghi ngờ. Ẩn cư tại Lâm Sơn Trấn 6 năm, Trình Dục đã gặp Từ Ngôn từ lúc hắn còn chưa đến 10 tuổi. Lão cũng không nghĩ ra được một tiểu đạo sĩ sinh trưởng lại địa phương Lâm Sơn Trấn này có quan hệ gì đến sự biến mất của Thừa Vân Quan và với hơn 100 đệ tử Thái Thanh giáo. Vì sao con heo lại không chết? Đột nhiên, bên kia truyền tới giọng nói chất vấn của thiếu nữ. Vốn đây là câu hỏi rất tùy ý, nhưng lại khiến không khí trong xe như chớp mắt chợt ngưng đọng lại. Mới nghe còn tưởng ý Trình Lâm Uyển là sao con heo ngốc như Từ Ngôn lại không bị chôn vùi trong Thừa Vân Quan luôn. Thế nhưng một khắc sau, tất cả mọi người trong xe đều bừng tỉnh. Từ Ngôn rời khỏi đạo quán từ sớm nên tránh được một kiếp. Thế nhưng còn con tiểu hắc chư hắn vừa ôm trong ngực thì thế nào? Sau sự kiện ở Thừa Vân Quan, Từ Ngôn không hao tổn một sợi lông tóc. Con tiểu hắc chư kia vì sao cũng không chút tổn thương. Một tia nguy hiểm từ sâu trong đáy mắt của hắn hiện lên. Từ Ngôn chỉ trừng mắt nhìn, vò đầu nói, sáng sớm vừa mới cho heo ăn xong, quên không đóng cửa chuồng. Tiểu hắc chạy trốn nhanh quá, đuổi hơn nửa ngày mới bắt được đem về. Heo đã tìm được, nhưng đạo quán thì lại không còn. Con heo cứu ngươi một mạng đấy. Hừ. Trình Lâm Uyển rõ ràng còn chưa hết bực bội, bèn hừ lạnh một tiếng rồi nghiêng đầu về hướng khác. Ngược lại là một con heo may mắn. Trình Dục cười nói, trực giác của động vật mạnh mẽ hơn con người chúng ta rất nhiều. Thời gian biết trước nguy hiểm cũng sớm hơn con người nhiều. May là có con heo của ngươi. Từ Ngôn, nếu có thể không sát sinh, thì nên cố gắng không sát sinh. Hiếm khi nghe thấy một chuyện về con heo như vậy, cho nên hành động của Trình Dục khiến cho người nhà của lão có chút khó hiểu. Lão gia tử yên tâm. Từ Ngôn vỗ ngực nói, coi như là chết đói, ta cũng sẽ không ăn tiểu hắc đấy. Chết đói không ăn thịt heo, đó mới là người ngu. Trình lão phu nhân tóc bạc trắng cười hòa ái, nói chen vào, Từ Ngôn này, ý Trình gia gia của ngươi là khuyên ngươi không nên quên ân tình. Còn như chuyện này dù gì nó cũng chỉ là một con gia súc, nếu như có một ngày nào đó sắp chết đói, cần ăn thì vẫn nên ăn. Lão phu nhân nói không sai, bà cũng là người hiểu rõ Trình Dục nhất. Nếu quả thật chết đói mà vẫn cứ giữ lấy một con heo thì ngươi đã thật sự trở thành một con heo ngốc rồi. Trình lão phu nhân dạy bảo như vậy, nhưng Từ Ngôn vẫn dùng sức lắc mạnh đầu. Nói thế nào hắn cũng không chịu ăn thịt tiểu hắc của hắn. Bộ dáng ngây ngốc đó khiến lão phu nhân bất đắc dĩ, chỉ lắc lắc đầu cười. Đến cả hai nha hoàn cũng che miệng, len lén cười. Chỉ có Trình Lâm Uyển vẫn như cũ, chu lấy miệng nhỏ, bộ dáng không bao giờ muốn nói chuyện với Từ Ngôn. Quãng đường dài đằng đẵng, hai cỗ xe ngựa cứ dần dần lăn bánh, càng ngày càng cách xa Lâm Sơn Trấn, cũng cách xa nơi dân cư sinh sống. Đoạn đường dài dằng dặc buồn tẻ này đối với Từ Ngôn mà nói, vốn là một con đường đi đến một cuộc sinh hoạt an nhàn yên bình. Thế như quỹ tích vận mạng của hắn, đã không hay biết mà lệch sang một phương hướng khác. Chương 19, tai họa từ trên trời rơi xuống. Xe ngựa lắc lư, đám người đều đã buồn ngủ. Đường núi quanh co, đường chính đã trở thành đường núi. Hai cỗ xe ngựa này đã đi được 2 ngày đường dài, chỉ cần đi qua được dãy núi trước mặt là có thể vòng trở lại đường chính. Sau đó là một đường bằng phẳng trải dài tới kinh thành Phổ Quốc. Kỳ Nguyên Sơn là dãy núi mà xe ngựa đang chạy qua. Nếu muốn đi từ Lâm Sơn Trấn nơi biên thùy đến kinh đô thì bắt buộc phải qua nơi này. Dãy núi có một bên là núi, còn bên kia lại là khe sâu rộng lớn. Cái khe sâu này cũng chính là vách ngăn tự nhiên phân tách hai nước Phổ Quốc và Tề Quốc. Kỳ Nguyên Sơn là một chi mạch nhánh của dãy Vạn Hằng. Một vài người làm ăn mỗi khi đi qua đây đều luôn nơm nớp lo sợ,
Nghe nói mấy năm nay thường xuyên có sơn phỉ hoành hành. Vì vậy mà không ít nhà phú quý biến mất không còn tung tích khi đi ngang qua nơi này. 6 năm trước khi Trình ra đến Lâm Sơn Trấn có đi ngang qua Kỳ Nguyên Sơn, nhưng lúc đó nơi này chỉ là một dãy núi hoang vu như những dãy núi thông thường khác. Thế nhưng 6 năm sau, sâu trong dãy núi non trùng điệp tĩnh mịch, có vô số ánh mắt ngập tràn thô bạo xuất hiện. Hí! Một ba con ngựa bị bất chợt kìm cương chặt lại mà kêu lên thảm thiết, thùng xe khựng mạnh lại. Mọi người theo quán tính đều bị xô đẩy về phía trước. Tử Ngôn đang ngủ say sưa chỉ cảm thấy đầu mình tê dần, mà đối diện hắn, Trình Lâm Uyển bị đụng phải đột nhiên hét lên một tiếng. Xe ngựa dừng gấp, đại biểu cho nguy cơ phát sinh. Trình Dục một bên đỡ lấy người bạn già của mình, bên kia thấp giọng quát hỏi, chuyện gì? Đại nhân, sơn tặc chặn đường. Người đánh ngựa với mới nói tới câu đó, tiếng mũi tên xé gió đã vun vút lao tới. Vèo vèo vèo. Ngoài xe không có tiếng kinh hô, bởi vì người hầu Trình ra không nhiều, nhưng 10 phần ổn trọng. Những người này đã đi theo Trình Dục nhiều năm, đều là trung bộc từ khi lão còn làm tể tướng từ lúc trước. Hai lỗ tai Tử Ngôn giật giật. Hắn nghe được thanh âm rung rung phát ra từ phần lông vũ của đuôi mũi tên. Những mũi tên kia không giết người, mà toàn bộ đều cắm xuống mặt đất trước xe ngựa. Vạn Hằng Sơn, dãy núi Kỳ Nguyên. Nguyên Sơn trại, đại vương có lệnh. Người có thể qua, tiền tài đồ đạc ở lại. Tiếng hô to ngoài cửa sổ không phải là một bài đồng dao gì đó, mà là hắc ngữ của đám phỉ. Hiển nhiên, đám phỉ cướp đường có không ít người, lại hung hăng. Đôi mày của lão nhân cau lại, trong lòng Trình Dục đang dùng một tốc độ ánh sáng mà tính toán ra đối sách. Chỉ chốc lát sau, sắc mặt của lão lại càng thêm âm trầm hơn. Bởi vì lão nghe thấy phía sau toa xe truyền đến rất nhiều bước chân lộn xộn. Một nhà Trình Dục hoàn toàn bị sơn phỉ vây khốn rồi. Lão thở dài một hơi, nắm chặt hai tay lại, sau đó bước xuống xe ngựa. Xung quanh xe ngựa lúc này đã tụ tập không dưới 3 đến 500 người, mỗi tên đều cầm cương đao trên tay, sắc mặt bất thiện. Cầm đầu đội ngũ là một tên đại hán cao 8 thước, trên mặt chi chít hơn 10 vết sẹo. Nhìn qua vặn vẹo dữ tợn tựa như một tên hung thần ác sát. Đám hạ nhân của Trình gia chỉ có 6, 7 người, thêm hai vợ chồng Trình Dục, Trình Lâm Uyển mới gần đủ 10 người. Đối mặt với mấy trăm sơn phỉ, so về số lượng thì bọn họ chỉ như đám dê chờ làm thịt mà thôi. Nhìn đám sơn phỉ vây kín trước sau, Trình Dục chỉ vào cỗ xe thứ hai, nói, tài vật đều ở trong đây, thuộc về các ngươi. Còn trên cỗ xe thứ nhất chỉ có người nhà của lão phu, cho chúng ta đi được chứ? Lão nhân vừa mới mở miệng, thì phu xe ngựa và một đám hạ nhân trên cỗ xe thứ hai lập tức nhảy xuống, vây quanh bảo vệ cho cỗ xe ngựa thứ nhất. Đối với Trình Dục mà nói, tài vật không tính vào đâu cả, ngàn vàng cũng chỉ như mây khói mà thôi. Hơn nữa, khi đã trở về kinh thành, tả tướng có thể thiếu tiền sao? Cho nên giữ được người nhà bình yên chính là điều quan trọng nhất. Xem ra cũng thống khoái đấy. Tên cầm đầu đám phỉ nhe răng cười một tiếng rồi vung tay lên. Hơn 10 tên sơn phỉ chạy đến cỗ xe ngựa thứ hai. Đôi mắt hẹp dài của gã bắt đầu hơi híp lại, tựa như ánh mắt độc xà nhìn thẳng vào nữ hài nhi bên trong cỗ xe. Hôm nay đã gặp người thống khoái, Phi Thiên Ngô Công ta cũng sẽ cho các người thống khoái. Cương đao lạnh như băng vẹn vẹn nâng lên, chỉ vào Trình Lâm Uyển trong cỗ xe. Tên sơn phỉ có ngoại hiệu Phi Thiên Ngô Công lạnh lùng nói, để nàng lưu lại, các người có thể rời đi. Ánh mắt lão nhân bùng phát hỏa diễm phẫn nộ, Trình Dục tức giận đến toàn thân run lên. Lão phu nhân trong xe thì ôm chặt cháu gái trong lòng, khuôn mặt già nua tái nhợt lại. Trình gia không sợ cướp tiền, thế nhưng đối phương muốn cướp người, thì đây chính là tai họa bất ngờ ông trời giáng xuống rồi. Nằm mơ, thanh âm rít qua kẽ răng mang theo đầy áp lực trong 6 năm trời. Ánh mắt lão nhân bắt đầu bình tĩnh lại, lưng eo thẳng tắp tựa như một gốc thương tùng. Tể tướng đã qua 60, có lẽ không còn e ngại gì đến sinh tử. Lão có thể vì tương lại ngàn vạn bá tánh mà cõng trên lưng thanh danh gian tướng. Lão có thể để mặc chúng nhân chỉ trỏ sau lưng. Lão có thể chịu đựng hết tất cả. Nhưng có một điều duy nhất là lão không thể vứt bỏ người nhà của mình được. Nhất là đứa cháu gái mà lão đã nhìn nó lớn lên từng ngày. Choang! Cương đao rời vỏ. Đám hạ nhân Trình ra đồng loạt rút vũ khí ra. Thủ thế, sắc mặt mỗi người đều mang đầy kiên quyết. Có người hét to lên,
chủ nhân nhà ta chính là đương kim tể tướng, đám đạo trích các ngươi dám can đảm làm sằng bậy. Đám hạ nhân Trình gia này đều là những nô bộc trung thành của phủ tả tướng. Vốn bọn họ đã bán mạng mình cho một nhà tể tướng, mỗi người đều là lâm nguy mà không sờn lòng. Tả tướng, tên trùm thổ phỉ mặt đầy sẹo nở nụ cười, vung vẩy cương đao trong tay, quát, đầu năm nay, danh hào gì đi nữa cũng không sánh bằng cương đao trong tay ta. Có đao trong tay, ngươi có là hoàng đế lão nhân thì cũng tính toán là cái gì. Nhưng mà chúng ta là phỉ, các ngươi lại là quan, vậy thì đều chết hết đi. Mùi vị tiểu thư nhà quan, chắc chắn hôm nay huynh đệ chúng ta phải nếm thử. Bộ dáng tươi cười lạnh lẽo, Phi Thiên Ngô Công đột nhiên giận dữ gầm lớn lên, phàm kẻ nào rút đao ra đều giết hết cho ta. Giết. Hơn 10 tên sơn phỉ hung hãn, tên nào tên nấy đều cường tráng thiết huyết nhận được lệnh điên cuồng nhào tới. Đối phó với một đám gần 10 người trước mắt, trong đó chỉ 6-7 tên có vũ khí trong tay. Không cần tất cả sơn phỉ xuất hiện mà chỉ cần xuất ra 5-60 người cũng đủ đơn giản giải quyết xong xuôi đối phương. Đám hạ nhân Trình gia không kinh hô, cũng không lùi lại. Đối mặt với đám đạo tặc đánh tới, bọn họ còn không hô lớn, chỉ trầm mặc vung đao, tránh né, rồi lại ra đao. Mỗi người trong bọn đều cố hết sức bảo vệ lấy một góc xe ngựa sau lưng mình. Trình Dục đã bị đám hạ nhân đẩy trở vào trong xe. Sắc mặt lão nhân không tốt chút nào, còn sắc mặt của lão phu nhân và Trình Lâm Uyển thì trắng bệch. Thân thể nhỏ nhắn của nữ hài nhi 15 tuổi không ngừng run rẩy. Nàng chưa từng trải qua loại biến cố thế này. Đây là biến cố liên quan tới danh tiết, tới sinh tử của bản thân mình đấy. Tử Ngôn đang ngồi một góc trong thùng xe. Từ lúc xuất hiện tiếng huyên náo cho tới bây giờ hắn vẫn mãi im lặng, lông mày thanh tú vẫn luôn nhíu chặt lại. Rất nhanh, tiếng đao va chạm vào huyết nhục dần xuất hiện. Tiếng phỉ nhân bị thương quát mắng kêu to, thậm chí còn có cả vệt máu bắn đầy lên cửa sổ toa xe. Không lâu sau, tiếng động bên ngoài xe dần nhỏ yếu lại, Tử Ngôn cũng vì vậy mà đột ngột đứng dậy. Dưới ánh mắt kinh ngạc khó hiểu của một nhà Trình Dục, tiểu đạo sĩ mở cửa xe nhảy ra bên ngoài. Ngoài xe, máu nhuộm đỏ đất. 7 tên hạ nhân Trình gia đã bị chém giết hết 6 người. Người còn lại đang bụm chặt lấy miệng vết thương trong vũng máu, sắc mặt dữ tợn, đang gắng gượng đứng lên tiếp tục chiến đấu. Đám hạ nhân Trình gia đều có chút thân thủ, đáng tiếc số lượng địch nhân lại quá nhiều. Bọn hắn cũng đã chém giết được hơn 10 tên sơn phỉ, cuối cùng lại bị núi người biển đao bao phủ lấy. Tiểu đạo sĩ từ trong xe nhảy ra, đám sơn phỉ đang giết người đỏ mắt lại giơ cương đao lên lao tới nữa. Không đợi bọn họ đến gần, Tử Ngôn nhảy qua một bên, kêu to, ta chỉ là người qua đường. Ta không quen biết cả nhà này. Chúng thí chủ hạ thủ lưu tình nha. Qua đường. Đám sơn phỉ đang xung phong liều chết lập tức dừng bước. Ngươi nhìn ta, ta nhìn ngươi, sau đó cười vang. Ngồi chung một chiếc xe ngựa, vậy mà vẫn gọi là qua đường. Ngươi đang lừa gạt quỷ hả? Bán kế rất hay. Ha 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 ha, tiểu tử, ngươi thật có tiền đồ à. Cái tên cháu trai này sợ chết quá rồi, tẻ ra quần chưa? Hắc hắc. Đối mặt với sự cười nhạo xung quanh, Tử Ngôn có chút không có ý tứ mà gãi đầu, ánh mắt có chút bối rối. Ta là đạo sĩ Vân Du Tứ Hải. Là đi nhờ một đoạn đường mà thôi. Nói xong, Tử Ngôn tựa như nhớ ra chuyện gì đó rất hay, bèn chỉ vào đạo bào trên người, 10 phần nghiêm túc mà nói, ta thật sự là một đạo sĩ. Kỳ Nguyên Sơn không có đạo quán. Phi Thiên Ngô Công đưa mắt liếc nhìn tiểu đạo sĩ, nói, nơi đây chỉ có Nguyên Sơn trại. Đạo quán hay sơn trại cũng đều giống nhau, có thể ăn uống no bụng là được rồi. Tử Ngôn cười hắc hắc ngây ngô vài tiếng. Muốn được sống? Không khó. Phi Thiên Ngô Công nở nụ cười dữ tợn, đưa tay ném thanh cương đao ra. Hắn chỉ vào tên hạ nhân Trình gia còn chưa chết đang giãy giụa trong vũng máu bên kia, ra lệnh, giết hắn đi, người chính là người của Nguyên Sơn trại ta. Chương 20, yên lặng nhắc nhở. Tử Ngôn ra mặt không khiến nguy cơ Trình gia gặp phải giảm bớt xuống. Nghe được hắn không để ý đến thể diện mà tự bảo vệ mình, Trình Lâm Uyển ngồi trong xe không khỏi nghiến chặt răng ngà lại. Trình Lâm Uyển giận Tử Ngôn nhát như chuột, làm bạn với sói. Thế nhưng trong lòng Trình Dục lại không trách tiểu đạo sĩ chút nào. Bởi vì trước đó không lâu lão còn khuyên bảo Tử Ngôn, giết đầu heo đã cứu bản thân mình là không tốt,
Nếu giữ lại được thì hãy cố giữ. Tuy nhiên, sau đó lại khuyên bảo ngoài lề một chút là nếu như sắp chết đói, thì vẫn là nên ăn thịt con heo đấy. Lúc Trình lão phu nhân giảng giải như vậy cũng không nghĩ tới 2 ngày sau đã trở thành sự thật. Có điều lúc sắp chết, Từ Ngôn không ăn heo, mà là ăn mất Trình gia bọn họ. Hai vị lão nhân nhìn nhau, cả hai đều nhìn thấy trong mắt nhau một vẻ bất đắc dĩ, nhưng lại không có chút hận ý nào. Trình gia bọn họ không nghi ngờ gì mà sẽ bị giết chết. Thế nhưng Từ Ngôn thật sự là người qua đường. Nếu không vì Trình Dục kêu gọi thì lúc này người ta còn đang nướng mấy món dân dã trong núi, ăn uống ngon lành đấy. Nếu có thể dùng đầu heo sắp phải chết là Trình gia bọn họ mà giữ lại được mạng sống, thì coi như cũng là một cái cơ duyên. Giết người. Ngoài xe truyền đến giọng nói đầy hoảng sợ của đạo sĩ, ta chưa từng giết người à. Hai vị lão nhân trong xe chậm rãi nhắm mắt lại. Trình Dục ngồi nghiêm chỉnh, lưng eo thẳng tắp. Lão phu nhân ôm chặt cháu gái mình. Bọn họ đều đã chuẩn bị tinh thần sẵn sàng phải chết rồi. Đời người từ xưa đến nay, chết chính là hết. Tiếng khóc nức nở trầm thấp của hai nha hoàn nhỏ tuổi đang run rẩy ngồi cạnh nhau vang lên. Bọn nó không dám khóc thành tiếng, chỉ liều mạng bịt chặt miệng lại, nước mắt chảy đầm đìa. Một khi chủ nhân đã gặp nạn, các nàng cũng khó mà sống yên được đấy. Chưa từng giết qua, cứ đâm một đao xuống là xong, rất đơn giản. Giết hắn đi, coi như ngươi đã từng giết người qua rồi. Sau đó đi theo Nguyên Sơn trại chúng ta tha hồ mà ăn thịt ngon rượu ngọt. Không có danh trạng thì không làm được gì đâu à. Tiểu tử, ra tay đi. Giết hắn đi, giết hắn đi. Tiếng động ầm ĩ ngoài cửa sổ càng lúc càng xa xăm. Trình Dục hít sâu vào một hơi, từng chuyện cũ dần dần hiện qua trước mắt lão. Năm đó, trong triều cũng là tiếng vang náo động ầm ĩ của đám quan ngự sử kêu gào đòi giết vị tể tướng là lão đi. Tiếng kêu vang như ruồi muỗi, xua mãi không đi, đuổi mãi không hết. Chỉ vì đã khơi mào nên một cuộc chiến binh đao liên miên không dứt giữa hai nước Tề Phổ, mà Trình Dục lão chính là đầu sỏ gây nên chuyện này. Tiếng tăm gian tướng hại nước, lão đeo trên lưng trọn vẹn 6 năm trời. Thế nhưng tiên hoàng hứa hẹn kỳ thực chỉ có 3 năm mà thôi. Đáng lẽ 3 năm trước lão đã được khôi phục chức vị tể tướng rồi. Nhưng không biết tại sao đạo thánh chỉ kia lại đến chậm những 3 năm, lại vì tiên hoàng băng hà mà chuyện bị mai một phủ lên một lớp bụi bặm. Hôm nay mới có thể đưa tới tay lão được. Đã chậm rồi. 6 năm nay đã xảy ra rất nhiều chuyện. Thiết Kỵ Man tộc sắp đi qua được một nửa non sông 16 quốc gia Thiên Nam, đã sớm nghỉ ngơi lấy lại sức lực. Xung đột vũ trang giữa hai nước Tề Phổ vốn nhằm mục đích luyện binh đã trở thành chuyện tình ứng phó vô ích rồi. Ném xuống chỉ là chút ít thi thể quân binh là xong chuyện. Để lại trên Kỳ Nguyên Sơn này trở thành chốn hoang vắng không người, trở thành hang ổ của sơn phỉ. Hai tay lão siết chặt lại. Đột nhiên, hận ý trong lòng của người từng là tể tướng bắt đầu nổi lên. Lão hận tiên hoàng ra đi quá sớm, hận gian thần tặc tử như dịch bệnh của triều đình, hận tất cả những người trong Phổ quốc bị phồn hoa nhiều năm làm cho thui chột đi, hận trong quân đội không còn có kẻ thiện chiến xuất hiện, càng thống hận đám đạo nhân Thái Thành giáo tự nhận mình là chính đạo và cả bọn giặc cướp sơn tặc bên ngoài cửa sổ toa xe ngựa này. Lão còn hận chính mình quá mức nóng vội. Nếu chịu khó chờ đợi thêm vài ngày, đợi cho tiểu nhi tử nơi biên quan phái quân đội chạy tới Lâm Sơn Trấn, tiếp ứng vị lão phụ là lão vào kinh là được rồi. Bởi vì đám đạo nhân Thái Thành giáo khiến lão nhân giận dữ không kềm lòng được. Hơn nữa dị tượng xảy ra vào sáng sớm hôm kia khiến lòng dạ lão nhân rối bời không yên. Lão có quá nhiều chuyện cần phải làm. Lão muốn ngăn chặn ảnh hưởng của quốc sư, muốn tra rõ chân tướng xem Thừa Vân Quan làm sao biến mất. Chuyện về thần võ pháo quá mức trọng yếu, lão không được phép trì hoãn chút nào. Chẳng qua lúc này, mọi chuyện đều đã muộn mất rồi. Đã từng là tể tướng, lại sắp trở thành cá trên thớt của người ta. Cầm lấy đao. Một tên có thân hình cao gầy đi đến cạnh Từ Ngôn. Sau đầu gã là mái tóc được tết thành 9 sợi nhỏ dài, chính là tam đương gia Nguyên Sơn trại Lô Hải, tên hiệu là Cừu Đầu Xà. Nhìn bộ dáng đối phương đầy do dự, Lôi Hải bước qua thanh cương đao trong vũng máu, nhe răng cười nói, muốn giết người, trước tiên phải học cách cầm đao. Chỉ cần cầm được đao thì ngươi có thể xưng là võ giả. Tiểu tử, thứ đáng giá nhất trong thiên hạ này chính là mạng người, mà thứ không đáng tiền nhất cũng chính là mạng người đấy. Vẻ dữ tợn trong mắt gã lóe lên,
Cửu đầu xà quát lạnh lên, ngươi không giết hắn, ta sẽ giết ngươi. Võ giả. Từ Ngôn bị gương mặt dữ tợn của đối phương hù dọa, vội vàng há miệng, run rẩy nhặt thanh đao lên mà tên đại trại chủ vừa mới ném đến. Sau đó hắn đứng dậy, vẫn không quên hỏi một câu, bây giờ ta đã là võ giả. Không sai. Ha ha ha. Lô Hải vỗ mạnh vào đầu vai Từ Ngôn, rồi đưa tay chỉ vào tên hạ nhân Trình Gia trọng thương trong vũng máu, nói, ngươi đã là võ giả. Đi, giết chết hắn đi, ngươi chính là võ giả của Nguyên Sơn trại ta. Sau này sẽ được ăn uống no say, tùy ý hành sự trong vòng 100 dặm quanh kỳ Nguyên Sơn này. Những lời xúi giục của Tam trại chủ như lời ma quỷ từ địa ngục, khiến Từ Ngôn đờ đẫn cả người. Mũi đao trong tay hắn run rẩy hướng về phía tên hạ nhân Trình Gia kia. Đối phương vậy mà lại cứng cỏi không sợ hãi, ánh mắt mang theo lửa giận ngập trời, nhìn chằm chằm vào Từ Ngôn. Tiểu đạo sĩ giết người, loại trò hay này cũng không thường xuyên được nhìn thấy. Do đó mà đám sơn phỉ xung quanh cũng đều xuống vào coi, nhìn xem Từ Ngôn từng bước tới gần đối phương. Tên già phó gần chết kia không còn giãy giụa nữa, mà chỉ khó khăn gắng gượng đứng dậy từ vũng máu. Y cứ nhìn chằm chằm vào Từ Ngôn đang tới gần, y muốn nhìn tận mắt cảnh đối phương hạ đao xuống, muốn biến thành quỷ cũng nhất định sẽ không buông tha tên thiếu niên ti tiện này. Vết máu nhiễu xuống làm mở cả hai mắt, y phải dùng hết sức mới đưa tay xoa xoa mắt được. Trong cái mờ ảo đó, dường như y nhìn thấy khóe miệng của tiểu đạo sĩ giật giật, thế nhưng lại không nghe thấy chút âm thanh nào. Hắn đang nói cái gì? Phốc! Trong lòng vừa mới hiện lên nghi ngờ, đầu vai y đã bị một đao của đối phương chém xuống. Lệch qua. Chỗ đó không chết người được đâu. Phải nhắm ngay ngực, tên đần này. Ngươi là heo à? Ngay tại tim, biết không hả? Sờ lên ngực mình đi, coi xem ở chỗ nào. Một đám đạo phỉ hô to gọi nhỏ lại thu hút thêm một đám đạo phỉ khác bu lại xem. Cả đám như nhìn xem một trò vui mà cười toe toét. Đến đại trại chủ là Phi Thiên Ngô Công đều cảm thấy vô cùng thú vị, có chút hăng hái nhìn xem cảnh tiểu đạo sĩ giết người. Gã đàn ông to lớn như cột điện bên cạnh Liêu Cửu Minh ồm lên tiếng, đại ca, tên tiểu tử kia quá ngu đần. Có lão Tam chỉ dạy mà còn giết người không xong, có nên đem hắn một nhát chém chết không? Kẻ nói chuyện tên là Hàn Lôi, nhị đương gia của Nguyên Sơn trại, tên hiệu là Trấn Thiên Lôi, là một kẻ lỗ mãng hiếu chiến. Vừa rồi cũng chính tên này dẫn người xung phong liều chết giết đám hạ nhân Trình Gia đấy. Tuy hạ nhân Trình Gia là một đám người hầu thân thủ mạnh mẽ, nhưng phần lớn vẫn bị tên này một đao chém hạ. Đã nói là giao nộp danh trạng thì hắn sẽ trở thành người Nguyên Sơn trại ta. Từ khi nào Phi Thiên Ngô Công ta nói lại không biết giữ lời chứ? Liêu Cửu Minh nói tiếp, chỉ cần hắn dám giết người là được rồi. Phốc! Vòi máu thứ hai phun ra tung tóe. Trên người tên hạ nhân gần chết của Trình Gia lại có thêm một lỗ nữa, lần này không ở đầu vai mà là nơi eo bụng. Tiểu tử, mẹ ngươi thật sự là heo sao? Tam đường gia Lô Hải bên cạnh nổi điên không chịu nổi, một cước đạp qua, thiếu chút nữa đạp cho Từ Ngôn té sấp qua một bên. Gã giận dữ thét, đao thứ ba không giết được hắn, ta sẽ đâm chết ngươi. Giết hắn đi, ngày mai nha đầu trong cỗ xe kia là của ngươi. Tam gia ta làm chủ, cấp cho ngươi đấy. Ngày mai, nha đầu kia cũng đã chết rồi. Lô Hải nghĩ thầm như vậy. Gã tuyệt đối hào phóng trong chuyện đem một xác chết như vậy cấp cho tiểu đạo sĩ này. Sơn phỉ trong Nguyên Sơn trại có hơn 3.000 người. Một nữ hài 15-16 tuổi nếu bị truyền qua tay từng tên một. Kết cục có thể đoán trước được, vừa đến ngày hôm sau, tuyệt đối không có chuyện sống sót nổi. Được. Hai tay cầm đao, Từ Ngôn hô to lần thứ ba, lao vọt tới. Một đao kia đã đâm vào ngực đối phương, thế nhưng lực đâm quá yếu nên chỉ lút vào thịt khoảng 1 tấc. Đúng là một đao không đâm chết được đối phương. Khi hai gương mặt dữ tợn gần như dí sát vào nhau, cuối cùng tên hạ nhân Trình Gia sắp chết kia cũng thấy được khẩu hình không phát ra âm thanh của đối phương. Chỉ là muốn quát to lên một chữ duy nhất mà thôi. Từ Ngôn muốn trong im ắng không chút dấu hiệu, nhắc nhở y,